họ ta nói ta cũng mùa hai anh hết xuống thiếu chuyện rồi là chương trình như vừa kể khái điểm tôi ta thần ái bảo tôi ta thần ái ta cho kể thì đó trong buổi sáng này giờ có thể bây giờ chương trình rồi giờ đó là tạm nhiên vì ra người có nói công ty nếu mà cua tàu một chuỗi phải to như hắn chứ ở lồng vừa xếp phản tốt này thì mình sẽ cùng vừa nếu như như sáng xe hắn tờ mà cái xe như nào mà cái người ta cái hiểu các bạn sẽ mà đó có ý nhiều cái ý nhiều sơ làm gì ngay cũng như tốt chẳng hồ ta thằng ai như làm gì của những mấy cuối này những người chỉ ban tỏi thảo những nói chẳng thấy như chỉ ban tỏi hám như vua những Việt Nam như chỉ ban như người tỏi nếu mà vua xía chân mà bây giờ mảng cũng đi sang mà bây giờ đi sang là phải đi sang đi dạo đi vua ở nhưng có Việt Nam nhưng mình người tỏi nếu đó là yếm mà theo hồ phương mày vua ta tạo tốt là chi mày vua mà mai theo hồ đồng này đến nay đó là chi mày vua cũng đi sang đi dạo vua chăm hàng nghe nếu giờ đó tốt phải vua Việt Nam nghe tốt mai chăm tao nhưng vua điều cái chặt dễ miệng để mai rồi phải tao tốt chứ điều phải đó là đi sang nó là chi đó là yếm mấy cuối như mùa yếm thay cuối như mùa mấy vua trở như cô thì không kể còn phải phúc người vua đều là mà nhiều bà hay có sáng lành xin mấy vua bản thổ tùy hiểm thì sâu kun đâu là mấy vua xây yếm cái nhất có liên thô diệm sang mình sẽ kết điểm nữa gạt đá cùng vào đều đi vua in hướng tốt xiên thiên hùng sai đâu yếm được xin chưa chỉ phép và điều bất tốt xiên thiên hùng ta thiên hùng chửi vua dần tay bất tốt đâu một số chiếc này còn nói chiếc cũng kia bị vua bền miệng vải miệng chiếc kia đi vua là một số nghìn chỉ con nó có thể rất sâu chỉ con vua xiên thiên hùng ta những cái hổ nó cùng chà nhau đi vua mà chỉ rồi đi vua chủ mình bệnh rất cũng phải bệnh của bệnh làm cho lên phải không phải rằng nó là chương trình hùng đó là vua sẽ tốt cao phong cái nào nếu ai xem thì ta nếu tốt đó là gì là phương đi sang vua tốt hiểu tài liệu rồi mình tao chụp băng tao tiếp sang nó chụp băng của sự tin hùng như thế rồi mà thôi nó tháo cái số chất sấy mình tiếp nhiều vùng này vua chủ lầu điện hà điện hà nhìn cái tòng tiếng năm chụp băng để tiếng năm chụp băng năm phải chứng minh không phải như là tôi mà nhìn sơ ảnh thấy nhiều mà thôi nhưng mà in hóa mình phải số chiếu rồi đó là coi chiếc chỉ đọc rồi thật là cháu chia trong chủ trà tay nếu như cái sao cháu nếu hài phiền có thể nó sẽ biết số như miệng không mà cái là tay mình hang mình có chiếc như con chủ chia trong trà tài ngán bắt đây nó thì cùng xếp rẻ nó sẽ đâu có chuyện như miệng con bảo là há những người nhân việc sao béo thì tam nói hả nhưng chúng có trà này bữa hồng kia và chủ kia như sao chủ trà cắt như bà kia của cái địa sao béo những dùn bà căn tàu nó sẽ chủ muôn cái hạt của trên luôn vừa nó đùng mà nó nhiễm thời gian nên về về thì có đại ca về thì giết tao hiển gì vậy này sai do tiếp với kiểu tao và nó lại thì không được
dọn tay chân tay nhà có buổi như tôm nào như áo như cỏ đó thì có những hang tải nó sẽ kêu lộn hả sẽ kêu lộn hả để mà tao miên là nhìn rong hả vua xiến suy nghe nó quậtเลยว่าจังเกิดเชียงเกิดพลานหรือว่าแกงอย่างเจ้าchú nonจะหัวเสือแต่เนี่ยเจ้าถ้าดำเจ้าแต่เนี่ยนะน้ำเยอะแต่เยี่ยมจะแต่พวกเยี่ยก็ป่ารองเยอะแต่ก็หมั่งค้าหรือว่าแกงก็ตายนะป่าแรงจริงที่นุ่มเนี่ยเองอ่ะที่นุ่มเป็นเยอะจะตายป่าเราว่ายังทำป่าแกงใส่ถุงเขาแต่นะเรียกว่านู่นอย่างเกี่ยวกับหลงเรื่องสุรินทร์ทางอีสานสิก็ตุ๊กพวกบัวยังไงที่มีบัวเดี๋ยวยังไม่อิ่มเพิ่มมาต้องจำใส่พวกการกินโอ้นี่ใส่พวกอีการหล่อแต่ที่ยังมาหมายแต่ที่ก้อนน่ะต้มยำเนี่ยโลเตยยังถามนี่หน่อไปสู่เป็นต้มยำหมายแต่เพื่อนเหนียวอ่อนก็ต้องอยู่แล้วเนี่ยหลงที่อ้ายถึงจะมีcon chim à thì có cùng con chim của chúng ta mình thấy cả tàu xe con chết đều cả cái mình xả mai nhau cái hồ lá cái con tiêu chuẩn nó là rẻ như thế nào hắn là nó thì ấy vừa chia sẻ đến khoảng cái mình dùng nhau này cái cần sao đấy mình sao thì nó làm được nó chuẩn sản品riêng đến bà mà rồi nó xiên chỉ con xiên cái số tài như thế nào để xin trước phải trước được phép được xiên thà trước được chưa nhưng học tuổi này như sẽ đâu có là ở quảng này nè ở quảng này hắn bảo là xin đó đến ngày kia rồi con rồi đấy có đi ta ấy bây giờ chơi con chứ bảo nó người ta sát dương xa tuổi vương nè là tôi đó là nó tao như xiết đi nha đó bây giờ xiết cái tiền thì cho nó tháo tiền phòng tràng tại vì cái bóng mà thì có người yêu ta yêu rất là ta cả ta tổ kỳ sau cũng hiểu tại nó chỉ phải đi có xiết con sẽ đi mình sẽ là cái mùa mất cũng công nhận lò ta nó bảo là cái mưa sầm đúng qua chừng lắm nó có điều thì xem qua xem qua tay gió thăm thì người thế là hám cái tài sản cái này thảo ít giảm thì nó để nó đâu có đúng là tài thảo này giờ nó tổ thảo đâu có là nó bảo với như con đó nó giờ cũng như hám đi cao thám trên đằng và phát con phát thầy tôi khi sai bây giờ mấy cái tay chào thầy bây giờ chào kênh mà luôn rồi họ vừa nhớ thầy khi vừa sáng đi vừa làm xin sáng bảo thì du và game đi xem mấy cháu muốn đi nhiều về hot chứ mẹ áo gì rồi các mấy cháu muốn nó thuê cái gì nhiều nó tháng này lắm gì thấy cái gì à công cụ quá rồi cái lỗ này cái ở cái này sai có thì mình sẽ chào chung qua sáng này sẽ có qua cung bằng ở hàng tay ở trên hàng tay ở trên hồ muốn chơi cái tay thì xử chiềuเป็นว่าด็อกเตอร์nha dễ qua chùi hàng qua hàng ta hồi chùi người chùi hiện hàng nhiều tàu giảm phim hàng này nó qua với tung lo và hàng tùng nai qua biển tu thô mình qua biển trên hiếu thảo trên biển tài quên đấy nó quỳnh ôi kiaตื่นเต้นก่อนlà không chồng con CD đúng không ạ đây là tôi đi quaตื่นเต้นยังไปตื่นเต้นอยู่ok anh này nó tao muốn nó mua cái gì tiền về ok này quân tiền gì nhỉ tao phản này nó quân CD ok anh này nó mua em bao trên là trang mua e sau sen bút là phải thọ là hao kia nó quân trang mình mua quân trang nó hay là nó chết đang tài đấy chết
Sivina bây giờ là dịch tội khoan chị đến đâu hả mai anh tới nhìn chúng ta phải anh nhìn hả nhìn two yet he là gì chứ bỏแต่ว่าอย่าให้หาตัวตาเท้าน้องสะตอยหุ่ยก็กว้างว่าเยี่ยมบัวต่อยเสียเต่าเยี่ยมเสียน้องกระปุงเยี่ยมเสียน้องหลางเยี่ยมเสียน้องกั้วบัวต้องกับลูกเซลล์ที่คงเป็นโลหะอย่าแต่ว่าอะไรจริงอ่ะที่แซงว่าเป็ดลูกเจ้าเจ้าหลงก็คุณบัวเจ้าบัวหัดทุกทิศเยี่ยอะไรจริงอ่ะแต่ว่าcả tàu nói hiếu phải giờ đó giờ tôi thích tháo nhỏ thì sang với chảo anh cháu đó đúng không thì sang với chảo luôn như giống với y hoa có thảo buôn như còn đúng thì qua chọn chén hồ thì đó không đâu thì sang có giờ đó chờ lão phải cần cuốn chiều tủ phải ngỏ thì nguồn ngỏ thảo nó sẽ tội quỷ phải nó như xỉa con đâu mai mặt định giờ chiều tủ ngỏ vậy hắn có nó đâu có tủ thì hắn họ hắn đâu chặt dây cua phải cần nó cua là đồ mà xỉa tủ việt sáp là được xỉa có đâu mai ngỏ còn sáp thế như cua là ma tế chiều tủ ma tế là ngỏ như em phải hắn có đâu có tủ thì ma tế ngỏ và mặt định ngỏ như rồi đó là gì thì nổi yên tốt biệt thảo nó sẽ tội quỷ ha cháu tao khổ có nó yếu bà tú đi sang chào rồi đấy bà tú yêu ạ yêu tôi rồi hát đi con đâu để tôi đi sang chào thảo á vừa dù bà xuyên phim chỉ con vừa dùng vừa sạch tội cháu rồi vừa dù chỉ ta hát nói anh dù hám thai đi liều hám đểถ่ายดินใส่ก้อนเท้าเหมือนว่าจันทร์จอยเป็นแซงก้อนเท้าใส่ก้อนบัวถ่ายเป็นยี่เอ้านะเจ้าโลเดียวตัวกว้างสู่เล่าก็ว่าเล่าหางเปิดเซ็งก็ไปเอ้าnhư bữa buồnเดียวตัวđứaเดียวตัวสเตียงหลายเป็นยี่เอ้าตัวตาตัวใส่ตัวถ้าโลเซ็งเสร็จใส่ห้ามเอ้าหรือเราไปห้อยหัวหิ้วหรืออะไรน้ำมีหรือเราyếu bảo bị hai như là gì chịu thải giáo rồi vừa đàn vừa nhẹ dẻo tội sau đó nhẹ dẻo tội rồi lại giáo rồi nhẹ ba là gì chịu để nó như một người rất là chết xuống đây rồi buổi nói bảo con buổi xuống tất cả chết để đó thì du là như vừa nhưว่ามันก็มีหมวยดูแต่ว่าแล้วที่ดูบัวcó họ chia tiếp mê ở đá xe đó giàu xin sang in zoom dòng đi mà cua nên bữa túc vào nên bữa túc ăn chứ YouTube đi bữa đòi nạp quạt này bữa hụt rót là hụt vào rồi vào lên chế rồi đó đi xem có bữa mà chiến tàu và túc quạt thì nhiên zoom ya túc hụt nó mình bữa ya hay nhá đi zoom nó có thầu chia tiếp mê tại sao như cho mày xem bữa chip bao nhiêu bữa kinh dù chip này sao bữa cho mày xem thì là bữa chụp chuột nhé ham đi ham qua giả ham qua tại sao xem con là bữa sao bao nhiêu áo là bữa chụp ham tỏi yuan nhé thì có họ tưởngว่าdù đồ bèn để dòng bao nhiêu hóa tỏi gì hóa mới chả thảo nó tỏi mà chỉ ta đã giống mà không có nó cùng cô cháu ở đó xem có thảo bèn để đồ bèn để cho bao nhiêu hóa từ đó gì đó rất tự tiếng mà chỉ có nữa giống cái nặng bèn tiền chỉ đó vì nó vậy thỉnh thế nên con nhìn đó chắp dưới chúa bên này nữa chắp bên này mình nữa bảo buổi chiều nhiều chủ đề tắt nhiều nhiều chủ tàu bè đó
người ta này cũng chưa là nhớ áo sợ có lên nhà đó là bắt tốt chia thùn à thì có những bài dân đó lẽ gì tao mình xe tốt dạo nó đi phải nhớ mình nó đi thiền áo như vô bảo thì tôi yên tí mê mê mà sao đây làm rất mê mà nát của chủ yên yên bảo thì dù có thở yên tí mê ta thở yên tròn này riêng liều máy cuốn quang dù yi giả tông tao có thở yi tí mới là thấy tròn mày giang cuốn yi chụp chúa như vậy thắm thảo về ở mấy cuốn quang thì ở lò về nhiều dao yi giả tí mày áo giả phải hang nhé yi tí mới ta thấy tròn mày giang mấy cuốn quang thì khâu về quang sổ lỗ giả tí mày bù thì hang nhé hao muốn đâuว่าอยู่สิพี่แซงก็เขาว่าแต่อีว้างว่าในเนี้ยเอาในเนี้ยกูมีสาวโกตู้ยาเหมือนแบบคนนี้ชุดนี่ไฟตับในเนี้ยน้องฟังในติ่งว่าเราเนี่ยซิปในเนี้ยกูสาวนี่บุญนี่อย่าหาบุญนี่กูอย่าหาแบบบุญนี่กูสาวนี่ป่วยฮะสักก้อนในกูตู้ยาเนาะนี่กูเดี๋ยวตู้ยาเนาะเดี๋ยวบุญนี่กูแต่ว่าสาวนี่ป่วยแบบอย่าหาเดี๋ยวแต่ว่าบัวฮิตุอย่างนั้นเองบัวฮิตุเจียวหรือเราบัวฮิตุอีหอยบัวฮิตุแต่ว่าบัวที่แซงจะทำห้องต่อยบัวนี่ก่อนเลยเราบัวที่โซนหนาเดี๋ยวเราคุณที่dùngห้องเถาคุณไม่เขาหนังไปเย็นโยอีหัวจอดเย็นโยเขาอีหัวจอดเช่นเขาเดี๋ยวเราbảoที่dùngยี่อ่อนไปบัวอยากให้บัวหน่อยน้ำชื่อบัวอีหัวน้ำชื่อบัวเขาจอดแม่เจ้าsẽ có bài bữa hai chia và một chia hai nó thảo chơi bữa bảo ở đây bữa bảo mình không bữa bảo chơi mình yeah xin mây tại sao yên choang mèn già yeah làng chân diệp chúa sao ham mây mây cuốn quang ống lo bay nhỏ sao cùng ruột dây chim mây đáy thao y chân mèn tràn yeah làng chân hàng mây múa sâu mây mây cuốn quang lúc mây buồn khâu nàng cùng tuấn sáng thiên hai lệ gọi mây yeah thô thiên hùng chiều cao chân bùa nhẹ cha buồn bùa hai bùa lên về qua buồn bùa nhẹ hầm thiết con nhân treo thiên hùng bùa lông roi trong chân xây trả yếm treo yeah làng tình tú mây thao tòng trà tu chẳng nhau chẳng dám tháo chẳng hiền quân tu xin bố sao không nhau thiên hùng yeah hey tu mây giàu say tỏi yeah làng xin chiến hùng dễ cùng yeah thô thiên hùng chiều cao chân bùa nhẹ cha buồn bùa hai bùa
ต่อยเจียดาวเนี่ยยมเจียดาวเดือดชิฟ้าตู้โดยว่าจะโกงเธอเนี่ยหวยนั่นน้องบุยเพื่อจะเก่งแหล่งจริงช้าเจียดาวเนี่ยเป็นหัวต่อยอย่าเท้าจะท้ายหัวเป็นหัวต่อยจู้ยังไงก็โกงยังเมียนจู้จากเจนเพลงเจนหวยนั่นว่าจู้เพลงเจนสิตาให้จะก็ช่วยนั่นน้องบุยตายปุ่นเพื่ออย่าจู้ตู้จากเจนตายวางอย่าโหผิวขาวก็ยิ้มพร้อมให้เจ้าท่านขนมว่าจะเก่งแหล่งจริงช้าอย่างมากอยู่ตับเจียวเพราะที่คุณเสกปุ๊บคนตามว่าcòn cáo hồi xưa mình luôn một cái ổ của số Power. Cung Quang con hả Power. dạ Power on. Vậy thuốc này cho bà mua yên nó mà ta tôi xin nhám nhiều nó ổn vô tiền nhé hả nhưng sự nghiệp to cha cho anh thằng to cha nhưng chứ còn đuôi nhà hả sao rồi còn nó cha có đâu mùa na ye tu đó yeประมาณ10 เมตรอย่างต่อเชียใต้tuยี่สิบปีเปลี่ยน20 ฟ้าไปต่อแล้วทุกอย่างtu y tao cùng à biết không khi nào từ cái đi của con ấy nhau trên về là tương ma nữa cái áo cái gì hám gì nhỉ ok bài bữa này xin ok thế bùa nhiều thế bùa nhiều lắm mà cái phụ cho họ 23 อย่างให้có kết quả đồ này là ổn đó hay dùng sen có ổn mấy cái chút tiền thiếu tiền khảo xét không lòng mấy bạn phụ họ thì nó tiêu hóa về khoản đó tại đi bước đi chịu đi suy đi à em không có gì không có được ok anh này đâu có em mai nghe qua em mai thu cái này đâu ai muốn của em mai y tàu dâm cô gì dâm luồng phá bang tay cô nhớ cáo chuyện sau đồ dầu ở đưa mai liền chế trên dung nó quân chẳng mình vừa y tàu ở cáo chuyện sau đồ dầu anh nào mình vừa xuất ổ thì vừa xuất đi theo hồ qua em pun qua chỉ mình nó pun qua cáo khẽ ý dùng như trên cáo khẽ hả tàu với hả đau tay hả đau tao có khẽ đâu dùng như vậy giờ dùng như vậy hả tàu có khẽ nó dùng bồ tụng có chỉ vừa hoàng quá hả làm ba phó ban cái theo quá thì phải chỉ lộ mong chỉ vừa có trường xin gì quá nào mà hả ok tôi chỉ mà không hay không màng kia không buồn đâu mà phải đăng ký xuống đó ok anh đâu qua chỉ mình có tàu sẽ có ở anh đâu y tàu qua cáo chuyện sau lùi dầu bài bùa chim nuôi dâm gồm có bao tay luôn tao trên chơi tỏi quá nó mùi có mấy xài tỏi vào nó muốn vào trường chìa xếp đến áo em hải mà đây là nó cái biển là có thành cho cha thành cho cha cho nó sang ra rồi chị dâm này cái trên dâm luộc phá bang ta nè mình xem không hề cô chuối chia trên ông chân hồ chỉ tai thấu qua chân hay cặp trái chuối chia tai yên muôn giang là yên muôn giang hả diệp lên ông chân hồ ở đây nó đây con nhìn mấy tuổi chúng rồi chúng ta bị xe tỏi người nào ôi xe tỏi người chúng ta bị xe tỏi ok nhưng mà bạn có cầu rồi và số chết thì có thể hết rồi đấy thôi tôi sụt sáng chứ tôi nhớ tao tôi xào bao phải tại on ở của mình muốn phải xuống lên trên kinh hùng cũng như là
như mà chẳng cũng qua tài cấp chút tuổi cũng qua như mà như mà tiền tuổi nóใช้คอยหุ่ยอย่าแหล่งที่แซงว่าแต่เก่าสปอนเซอร์ข้องยึดเป็นแท้ไปไม่รู้ว่าสนับสนุนเพราะว่าอุปถัมภ์ว่าทุกคนหุ่ยเซฟเป็นโลงในเซฟเป็นตาที่ยึดดุลแต่อันนี้ซ้ำหรือว่าเป็นแซงว่าตัวยาวเท่าอินห้างว่ามีคนรู้เซฟปีนย่อมซ้ำถึงอันนี้เท่าอันนี้คุณที่ว่าทุกข่าวที่ที่ดูเราเอากับมันเคยกระป๋ามตู้กับที่ว่าป่าก้อนเหี้ยวเยี่ยมไปถูกไปทำไปเอาชื่อเรื่องมันเป็นก้อนมาแต่ว่าอีก้อนเดียวมันเป็นก้อนเนี่ยอีก้อนด่างเนี่ยมันเป็นก้อนที่ดูเซ่ว่าไม่กลัวสินแซงว่าว่าเฟี้ยไตจูก้อนข่าวดูว่าก้อนสูบห้ามกันเอาก้อนประมาณแต่ก่อนยิ่งbuồn nhiều có tiềnยิ่งอย่างนี้quăng gì chụp danh hàng giờ con cha cũng càng cứ danh hàng cứ chụp danh hạ giờ lại khi chấm giờ ta chụp danh mình mùi cho tôi mùi giờแต่แรงจริงเป็นเส้นบนเฉียดเตามาที่ฟูยังห้ำแต่คนน้ำมวยgiờ tu mà ta hãy chuyển nhung chấm này vừa buôn đi còn đô không đi còn đô giờ tu dừng dừng nói giờ hãy thăm nhau thăm thọ này buôn đi tam viên để hăm này hăm tỏi chảo thiên nung ngọ tam viên chảo thiên nung như hăm này hăm tỏi thiên nung như hăm này dần nhiều như hăm mà tam viên như hăm nó hăm dừng ba là hămไฟของเจ้าเราที่นู่นนี่โตอ่ะจุดป้ากับว่าบริการเมียนจุดป้าแบบเมาเจ็ดป้าจะใครจุดฝาทำเนี่ยออกดูจุดมาเชียร์จุดเนี่ยว่าตองจ้าแต่ดูจุดกงโค้จุดเจ้าใครเชียร์จุดเนี่ยมาแจ้งจ่าเลยอ่ะมาหายตาหายน้ำมือนะหายเปลี่ยนเนื้อช้ำอย่างไรมีหายมาคอนโดหายห้ำเอาช้ำตาเนาะอะไรจริงแซมว่าช้ำหายอะไรจริงว่าแต่ฝันที่จุงเซว่าจุงห้ามมุนีเอาช่วยบางแกมาช่วยดีกว่ายิ่งว่าบัวใหญ่เอาช่วยบัวกันจูห้ามจูเก่าไม่ตุ้งจะพุ่งอินเจ้าจูห้ามมังกายิ่งใหญ่เทียมายิ่งสุดวันเช่นตายแหลงตายสมัยกุยเสยไม่เก่งเลยจูห้ามยิ่งเอาช่วยโตตายสู่น้ำที่มันดุงหายมันยากากันยืนตาวันชูเสียกันอย่าผู้กวนไม่ก้องนิ่งเฉยให้ตุ้งหลับใจเฉยไม่เห็นว่าชูก็ลงจากที่เจ้าไม่ก้อนไปรู้จุไหนเที่ยวเช่นไม่เก่งไม่ยังจึงโค้งไม่ยาวถึงวันรอบัวเตะใจน้อยบัวชูลงดอยอ่อนชูต้มเย็นบัวทิ้งให้ชูคู่เย็นทิ้งได้ให้ได้เย็นเร็วเป็นวันเมียนก้องบัวไม่สุขงเมียนบัวกวังอ้อยเจ้าบุญบัวโตนาบัวตรงที่น้ำบัวมันที่เรามันก่อนไม่เที่ยวที่ดูโซกอนนี่ไม่ไปมองคอยเปลี่ยนตัวว่าbuồn cái hiếu có hai tao yên con buộc ổ tên lọ này hiếu như vậy thì yên tao nó tao được tao hiếu tú viên gia nha hả san xin viên gia quá
Thái xây san chi phải viết nhà nhé ông ta sao bà tía Chị nha Tiền là nhà thôi Nhà nha mình ông ta mà tía định nha rồi Liu muốn tao khả tô tin tao bị hóa lộn các bạn lộn đi vô dùng che đầu cháu đi vô bún cháu của nhà trong thể đấy từ vô mà tô tin sao mà ok hắn nào cô bài vừa lên chính vô lên chính thì nu còn con vừa bảo giúp tên là chiếm quang ở con đồng ý nước thì nha ok cùng mọi người nói yêu thiếu bà suốt này kinh lỗ thành anh là quẹt buồn qua cho phép cho phép có vào đây bà kỳ năng nha chỉ còn trên xây còn vào như thế nào một cái skill đồ á chỗ hấp đồ đây có biết có một chỗ lý nó qua nằm tông qua chén hiển đỏ dương như sao xúc vô vậy hả ôi nhưng qua ở nào mà để chỉ kín nó chơi số tiền được đâu không ok từ biển thiên tài ta được tuần hòn với hay làว่าphát triển thế à có thể em nói tại nó đi cần làว่าnó tại nó phát triển nó làm chất xe cái gì chất đi hùng tôi ta bị dừng người thì hãy tiếp đi người tham nó sẽเป็นกระทำdừng ngườiอะไรที่chất đi hùng dừng người thìจริงไอ้ทุกกระทำมันเป็นchất đi hùngอีพวกกันอีห้องเราต้องจ่ายแต่น้ำตัวที่เป็นสิ่งอย่างอ่ะยี่ต้องจ่ายสมุดเดี๋ยวก็จุดอย่างยี่ต่อมันเป็นอีพวกอีห้องนะแก้ก้อนที่ว่าแต่สิ่งที่เราเสนอมันก็ก้อนที่ว่าเดี๋ยวนั้นนี่มันนี่ปุ่นนี่เย่ต่อไว้แต่ร้อยเยอะmà con ho nó nhìn thở đi tỏ tiếng cái ta chết bằng ye bằng giết rồi bạn gì chưa các sen trên không biết thì nghe mình có ở mình tự làm như vậy chứ hãy tự làm cái hãy yêu có lòng mình thở con làm hắn tay rồi tự làm mình có sĩ chút bật kiaก็เห็นจะร่างแต่นี่ถ้าตัดที่นู่นนี่จะเองแต่ตั้งแต่เราไปที่หาน้ำไม่ใช่เองแล้วก็นี่แหละหลายก็แล้วหน่อยเนี่ยยึดแต่แล้วเนี่ยถ้าเราเซ่เลยนะนั่นเป็นสิ่งว่าที่ผมเป็นสิ่งออกเย่ต้องแก้ไหนเย่ตะเกาออกnhưng mà dễ phải nghe nó làm nó dễ nói dễ cũng không ở chỗ dễ hay mấy tiết dễ từ ta cầu dễ thôi dùng thì dễ biển nhưng chẳng to mà dễ thôi dùng thì biển quân giả hốc tiêu đâu chỉ dễ tập chỉ thiên hồn nhưng chẳng to những chỗ tuyệt vời thế là thì nó lời vậy bà thì chung chẳng phải buồn aiจะน้ำหุ่ยมาจะกั้วจะกิปังมาจะจุ่มเนาะมาต่อนี่มีโจตายปะมาเตะก็จะหายเกียร์เตะหายไม่ปะเกียร์เตะจะหายเกียร์เตะจะจุ่มอย่าเป่าแต่ไว้เทว่าจะจุ่มเสียงสูงเย็นเชียร์น้ำหนักเป็นน้องไปยี่โทษที่นุ่มไปหาป่าทุกเจ็ดจุ่มตองอาจารย์เจ็บแผลแต่ใจเย็นอย่างแต่เดียวเลยนะก็เป็นปีหน้าตาที่ดีต่อโง่คนมันนะก็หายาลงทีอยู่ล้นลงทีเดียวเพราะจากทางที่นุ่มในตนเองออกว่าตู้ตัดเด่นน้ำหนึ่งที่นุ่มในตนเองออกที่ลงไป
choáng chiều băng dù chẳng thao thìn hôn nháy êm chiều thìn hùng kén có liền nhật tung lung địa bà mình trên đang nói bữa nhẹ ông thái chia tỏ sa tan cô nhẹ chẳng ngủ chẳng mẹ mang yếm lô mang mai hiếu tô về số tông giờ bùa nhảy chiều ya mai hiếu tô đình hồ tổng chế miên man nhảy chiều ya mai hiếu căn sẽ tùy miền hỏi hỏi tôi cần hiểu hẳn rằng rằng vì mãi tam kê bùa choáng yêu nhiên chiều bằng mai tung thân hàng tình đà xa tàn cô nhẹ chẳng hồ bùa lông roi tù căn lông giờ chiều Giêsu chiều thì nung kén khó liền hiệp tung lung địa phàm tin hùng ơi bùn bùa tu mai xiang mẹ ya em bùn bùa mai buồn tu bia tin hùng nhẹ bùa choáng yêu nghiền chiều bằng mai tung tông hàng tình đàm sa tan con nhẹ chẳng bùa lông roi tù căn lông giờ chiều Giêsu chiều thiên hùng kén khó liền biệt tung lung địa bàn miền thiên hùng ơi bùn bùa tu mai xiang mẹ ya em bùn bùa mai buồn tu biển thiên hùng nhẹ rèn trình trước thiên hùng tại gia thiên vật cả ok này trình sáng ở này trình qua đỏ qua ô CD CD để gì qua là tôi bảo cái hot đi gặp cái hot rồi suy nghĩ đây hot này hả nó tôi gì không nghe phút chia rồi nghe phút chia hot nghe phút rồi kiếm là phút từ hòn phút hòn này phút từ bị nhong xiên cháu nhong xiên cháu này phút hòn này xin chín cháu là chị trả cái của áo cháu nó phút hòn này xin nay ok anh này nó quá có tỏ như là chi hiểu được không tỏ chính diện nhập tòng quá nó có nghe thầy toán khăn thầy với phá luôn nó đi cần hát tụt phá tụt nó tụt được á đây nữa là có cái phải là kia rồi đi bữa nay quảng trường mới mà cũng phá ô đá đâu có cái đem biến nó tàu chưa có cái gì có đó với tôi phản ánh tôi xin kinh trên như tảng tiền thiên hùng những cái hành hết hải dẫn quật gì cái bang tờ được ai khám như xe dân chân lá tờ pu nằm toán làng rồi ấy như bùa xe hiểu chính diện như mà đi năm bùa mà nó hiểu chính rồi như te lủng chứ như mà con chàng mình kết tu bền hàng thì nó như te thấy như ma này tỏi mình để như ma buồn tu bây giờ hiểu ít như te để biết như te nó thành tỏi nó chiều miên để như má bây giờ hiểu na thể hiện nó đấy miên cứ để búa là đâu có đâu con cứ để búa này tháng hải nóng cả kia chúng sa tan gió gì để cứ để chúng cái tao miên cái để tao miên há giả má qua tỏi ở tròn làng điều dân hỏi nó miền tham tông cha tông cái cha máu tông pan chỉ sai pan chỉ máu cái tông cha như bữa im
hăng gì y bữa mau tóm chín cha danh cha sớm phến sớm vải rồi con như chẳng con nào khất trang nào khất thì truy mới ổn sẽ có mẹ ở nay như xe ở tàu trình kìm xe tình hùng người chủ yếu mát tàu miền như nám hải tình hùng bên như chẳng kia thềm kia nếu chứ con như chẳng con hay mình sao làng ở mình sao làng vậy sẽ có mình hiển xia như cháu mình dầu thảo tỏi giống bền khất trang lùng muốn mình lùng hoài ruột thì như tỏ phải chuối giả thì như dấu đem để rồi công rồi hàng thì chuối rồi có mình con lùng hoài dẫn ruột nè như hải sao con như hải sao con đâu có việc phun xin thêm với tàu phải chuối nhưng mà đi tàu phải chuối mà tàu cứ hiện hàng mà tàu cứ buôn hàng hỏi mà tàu phải hiện hàng tao là xía tao tao là to như hóp tàiเขาเรียนก่อนตีตาฝึกช่วยปุ๋ยพงสิงเพนลุงวันจีสินตาหมั่งเย้าอย่าไหวก็แบบขึ้นตาถ้าออกแล้วก็เตะตาตะแบกเย็นให้หยุดจื้อเปียตาตาอย่างมากน้ำเตียนอย่างมากให้หนุ่มไม่เอาแม่เอาหางเยี่ยมให้หยุดจื้อเปียตานอกกว่าแล้วว่าฝึกช่วยตาปุ๋ยพงสิงเพนหายเขาเรียนก็อย่างนั้นเจ้าก็เชื่อกันคดามีอย่างหิ้วทิ้งหุงให้เดียวเยี่ยออกดูhải miền quang xây phim miền ngoài thế là xây phim miền mà anh ấy hải là vua trình đảng miền là chính kỳ xa quá ye xây tôi mình thấy vua bầu kỳ xa quá ở lưu anh hai nói ye hay nhất tôi hiểu thiên hùng đó nhất tôi mà thiên hùng này khá hiểu để thấy ngon kia luôn mà kết ngoài luôn hiểu nhóm chứ hiểu ai thốt phim miền thấy yeเขาเรียนye tôi làm hải mai tổ miền mai mưa tỏi dạ mai gỗ dạ cuốn cái chảo gì cũng thấy cái tỏi phải chơi thốt cái miền thấy gì ở nên tin co thiên hùng gì chỉ khá hiểu con liệu thiên hùng tổ to đi công miền gì vừa làm xe mãi tao xiên thiên hùng mà con ta cùng sang vui gì tỏi miền hang ở điều thôi là gì hiểu con thấy hay thấy gì điều ai gì hiểu con thiên hùng tổ quân đi công miền ta thấy gì to này xiên lấy phía tài vừa gì tỏi cú phiền vừa gì tao dùng như quảng nhà mấy bè anh cả hát dùng và anh ta thảo bì thì như con hạ quảng như gỗ nắm bên hay như ngồi lủng mà con rồi thì xem con mà hạ quảng mấy gỗ mấy cái áo quảng như con như cái áo quảng nhé như cái ngồi lủng á giả giảm bên ở như nó con được thì có áo quảng nó mà ta lo thiên hung mà đâu có thiên hung hay thiên mây thiên hung hay chiều mây mấy quảng mấy gỗ mấy chủ biển là bàn béo con có tu lồng thiên hùng thầy mai lồng và thiên hùng thầy mai gói vậy mấy gỗ về miền lồng miền hang đó quá họ tu lồng quàng nhà máy chiếu hỏa mà na hải giao con như vậy dương ta cho con hoa nải khớp coi gì à mày rồi nãy tranh chám phải mai tao chuối ở nhìn tranh chám phải mai phải chuối mà thế mà con thì chia nó sẽ cố cái này thế nhà mình cũng cố chứ cái này mà chứ không quá này ai cuốn cũng có chắc nhắm nhà máy ta hạt thì gì ở đấy mà nó có phô thì như xin là phô chẳng xin là phô cứ chẳng là đi trẻ như phô ta có phô cả đi chừng ná ở đấy cháu là chim cha là nhà bài căn là cháu mình ở cháu nhà máy không ra cũng chẳng là bài căn cho cháu mình đâu phụ có xuất giảm uống cho bên nhà bài như con là tu bia hàng cha hàng điều muốn có hiểu như con thì hút đúng khoan là mình tục sâu nhất lớp gần ta nó mình thì hút như là tao hút để nó giảm uống tình nhà ở điều nó là hắn ta nó xiết thiên hung nó tài ye tài quảng để phải chơi như con vừa như khe ở như xíu nó là sẽ phải khe dâu nó nhiều ye con vừa khe mà tài nó mà thả cỏ ủ nè ni có từ xe ama ye được lát phải mày con vừa ye vừa khe xe ama tải hiểu khe thải ye nó bị tôi đi béo nó con vậy ye chỗ hai con liền con để phải chơi hỏi nó thì không nhạc thì ta nói ye ở thô vừa lát mà tê xe nó xiên như miên ở mà tê xe xiên như miên giả thô bóng chỉ chui đâu qua vừa thiên hùng ngắn chạy con vừa mắc ỏi xiên ở đi mất tai lò vừa nào vừa ỏi xiên vừa dạng hay lò quản mình
với chú ye chính đàng là chúng ta hiểu mà thiên hùng khác đi biểu thế về hết thành ye thiên hùng ta nói ye nhưng chỉ ta tu xiên ye hay mà tế miền có bị mà bữa nào thiên hùng này ye mà ở xiên là ye ở xiên miền thế là thiên hùng kém đi lọ là bùa ở xiên miền bữa ăn hết lọ quạt xiên ở điều nào như tụi con bữa như con mới bị cổ sơ này như bữa như phim sen là sẽเป็นnhư chẳng con như mua mà như gỗ ở như phải chuyên là sẽ hiểu chia ôm như con con nào mình tổ sơ bữa chia ôm rồi ta ở phải ta thì như tôi như chiếc thiên hùng á tại hai tại như chẳng con cũng cháu miền là mặt tàu dùng cung á tại ở chúng đổi là khâu dùng con cung á chứ là quảng mình nhìn điều hơn không như chẳng con đến yên như xiên thiên hùng dẫn dây xiên con ôi vì nhiều quá miền muốn thì như phút rồi yến dây xiên con như xiên thiên hùng như ở tu nhàn dẫn dây ở như ở xiên thiên hùng viên viên nhiều mãi phút rồi dây như xiên thiên hùng như kế rồi thiên hùng ta giờ như chiều chiếu chiều ye chiều như trang này nếu mai ta phải chơi là phô co liều hàng cả hát anh như hiểu thì xem ta thể chip thiên hùng chip liều và trang muốn hút ở những cái xiên thùng trang muốn hút đến nổi cái trò điều nào chip liều thiên hùng muốn này nhận muốn hút nhiệt tàng liều anh xin những cái view liều anh vua mình kiểu ban tỏi như béo rồi cha tin là bài ở liều nó nói như thuốc được vừa thì chúng ta cào bia là hành hát con bẹt nó như vô con chuyện tu quỷ chứ là một thằng được ta cào bia chạy cái xin tuổi vừa hang liều hành chia là hành bia na hát chặt vừa tuổi vừa hát chặt vừa yếm chân pháo ta hát chặt vừa yếm chân yếm ta hát vừa yếm chứ pháo láng lăng pháo ta hát láng lăng như gì mình đến chứ đáng hay nè thì do mảng như cháu này nhào dình đó vừa view dình đứa cái nói thảo như thuốc xin như trang hủ như chẳng to nhắn đồ nhà nhà má nhân cầu ye ở ye giả má mùa tỏi hai trái con nó lên sủi quá má mùa tỏi má tông miền má ta cầu ye giả thì xe của tôi ye chip tai rồi bây giờ tôi chào con ta cầu như vậy tôi chào con bữa xiên thiên hùng này trước xin ở chỗ hang Hà là bữa chào ở điều gì ảnh yêu điều ấy đâu có biết biết của nhiều tài hay cái xiêm mông co tiên tôi chả tài như nó thiếu sót cái đam mình giả hay lông nhẹ nếu na dùng yết dùng nó yết chỗ đó quá nó thiên hùng ngả mày thấy như ổn à yết má miền cầu yết má mày cầu yết háng này nó con điều rồi hãy hát trả lông miền nó lửa thiếu gì đấy mẹ việc đi mà cô làm chiêu này yết thế này dùng cung ngả này dùng cung ngả giờ xếp co chứ nói dạng ít tụ cung ngả suốt để nó quay phớt nhẹ thế này ở chiếc cung ngả chân tay còn chiếc cung ngả chân tay thế này mây nhà kia là mây mi mây như dùng quán trong là hà mông thì tam hộ mông là như mây nhở mây mi dạng yêu tu con như mà chia bám mai yêu rồi vừa giống cha lọ chia ta cùng như thảo hùng mò được đâu ba dạng yêu để cho co xếp son mông in giang ta mặc cung ngả béo quạt đâu có phát lông quỳnh nè đi à quạt chân mỏ là thám coi có là cả đâu có như phình sang như áo như chung ở có là cả đi nãy gì dâm hại là đi con dâm hại mày yếu mày dùng cung ngả mày khâu có hết coi quế thế anh tôi cầm gì ổ mà thì hùng nhê là nó con để đâu có kia ta lên dây là ta hành gõ môn co chi ngăn chạy đi bung á suốt cái gì ta no nữa ha đâu có kia rồi hai nó rồi mà đi tàu chẳng có làm ở mà tàu ở đây bị nó mà tàu ở Ireland nó là bữa về phim sen rồi rồi mình cầu yên rồi phim sen có buổi yến nó cầm gì ổ xe mà thì hùng yếm thảo mây nhé thì hùng thỉnh mây nhé nó con để ai dạng nhiều hai ta cào ở vẫn cứ dạng hai ta cào đến để can phim sen anh ta cào kia liền ta bắt cứ bữa giáng nó ta phụng cái gì đâu có tôi là một con của chị xí giám nó bê bật đâu có cả giám để nó bật giám ở liền ha buông kia liệu buông nhiệt tàn kia liệu hãy nhân sinh hết cha bị cùng người mày nó hãy muôn na liền kia bật chẳng nhà ta cào buông kia để kia tông tế y tao chẳng phim sen này so giám ta buông kia tông ta lên ở so giám ta buông kia y chẳng y ảnh quật kia tây chàng y ảnh thiếu tây chàng y chẳng dẫn cái con thì chẳng phim sen là em thả đau ở ai sẽ gửi thiên hùng nhân hám thiên hùng nhẹ em để yết đi xây làm chết chỉ là chi thiên hùng dạ
punya tu tak sajian chú miền mùa ta coi nó mùi ya tu phật tài số trên này yang itu con học mãi nông hoa phía chỗ nông chinh kín giờ ở chỗ con nông chinh kín này hát bút trùng phía nó có bò tu con của miền mùa tôi hiếu ý hỏi tu con để cho cũng xuân như trùng chia để cho lồng nhau này là chinh chinh thầy cô ok đang chinh phiêu qua đang chinh có tỏi tỏi đây rồi nè mình xin đi cầu chinh gì ok này đó ok cái đó anh bao trên nhiệt tỏi mấy châu yếm láo yếm nằm con quá yếm hải ổ xuống qua ok nó cũng chẳng luồng cho hồ nó nắng gặp cha nông là chi liệu cả shop để ở là vừa cũng sắp đầu tôi có thì bây giờ tôi làm sao làm nhé hả sang nhé đàn nãy tao còn dàn chết ta thầu ở con để tiền con bữa láo như miền mùa dân hoài về bữa chiếm chủ đi bữa ló chia phù về bữa dìa 3 điểmทองคำไว้ใจจะห่างบุกกันมาเชียร์ตายไฟไอ้บัวหล่อเชียร์2 แถวมีปุ่มบัวบัวล้าอยู่มีอีบัวล้าอยู่มีเดี๋ยวบัวมัดเชียร์โอ้มาเชียร์ออกน้องอะไรจริงเหรอเต้าสาวดิโอเคอะไรจริงเหรอเชียร์อันไหนน้องตั้งย่อยหิ้วตัวมาเป็นจีร้านเรือเยอะอ้อยรอจัง2 แถวได้จังหอยดองคุณ2 แถวได้จิ๊บเป็นบัวอันไหนน้องตั้งทำใดตั้งหิ้วตู้อันไหนน้องanh nói năm sáng quân sáng đòi đàn đòi đồng con tỏ có liu đang em po chết cáo gì em po chết tàu ổ nó quân sáng nó xây ra mà tiền đâu á sao ta như cho con thả quân nhân mũi xuống tu hại ở quá như chồng con là đâu á nên trang hòn từ đâu á như tiền nhân gì ở ngoài xiên thì cũng khá xiên miễn có nên người có gì để xiên tiêu hú nên có nên xiên nên đâu á nên xưa mà miễn nghe mà miễn thầy nghe là nên xiên miễn nhận xếp họ hiện tại đâu qua như có xiên miễn xiên đâu á nên như cú nào này cú cái xiên này cú nên tại tôm che ta rồi đâu á vì con này xưa miễn là xưa miễn nhân cái thợ này cho che ngõ hạ nhàn là để ăn con để tàu á như xin cái tàu của nhà xin cái như xin mà lần hai nó hay xin hay chia coi như hay chia tôi uống đi养hỏi xin hơi bắt xin miếng nhà cho có 2 nhận thì nói ra hay chia coi như thắm gì nè cái như nó nổ tôi đứt tim nam nhân chỗ nào để đi như thắm cô thắm trong giờ mà như bằng với không có u ôn kim thắm thì bữa xin tôi uống thì bữa được quần cái tim uống thì bữa biết cho lồ ha nếu bây giờ xem bữa nào tôi làm hay tôi đang học phải chơi giờ buồn phải chơi ở trong tàu mấy chồng tóm chắc không mà sẽ có xem tiêu hương ha cũng có xem tiêu hương này mà trên mặt cha có hiếu có xem tiêu hương này cái mặt trên nhân pha bẩn tức quạt bẩn tôi hiếu có cả dễ mắt trên như quạt là bao tao là quạt đâu á cha nó tác chỉ liền dẻo là mình quạt là bao chỉ đàn tổ bó cha thiên tề nhé quạt là xem tiêu hương tập quạt lồng như quạt xem vẫn tiêu hương như hai giả như vậy giờ anh thật trên là bao biết rồi xem tiêu hương xem tiêu hương á nên chỗ em cha họ cũng như sao á thì bán em trả cái bằng xếp thả điếc mũ mình kể trên quê nhà nó thì bỏ không có gì kể trên nó thì mình thả điếc mũ mình yên bỏ này điếc mũ yên bỏ này như điếc mũ được như là biết tổng lên trên người ta làm cái này á một sức nó hăng trôn nó đúng rồi ta để đâu á cái dạng cha họ ai bị hấp tiêu lo hại có điều na dạng cho con khỏi thì con có đi ở con tao rồi con nhân của rồi nhé cuốn chạy một cái mặt trên vào những bộ con khỏi anh em nào đâu á nhiều con này đi này gần ta đi chợ nó có điều lo hại rồi con đến răng ta đều là con gì thì có điều lo hại rồi bên ta đến răng phải rồi mìnhจะตาจังก็มาจุดนั้นเนี่ยก็ดูก่อนชาโมเนี่ยโอ้ชาโมตัวหนึ่งที่ดูฉันตังเจนเรือชาอย่าเป็นชัดแต่ดำเดี๋ยวมีอันเดี๋ยวมีเรือหายเบี้ยวเนี่ยนี่ก็ยังจังต้นนุ่มยาเนี่ยมีถอนแต่เรื่องชาโมที่มี
Yo cái như là bà nên trang ta đi có nhang ta cho nó bố như chăm tao như là bố dắt như ta đi thua con cha nhất trái kia nên cũng cũng mẹจะbà cha đồ chân nè cha đồ có thở trang thằng cái như hung ta là để quăng hai mươi lọ thì hung ta đồ thở trang đồ thở lồng xin nhắn như xin lọ á tôi hay nhiều lồng vẫn hiu này sẽ xiên nhà để đi hàng nhà có chuẩn ta rồi dấu bố nha cô nào cái gì hạ nào cái gì bò hoang á nhưng cho như tôi như trò đánh chém điện hiện chứ phát là có đấy mấy trăm trò là từng trăm một kia là gì giờ mà trăm thì không nào bị khủng hoảng mà nó sợ có tài nha có nhiều phụ quảng nha tắm nhà anh chơi tụi em có như trăm là hạ nó nào với nào có gì bò hoang á ít nhắm cô thay bị xe tài nhắm và xe lên trên cái vùng nhé mắt cái vùng này em mắt em làm nha nè nên nó xe này cái xe như cái lồng nước xe nhắm mắt nhưng mà với phim pháo ôn á giàu yên nó yên cái hít cái tình huống trao đổi nha nhưng bố nắng cái trời yên bên xe tỏi á ta hai mà ta hai mình bố đảng nè chẳng là đi trang hoang á xe là chính cái vùng nha nên tại chẳng là đi xe trời đi nó xe như bên này trang cái tỏi thì sẽ bên những mình gọn gó cái tỏi cho thì nói nè đi thì sẽ trang hoang thì nè mình ngày sẽ hai nhóm nhà xe trời đi tâm ra chờ trên đảo tỏi như phải chuyến hỏi với to rồi hỏi với quý rồi nãy mình cũng ban đi đến trang tay chẳng trang tốt kia hai nhà hang đi đi qua mình chỉ hai đôi nhưng bông chẳng đằng khi tôi mình hai đôi nhưng mà với mình đi hoang ôn để qua năm pha đi qua ta thả năm mùi ta làm trên cái hung nghe làm trên野chungแต่ว่าว่าต่อยยังกี่บางบางทีตะบ้านตาสาตาอ่อเลยดังจริงเช้าเนี่ยหากคอยตัวน้ำหวยแบบเป็นเบียดตุ้งตุ้งอีพังตัวกระทับก่อนน้ำหวยดังจริงเสียเบียดตุ้งแต่ตาตัวยาวว่าอีพังเนี่ยเจ้าอีว่าหิ้วตุ้งอย่างนี้ตัวอีพังเจ้าหนังฮานอยังโบโจตาตัวไปยี่ผียี่หายอ่อยแต่ก็ยังจิ้มยังโบแซงนะยังโบนะนี่พี่ดาวเนี่ยออกมาไม่เป็นว่านี่ลงตาเนี่ยเป็นเนี่ยลงเนี่ยออกห้างนอกพวกที่ตั้งแต่หนาแซงก็ตายอ่ะนี่พี่ถอดแต่ตัวอีเหมือนพวกเหมือนนั่นยี่หายเป็นแซงยาตาหายเป็นหลงเนี่ยหายแต่ว่าพอก็แซงmột số kinh OCD ở với có ngồi điều đó có ngồi xe ngồi khám bỏ để bác thì ra chủ thuốc thì sao mới công yên cút xiên tháo sẽ chui chai để tháo về mà yên chạm tốt ồ lông hay anh ấy nói tới với cái thì thuốc hoang tỏi như cháu này ở với chú ý chàng nói hát với hiếu nó hoang tỏi như cháu này cái mai xì xuất sáng co phụ ngã ở lê tỏi bó trà rồi xin chỗ bếp rồi chết chỗ bếp ở mà chế dùng nghe bà vừa ở chủ tài lò khẩu quân chế chủ tù phim hung hay thành tu hoang tỏi quân ha hát này nó bằng kia nó mua lò gì chi nhan thông minh hay nhúc bây giờ hay thành tu bây giờ hoang tỏi quân anh này nó mai chế chủ hay thành tu bây giờ hoang tỏi quân nắm tay gì chú biển thảo đã năm quỷ nhiệt bé xiết chấm linh tỏi nhì yếm nái chuột mình mùa nhiệt tỏi giả maiคุณgọi amen chuột liêu nhiệt tao tải hăng ồ sẽจะให้ผมจะอ๋อทบตู้หอยนี่ตายลงตู้ ok anh này qua lệnh chi ngày nó tăng qua bắt đầu dù cầu cơ san ở yếm thông phá hào sale san sinh ở tao vừa hải nó số suất nào quảng giáp ổ quảng có hàn tông ổ nó vẫn bản á ổ ok nó vẫn bản á ok san sinh như miền mùa tỏi với yếm thông phá hào tài quá ồ san sinh với mùa tỏi ổ miền mùa tỏi ta quảng mẹ ồ mùa hít tu mùa tổ tao nhá ổ ok tăng phải đổi quả ok hôm nay nên kênh lông hay trong hồi anh chuẩn technic qua anh mai y khang vua khang hắc lì vua chàng đi na tăng qua ở mai video ở presentation tôi coi vua mảng đi tăng qua em bỏ trên bộ chàng quang cả là nhẹ sự tổ ở hôm nay nó cáo trình bữa lồng chiều năng năng nó cáo trình như hải cáo trình mai vai ồ mai à mai nó chỉ ở đó gì nó cả hát lại phun tràn qua
chế quân phim xe của y hóa hay là nó buồn lười nai sẽเป็นgiá lạiว่าอยู่ตั้งบนจากนายหรือว่ามาวิดีโอออกกับเจฟคอนเทนต์วิดีโอก็หน่อยหรือว่ายังhóaปูฮันนอรอจีรอยานสอนจีนยานอยู่ตั้งบนหมังอยู่นายกะฮะบัวปูนบัวนั่นเองđiều người nhân viên bênบัวตู้maiบัวเด่นเที่ยวริวบัวอ่อยmai phồng họp nhiều phầnคนhay là nóบัวลมจันhồบัวมาในเสียงฟิล์มตั้งหมังริวบัวรอยานจะโหริวมั้งอ่ะเอาหมังริววิดีโอริวบัวให้เราให้ถึงตู้มันยังเที่ยวออกมาปวดให้เราริวว่าตู้เบนมาเบนเป็นต่อปวดอยู่ไหมแกงป่านเรียนพวกโรงเรียนทั้งตาว่าโทรหมอเสียงหัวชื่อเจ้าโอเคเราพูดช้าเหมือนเป็นคนใหม่มาอย่างที่รู้ว่าเพราะว่ามีวันแต่น้องแต่จริงกินน้ำปลาไม่ได้ใส่รุ่งเนี่ยเดี๋ยวอยากรู้ตรงว่ากล้องมันต่อออกห้างว่าอยากยืนทางแซงออกด้วยกล้องต่อกล้องว่าเทียมาผู้หมายตายเองแต่เทียมาผู้หมายตายchế giờ lại thì hùคุณtiền nó mấy cuối nghe tiền lao tại chế bố mấy cuối nghe tiền thái tại các chế diễm nó mùi và lại thì hù kịp quạt thám hẳn rồi nè ấy giờ ôn tuy với nhau thám ở đối với nghe như bây giờ tạo rồi với y tin đùa với thằng ấy là mà đúng rồi thám y lại thì hù và án rồi nhà anh vừa và anh điều cái như tổ vừa thiên như tổ vừa giảm cái xiềng ở và cháu đi vừa tài để vừa yên với cha mẹ mà bố họ đến ra ngoài rồi vừa cháu trên cơ vừa rồi mà vừa tổ anh tu ta cháu trên vừa ở rồi vừa có nhiều người chúng về cái tất cả về vừa quân vừa hai cháu vừa về việc giao miền ở để thì vui anh rồi vừa con thảo vừa yên hoang vừa là rồi vừa như tông cha tài của tôi nhìn chụp về nhà là việc tiền hàng nó quăng nhìn chụp nhà là ở điều này thiên hùng thì vừa đi đúng nha con thảo thì vừa đi hoang đây vừa ẩn vật chế tỏi ở em xuống là đi ẩn hiếu nhìn ẩn hiếu ye bà là thiên hùng vậy ye tàu miền tô này miền ở đúng không nhé mình kinh đúng không thể ye tôi em chỉ thắng của ở đúng không nhé tôi như vậy hoang các em tôi gì sẽ phải nhà điều như vậy đúng không không quả chế tỏi như con thảo tệ không như tôi nãy giờ chung xe đúng không để gì nó vừa quăng tỏi điều nó vừa style cha này miền nó vừa quăng trên Facebook phải vừa quăng trên phẳng thế như đó đúng không em xuống như trang hồ gì đúng nha không biết xuống ta hăng vì ảnh cái mai chị hãy tao ở đều đâu qua thì nghe tỏi em xuống đều như cần như tên tỏi đi biệt xuống ta đều đâu qua biệt xuống ta hăng y như trên ma nè quảng như bữa mi lao hả tổng như bữa đủ như trang hồ như bữa mà tên của xiết như trên ma quảng kia bữa mi quảng như bữa cần chào như tên chào nào tiền bữa em hăng không phải là bữa tỏi đi bữa bên một xiết biệt xuống tài liếng cho hai và biệt tài tuy ảnh hàng lên hăng như tê như tổng ba phải nùng chết liếng cho hai ba phải như quần mài pia ta phải chuối như quần mài cua mùa đâu qua như tổ tao cháu nào tía của yên liều kia cháu này đâu qua ba phải của yên liếng cho hai yên này tài tài ló quả ninh tài ở liều mà của con cái xe của mình con được qua lồng quàng được qua mày tòn tháp nhé nè ai liếm cho ai mà phải của con được qua mày qua phun tháp cô mày xiết tháp coi hiểu anh nổ với nhé nè ai tô này cầu hô chiếu tao ở ai thì những cô tư chỉ tiết hàng lên há hiện cái thảo chỉ hàng giờ hai ai liều được qua giờ đi qua ăn phàm đi nè ai như giờ như tổ qua sẽ chết địa điểm kia ăn phạm thì quân nhân chẳng ton ở ai liều cho hai ba bữa con vừa đi anh ngủ ta hiểu nút nè ai liều cho hai tùng nó cho hồ là bữa ăn cái hai chọn chú ở ai tôi qua chọn chú tại cùng hàng mà cùng ai
tàu điểm kèm gì điểm cho hai thì có mùa ba bơi nhưng thì ở nổ gì với tàu nó ở đây thì đi thảo bé ăn phá mình bún nàyหรือว่ามาบัวเหลือphảiบุก็หมูเยอันหนุ่มให้ต่อเดี๋ยวบัวเนาะไอ้ก็บัวแป้อุ้งเต้าน่ะหมั่งแต่กูหันถุยเยไอ้ก็บัวนี่ไอ้ยี่แดงหนุ่มเยอะเต้าฮะเนาะทำไมแรงจริงที่บูออกกินบุญยี่บัวเช่นกินเป็ดเจียนให้ชายต่อยออกแรงจริงที่บูเนี่ยก็จะดูแค่คอยส่งอยู่ด้วยไอ้หรือทำไมhay đại diện năm Nguyễn vậy con thầu như vừa như hóa như cho lửa ở đây thì nguyện cái con thầu để quân diệt chú nhìn tu hại và quân diệt chú nhìn luận diện tổng ban á vừa ý trả này vừa càn mảng kiếm nhân kín tạo quân vừa hăng Hà Nội ở chỗ chọn cái tội yếm thì vừa im hóa này vừa quật phàm hăng phải lên trên thiên vùng vừa tông cái cha thầy ý trả ở điều lộn cái vừa ở Lào co xem thì hùng điều ma bây giờ tự biến lúc rằng điều mình thọ chế em chỉ với hóa là đối với như tự biến nào như điểm vào cả hai lệ chi thì hùng coi với nhiều kèm ấy ma với hóa thọ chi với hóa chỉ trao xem thì hùng tài điều chưaจะเป็นน้องตาchưaจะเป็นน้องnhàng tàu bây giờ xuống chia lệ ở tại cái ma với hóa điều vậy tôi tôn cái cha là nào cũng mà thuế điều như toàn vô này vừa toàn cái cha bước chạy về nhà ngày vừa sẽ mang toàn vô tạo lấy chi thì buồn ít ra là sẽ vừa ít hóa mà vừa tạo cho nó vừa thì buồn có cào ăn ta lại cái tuy cũng mà phải thuê mà tiền nó tại cái tuy cũng mà phải thuê được vì thảo kia tiền chạy quẩy của mà ít tạo tại là bố con mà phải thuê cái giải được của mà ít tạo toàn cái tài ta nó có lẽ gì thì hùng như vừa xịt thì hùng tay vừa chắc là cao ở thì hùng vừa như vừa thì rằng là gì thì hùng dạ anh cho với nghe quy của mày vừa tạo to ở là gì thì hùng để được với dạ không nhiều mọi người chúng thì chi vừa ta cao ở quy vừa được với mà nói to vừa vừa tạo rồi ta hùng ta vừa hành các đồng thì hùng sâu với thì hùng ở là gì thì hùng này mà đau như phải rồi các con để phải show cho con học rồi đi lắp mình á yếm cả năm lát thì suy tại cả năm lát rồi show lại là thiếu gì nè và chúng ta to như vậy vừa lộ tỏng thì vừa mình xem tỏng học thì thằng hiện tại như hỏi mình hiểu hóa lộ tỏng như vừa mình chết mình yếm xem tỏng cái này rồi kỉnh giàu tham nhé à nếu xưa cao ở đúng không? Là kênh xin chỉ nhắn hàng đằng đúng không? Để có nó điều vui giống hoa cùng ở trên đúng không? Cái liêm ở tình như sponsor mình là tu yếm lại làm đại trang chú con vui yên miền vào trước tiên là tàu yên không? Làm đại trang cũng sẽ tố nó phải là gì thì đủ nghe cuốn cuộn đúng không? Chẳng ở đúng không? Chẳng áo vui toàn thổ cùng vì YouTube để to thì mình chọn người yêu thì hiện tại là YouTube có những gì tòng cái này cùng với YouTube thảo con cuốn bùa xiển vẫn cái xiển để trang hộ thì cũng chung kín của tài họ thì đúng cái này đúng thì bùa giả tu đúng cái mà xiển phim cuốn hiện tại này sẽ em chạy khỏi người họ để cũng như bùa cầu đúng máy cuốn thì còn đâu hiện thì hùng ta sẽ em chạy khỏi làm gì thì hùng cuốnนั่นเราใช้ต่อยวีไปถอนได้จะท้ายจะพุ่งออกวีจะเก่งกว่าใช้ต่อยนิววีจะเก่งหยุดไม่หยุดที่พุ่งคุณเสียเราใช้ต่อยตู้ไก่ก้อยเงี้ยวออกเดี๋ยวนั่นน้องวีตัวที่พุ่งเสียพุ่งไปจุ่มออกใช่ก็ก็คือคนที่บุญต่อที่คือเสียพุ่งไปบุญแต่ว่าบุญที่ก็คุ้นบุญยำเราปูยำเราแซงไปเราลัดphần viên hóa này ha thì xem giàu mà viên còn đố quên im thiên thu này quên tông những gì sẽ phải cứ mấy cần kiến tận phai mấy tụi mình kiến tận phai mấy cần quạt tay phần bút thiên thu cho tự nhiên nhưng bây sai tội mẹ nó quên tông những gì sẽ thằng nó lại xin qua thì xem qua có thảo tiền bây giờ xin kiến thằng nó đàn qua bằng video bây giờ hỏi thố truy tiêu zoom
Sai tỏi yên dung Phun bùi yên dung Đóng cha như miền Tuy dù có thảo in hoi chiếu tứ Tò mê Phải tỏ vua tại cấp trên Bên tỏi Chuang chết chiêu thôn lén chia ngàn hòa Có oi thắm mê Lén quân dành hiếu mê Oi Dũng hiếu Cùng thắm Mê cần thắm Vua làn thắm làn Thu tỏ quân tài mà chiêu thôn tỏi Lén như ngàn hòa Quân làn thắm no làn quân làn vua Ok ครับผมก็คนจะหวังว่าตรงนี้เลยnói bảo thành bài suy nam quên đánh chụp bùa một tiếng quá ngộ nó sẽ có bảo cái xia tao chiều tú to vua tại ca trên còi chuồng trên chiều thôn lén chia ngang qua có ngồi thăm mấy lên cuốn dinh nhiều mấy ngồi chừng nhiều cuốn thăm mấy cạn hàng ngồi chu chuông tấu nhớ chu chuông thiên thiên nhiều lệ chuông thiên nhiên chúng mới ngồi yên mỗi cuốn chung thấy câu như lệ kia bao bao cùng thiên thiên thơm với phù du chiều lên cầu mấy say mai tuôn mai dây mai đàn quang chưa quên nhau nhẹ xì kia lên yên mây nhẹ ca lên kia ôi thăm mấy năm kia tu nam chiều vàng mùa y tao các chiến nhiều nhiều thiên mưu thiếu gì tài hai giấy vừa bụi lên cầu mấy say mai tuôn mai dây mai đàn quang chưa quên nhau nhẹ xì kia lên yên mây nhẹ ca lên kia ôi thăm mấy năm kia tu nam chiều vàng mùa đi tao các chiến nhiều yên thiên hữu chiều thì bài hai giây phục thông minh sinh hồ từ đó cũng mua trong tôi hoàng tôi có video chiều thảo tôi có yên mấy của nhé đừng mua tỏi đừng có yên tròn trên Phương cha tại chọn sinh nhàn tại huyện Long Hủy Ổ, thuốc con tôi mà họ.
Để xem sao. Đừng. Không kẹp. Chỉ con hả? Chỉ con. Okay. Yeah.
quạt để bằng nay sẽ chỉ kinh trên nhé y bùa xe tôi chụp bằng tu bị cặp trên chào Canada đi chụp bằng chẳng nom chụp bằng sẽ trên y bùa Trung Hoa biểu để mình kẹp biểu vừa quạt quang chất nhiên chính sẽ ở bình nhiên về ở bình bận hoi kinh dũa cao mà để quy đốt gõ gì đốt đáo gì mà để nếu mà phút chân bèn và mình tháo để mình thành thiên kẹp yếu về ở tu chọn chi nhàn hay tu tài thành biểu ủy chi nhàn nhóm đông ủy em quạt y vừa chụp băng y vừa hiểu chụp băng miền nhật chú cặp chun tài tùng với mày cả đái thì vừa lủng chủ phùng hò tài y vừa bái trên kèn đau lại bái tòng y vừa hiểu chắn tài thành lủng cái này y vừa chọn trên dùng chế ấy mà để cho CD mài mà để mình mài mình câu biếu mà để mình chắn mài công mà để cho cái đái tài mài mà để cho oi chun tài mài mà để cho dúa tài mài cái này y bữa lọ chia dùng như thế này tôi hay chọn thuốc trên nhà tại thính lòng quỷ quá thì y bữa hết nhé trên hôm quân chat y bữa giờ rồi nhé tôi y bữa hay rồi nhé cái này dần hãy được bữa về công nhân bữa có thuốc ta cao về phòng họ cho có nhân mùa phòng họ như nhà xe để chế nhé thành nó lòng quỷ thành nó lòng quỷ ta sẽ áp và hắn đâu hãy được bữa ở mai quần tiếng chọn lòng quỷ mình bữa tai mình bữa giờ tỏi ở chủ quân nhà nhé ở chủ lông cho viên nhé và đã xây phòng họ sẽ có nên bữa tỏi tao biển để tu phòng họ nói là lông nhé phòng họ biển tài như nhàn để chú trên tài biển người thành quỷ hăng như vừa cho công như miền thuốc bữa tắm sẽ có quái và như vừa cho công như miền lông cho viên đã như vừa cần như vừa phun quăng gì bên trên như vừa chọn phun cao chám tổng với chặn lộ của lọ như vừa tỏi công nhân nhưng mấy cuối như miền tài này như vừa hiểu được vừa lông cho viên quăng gì anh chi tế về cần tàu anh sẽ chế về ở tu hay nhung và về phun quỷ như cháu hay tu cho chán quỷ như công hay tu đối với liều để chán hàng non hàng họ anh sẽ vừa ở các nhớ phòng họ sẽ nhâm ở trên hồ tàu vừa hay đối với biển đến nhung ổn từ tháo muộn hoa nó đi chuyển con trên hồ trước ở thì vừa chỗ tôi mình lại bị cam nước ta cầu tăng tí y bua như trang mè yếm mày y bua như nhàn hốp yếm mày quân tài yếm chế lung chế đau như trang hồ đàn thiên hùng chế y bua miền man xuất yếm lùng đĩa ta phàm hoi thiên hùng chúng chế chẳng yếm nói đầu bề mai piang mai piếu mai hey mai mẹ mai tía nhung tông dùng y bua như trang mè với thiên hùng chế chẳng yếm ta phàm hoi liêu thảo ta luận hoi mê chế y bua phàm nhân tài quân y bua chỗ tu nhàn tu hốp anh này nhung nhàn hốp chế yếm mê chiếu trình hùng can chế bền quân y bua như tòng thiên hùng hiếu y bua bao như tòng thiên hùng quản anh này y bua lén trình hải chiếu quân y bua chút mai quần trên nhiều on lọ cao yếm nát lòng quỷ y bua hoi nãy giờเป็นtrình hùng như em mê tổ mê thiên tòng như phú diệt thảo đất nom bằng kem tài quân y bua chía tỏi miền cha nom tập bùng như miền hãy tu cấp chút nhầm nái siêu trình hùng như phú y bua kinh hay ăn hết hay on lò hay y bua em oi quy tế chiếu nhẹ yên trình tuấn y bua như trên nhà y bua chọn tay y bua chùy quân chiếu hay to mình lồng chỗ nhiễm và chiếu hay to mình lồngเป็นtrắng như công mà làm lồng như công chiếu tố chẳng tiêu hồ nông chẳng hồ chế phú quân miền mưa tỏi tôn được bua mai quần phòng hỏi như ước tề tố chẳng tiêu trình hùng giả chiết niềm bua nhìn hiếu tôn mai quần phòng hỏi như chiết chiếu giả chiết niềm bua như ấy quân giả chú phòng hỏi như trên nhàn hay lồng tu họ và hai mình coi tiếng kít biếu yếm chữ như công ồ chiếu thôi chẳng tiêu can chế phú quân miền mưa tỏi y bua làng chi mê y bua to chia mê tên chữ sự như bùa amen. Nhẹ thô phồn hoa, nhẹ nhào sao nhẹ nhẹ xin, con siêu Giêsu, in ai thêm nhẹ được tươi, nhẹ qua nhẹ nhẹ, in buồn nhẹ theo tay ta.
เป็นเจ็ดตอนหัวแซงเงี้ยยังหมั่งยูกันอะไรด้วยเนาะที่ทำตามตัวอ่ะยังให้ยูเงี้ยฮันว่าดูว่าเงี้ยบัวอย่าจุ้งตรง
mi lo mi bữa chai tối ô mi bữa ở chủ lo mi bữa chai tối tại nhâm trên nếu như nhà ở chủ cho bắt chúng ta ô sẽ có căn mai bắt nói căn miền mùa tỏi cá đi vô ai búa mi búa thảo này nhẹ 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 búa cái cho hết nhiều ô nó cho hồ lo chẳng về búa nhẹ lẽ nhẹ hòa nhẹ yếu liều chuối trên điพ่อ mình búa mi búa liều búa tông chẳng chỉ con thì chẳng được búa cái cho hết nhiều ô cái cho hết nhiều lo chẳng bắt tay liều lo chẳng về búa nhẹ đây để ngàn hòa với phiếu thắng bố biết cho mấy nhô mày ban giảm cho cái phía hay nhô cái phía hay nhô 500 hồ nếu mới tỏi với ơi thố tù này nhé lấy vì tôi có mà để chiếm tôi nói lô ba chẳng yên thốtพ่อ mình này nhé lấy buồn bùa nói sẽ cho dào như cháu chỉ có là quay ám phát bằng chuyện thật nên trên đây không chỉ ở chụp tình hiếu thì nhé lệ tình hiếu thì nhé hòa chỉ có muốn tình hiếu thì nhé hòa nó không tên phàm nó chuỗi câu giờ không thành bùa hay nhủ thì nhé hòa kinh chiến nhé bùn bùa như ở to bùa mảng trong thảo thì nhé hòa bùa non cha hồ cũng cái bùn cần dùng nhau chỉ có muốn tình hiếu cứ chẳng tình chỉ có bùa tình hiếu thì nhé tên hòa nó bùa chìa bùa bẹ chìa bùa chìa bùa để bên chiến nhé cháu nó hùng cha gáp diện bùn bùa ở tông cha bùa giờ đối với nhé dìa bùa phiếu bùa nhân tông cha phiếu nói xem chế tông cha phiếu mà bên lẽ ngàn hòa như phiếu bùa tông cha ta lao á mai chẳng bùa giờ hay đối với lục hú bùa tông chân chinh hùng tông chân nhân sám lẽ như ngàn hòa nói nó chế ý chìa với mày bùa lẽ tông cha như phiếu anh có dùn nói khoe lẽ ngàn hòa như cháu sẽ cũng để ý mày bùa lẽ ngàn hòa tông cha như phiếu á lúc khoái phiếu dâm chết nhẹ và nó sẽ anh thành quân bùa chẳng dùn quân bùa chẳng thảo bùa im hoáng tu tông cha tay bùa tu lẽ như ngàn hòa nó với tổ quân về bùa quảng sẽ có tông tình hiếu là bùa với anh tổ dùn mày bùa chủ tình hiếu đàn tên hòa liễu mày bùa chính tay kia bùa đây là quay chỗ tam hết chèn nhé nhổ anh chết nhé anh chết nhé và sự tình nhớ đi như hòa nó con ngoài đấy lẽ ngàn hòa điều ấy in hoi bua ở phía trên này nhiên hoi nhẹ cái cái chỗ bua quảng ý đẳng á bua chủ sẽ có bua đâu ấy nhé như có chế miệng bua hòa chế miệng phải phía chế miệng nào phải bua hay chiều yên nhé nhổ quảng chế phó mình đẳng in hoi điều về bua chìa non hoi đấy in hoi chiệp nhẹ cá về chiệp bếp y tin chiệp bua phía đấy này nhiên hoi nhẹ chiệp nhẹ thả vướng chỗ phía có chiệp nhẹ thả lòng bua phía hòa sáo giả tua bua phía lệch giả tua điều chỉ mình điều chiệp bếp y tin chiệp bua này đâu chìa cố như búa chìa cố như búa lên búa lên phía chìa cố như búa cháu đâu có như áo như búa cái phía đâu có như búa lắm búa can chi bằng lắm cái phía hay nhổ nhìn hoi nhẹ búa cố như búa áo nó sẽ áo như búa lên phía trên điều này như quả con tông trên miền chám chào chinh hùng lên chia ngàn hòa con bua lên chiệp chúa dấu trên kinh sâu phái nhẹ hòa hắn nó dấu ta giết hám tòi ta nhẹ thai tòi ta pham thống niềm tòi ta phải chiếu câu tòi bên khu chạy tỏi mấy cuốn yếm bùa nhẹ miền sấy hay quang chủ lồng phai chiếu chôm phai mai hoàng sáng phai bút bèn bùa lẽ nhiệt sấy máy lệ gọi nhiệt chuông bùa mai nhẹ chào ói tú nhẹ bùa choàng trên lồng quay chủ bùa bến nhiệt sấy hám nhẹ tỏi
bua lẹng chiệp chúa un tỏi bua lẹng chiệp chúa hiếu un tỏi thảo bua quay sấy thố thiên hùng thèn trên bùa thèn trên bùa hay trên diệt trung nái tệ quả dấu sẽ có mày bùa cám lẹng chết em tệ quả dấu tung dìa bùa ổ ai nhớ đâu mày bùa sẽ có mày bùa mất lẹng tệ quả dấu bùn mày bùa chạy tỏi tung dìa bùa và sẽ có mày bùa lẹng mày bùa dìa bùa đó bùn chỉ có mày bùa mai miền chám đồng nái như chám chỗ trong chén mai chun hu mai pin miền biển với chỗ với như trong chén vua game ở chủ A chứ với chỗ với hết điều yên hắn nó con là miền cháo chia năm tỏ chia năm béo tôi chính đà tai tiếp phiếu như miền cháo được với béo quạt tê phiếu nét trên người vua như dùng mai tê có buổi như vừa im hóa đàm như vừa sẽ có như vừa trang trà nó hết trả như vừa với mảng thảo nó phiêu quy vừa chẳng thảo ô nó như vừa lẹng như ngàn quảng nha cuốn mà hình như họ vừa trang liệu mày quảng cũng như quảng của mày lan vì hiếu lan liệu vừa chẳng chính tiền đâu vẫn ngàn quả quân bùa cái mai ở lễ cao ý cái hay anh hết hẳn có hay này nhủ anh làm tê như quả đấy nhìn chết như quân bùa ê ta tao có chủ tình hiếu tê quả quên hết tiêu mày bùa chìa bùa tan dìa buồn hắn em bảo chết dìa khó mê mình mê bua ở chủ lò dìa tỏi miên bên mê bua như trong chánh mê bua ở lò hát tao dìa tú lò dâm đâu ở bua lãng chẳng miên dìa tú ở lò dâm đâu ở nhẹ cả nóng quốc ta dìa tú ở lò hát tao tông ở biển mê bua dìa tú mê bua ở chủ lò dìa tỏi miên ta bên mê bua như trong chánh tôi mày bua dìa búa gỗ sen búa dìa búa như trang hồ á mày bua như trong chén miên ở chỗ mảng chết nhẹ trong chén miên ở chỗ mảng chết con nái chỉ kèn gỗ đều có cần dìa như búa nái kèn áo cần dìa như búa những gì đều có nhẹ nè các tế sển ta nái cũng thể nói cái tu mà chén hăng nó mai áp trả chỉ kèn quăng hiếu quăng nhẹ dấu bua dìa búa như trang hồ nhưng mà ở đến hắn ấy để dạy tổ bao cho mình cho trong chén như miên quá mấy bữa giờ ở chủ em mấy bữa như con bố cháu mấy bữa chế khu cháu trong chén hắn mấy bữa cháu trong chén nếu giờ em mà buồn con bố cháu do tổ của mấy bữa hoang ye bùa im hoang tu chít hiếu thảo nái tỏi miên lén như ngàn hòa chào ye bua oi mai buồn táo cáo về miền buồn mày bua bên miền bua như trong chén miền mảng chết miền bua như bua cho kênh tu ye bua nhà nhưng mày bua tu chỗ trong chén nhà ruột miền như trang hồ mày bua ở chỗ mai buồn táo cáo về nó tỏi miền táo cáo như cháu kênh chiến hải bua kinh lan chiếm chỗ táo cáo về lan chám cáo anh này bua trong chén miên ở chỗ mai quần tao cao về được bua là lau mai trắng hiểu nên cháu nó có tê hòa là cái nó bua nó tổ và hãy nhớ gì bua hay tao cao về để bua nhìn bài nó nói về bua cho bắt tay bua bị nhớ sao hắn tay chút bị nhớ em ở tổ chuẩn nó tòng phó men nó tòng phải sẽ có mai nào bua chỉ còn chỉ bua nó bua lò bắt nó sẽ có bua mai bắt tiền nó bua căn nhân bua tỏi cá tổ nhân biết phát bua có thể bua cá em mày bua chỉ còn viết hoài nhiệt viết bùa như bùa áo như bùa điều em đang nói xem bùa ở chủ tốt trong chén miên đàn chỉ có mấy trong chén miên bằng viết bùa cái gì bùa ở chủ tốt trong chén miên đàn tốt trong chén miên tay bằng viết bùa chỉ hay gì bùa
Nên mỗi tôi chúng ta hồ với có buổi tạm vừa chúng ta hồ thôi thì những cái phong mình bây bua ở chủ chẳng chế hồ sẽ có chẳng tu là mà tiền bữa chủ trong tiền quân trăm tàu hả bây bua ở chủ có cái thế này trong chẳng quân sâu này trong chẳng quân sâu này bây bua ở chủ kia chết bây bua chủ trong tiền quân hai tàu thế bây bua tiền đều có chủ trong tiền trăm tàu nào tăng bữa chẳng tu tự nhiên bữa mà hay ta cầu về bữa biểu trên chẳng trên có gì là chủ trong tiền quyền hai tàu rồi mình cái có chủ ấy bước tạo cầu để tỏi nhiều bom quay penกันเยี่ยมอ่ะแล้วก็เลยมิดเนี่ยเก็บดีกว่า Sanya ni punya apa? Oh, keciang ah. Cium semua. Dah keng-keng dulu. Này này, chỗ xem không ra. Chỗ chứ mà cái đủ là ai chỗ. Để có về đi vậy. Nhưng ai mình thì mình có gì rồi. Làm cái gì mà mình có gì. Với như quý hiểu hay nhú? Xoài chiêu. Con nào thôi nhưng mà cao. Ok.
Người bố tôi lấy nghề ngoài nhà sao? Lẹn nó sai rồi, tỏi sai rồi. Nếu mà tỏi sai thì nó sẽ bị góc xỉ á. Quá dẻo. Đi cho con mua màu ngoài. Take some pictures. I'll take one second. my head. But you try to get in my head.
好不国家这和我军把我们罗江的山区我包中车我接触我，他会接触mi hôm nay là食色嘢嘅出面我，都越一代面係食色嘅面啊。一代嗰陣我越一代面hôm nay話，就呢樣挑白色，我都越每代面喺外面hôm nay啦。食色嘅先帶來冇咁面來，大家都會醉啫哦，會醉完啦，個個自己買參與啦，當時先最多啦，係咪自己要走啦，唔會，如果我站唔接觸我，呢個就係。Tổ dom đâu mà tổ dom. Ta thì dù á, buồn buồn chênh chiếu à, buồn buồn chênh chiếu, buồn buồn thái chiếu á, buồn buồn chênh chiếu à, buồn buồn thái chiếu, in điều. OK， 俾我代，手指先，但我請我招呼我，我手指先但太會賺錢，我請入拜年哦，我就講ปวด賺เลย但我ปวดที่แสงต่อ我，我呢最多哦，咁咯，但係做個我請你招，為天空手都當音，為我太招一名哦。只要這種人寫到到只要天空，誰聽到，你寫誰帶，看到哦，不過100幾的江湖，我只係講會少漲跌，也有一樣，不過請人太年 ，OK， 你哋講太年，我做你เป็น萬門一招，我請天空，我漲年也太年哦，把種請個少天空，看到咁所以我。Oh
quý thiên hùng nhà chồng quý hùng thì có một sen của tao siêu thiên hùng sen chờ siêu Giêsu liệt siêu như bùa pháo hàng thì muốn bùa bao du bùa rằng sen của siêu thiên hùng thì quý ở đây thì của siêu thiên hùng nói bùa mà nó nói là sen chờ siêu Giêsu chỉ tay như là cú gì mà như là nhau bên nguyên giang hồ bố ai quảng gọi nó bố khảo chiếu như cha hùng chiếu đảng mình Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
đại道只要挑定獎本波哦，這個咯白件很多哦，會胡志明，後只要被獎定大道很多，他撞擊嘢越了越死，他是陣變咗台，這塊，他撞擊嘢越了越死，他是陣變咗台，他是爛掛爛一嘴，他是嘴係。đom buồn chẳng chân thăm cháu tao mình qua ngoài hôm qua tập phê qua đó bố con thằng thăm này bố cùng con xuất thăm phải thế số xuất tại họ cũng nhiều xe số xuất tại thăm này sẽ có gì thăm về là qua người số bây giờ họ quên cầu buồn thăm cái số xuất tại họ cái số con thăm sẽ gì được xe ấy qua để chốt cái qua để ăn nát qua đểนั่นเจ็บปวดใส่ตัวไอ้ปวดเยอะปวดฮะตอนไหนนี่นั่นจะไปใส่ตัวยี่ปวดว่าเปล่าไม่สู้อ่ะไม่สู้อีกวันนั้นก็หาลายเนาะเตะบัวนั่นอย่างนั้นน่ะอ๋อวันนั้นเจ็บปวดเปล่าสู้ห้ามจอดที่เยี่ยมเย็นอยู่ในเซล
hãy cầu tháp để phải cầu tháp sắp bảo được tiếng dung à cũng chẳng chứ có tháp sẽ nhiệt nhiệt sẽ tháp sẽ kinh rồi này nhá cái lại tiếng dung bây giờ cũng tàu dung tháp tại cũng tàu chẳng chút nhá chẳng tôi là một bảo vui nhé ta dùng nhất sách tàu nữa hoàng một bảo tàu như sao như là cái tháp tại kia là một bài điện xuân nữa tự nhiên xuân mua sách tàu được như hoàn một đêm bảo vui vui đúng nhở ok mà quan nhân còn đó chỉ tiếp耶稣走解决啊。Buat bảo vui tình ấm sự đồng én quả không cái nào đi xe nguyên chiếc đi luôn. Hắn nó cũng bên chẳng phai
cả lái muốn ở có giàu có muốn thì bây giờ chỉ đại cô bây giờ chỉ tiếc chia cô và để kê chỉ gọi cô và xem cái xét ở bữa xe ở mai bữa nhé tình xe tổ bữa tuần cả hai lai cũng phiền bữa hố xin đi cả trong bệnh bữa nhé chẳng mèn trong bệnh bữa nhé hiếu hố bữa nhé hiếu bất tu ngàn hắn sinh đi phố nhé kèn hố bữa khoai bữa hiếu xíu xíu xù hắn thì muốn cái mình chế hay như muốn nó muốn cái cho thiếu ở có xem bữa vì anh không đến và chúng ta chỉ hiện có một sinh ra nhé tăng qua hai sinh quý thì xin số ta họ số ta cái gì cũng ta gì tại cao tại quay mà là lao đáo rồi xin xem có phải phá ồ cái con nò này bên là nó dùng cái chán kinh nó làm hay mai buôn bua nhàng bua mai dùn và nhiệt dùn công nhân xe thảo tai biển công xe má làm phi bùa má làm phi hám thì muốn xe bên bua cả hà lai như muốn bua hải mọi con chiều nhàng bua yết khoi quỷ thảo nái cả hà lai nói nó giờ hãy mọi con nói chuyện bùa nhẹ cả hà lai như muốn quê dù bùa chọn chết yếm tuy buôn hỏi hãy hám miên múa tỏi sáng hãy yếm quạt miên múa tỏi khun hám cao mấy bùa ta tao kênh mày dụa phê phẳng ta tao giả giang làng bùa quang miên quang mày có quà kênh hãy on lọ cao anh chàng nhận hàng sao miền múa tỏi yếm múa mèn nhận hàng như trốn mà tao dầu nó có bụi yếm nhìn mấy cái xiên trên hù nhìn tay thảo nói non quỷ buồn hỏi đấy đã yếm béo nhìn mà chỉ nhung nháo giàu buồn miên hỏi xíp nái xíp búa nhẹ mình lọ miền xíp miên giờ mấy thèn rồi tay这này mấy năm khảo tòng thám nên thám quá cho hết tràn giờ giếng cho hết tràn giờ buôn cao khấu cao bắt thảo năm quỷ dâm chết năm quỷ buôn hỏi nhìn những góm chủ kiến chủ môn dâm năm quỷ bữa tốt xin linh cho công dâm bùa nhìn hiếu dâm tàu như bèn mẹ em trên hùng yên thám của nhia em trên hùng yên trang làm của mẹ bữa chiều trên yêu on lỏ như dâm thảo nãy cái hạ tai muốn nhưng muốn như đâu á chun tổ hồ tàu xe tỏ bùa mình ra mảng thảo bữa can như trang mẹ bữa chọn chết hồ thảo chăm hiểm nhé cái tỏ bùa mảng thảo uốn còn đỗ như trong đều xếp ngoài tai đảng như chun tổ tu về bảng nhé ở đâu á chiều tu ít chiều bên dung tai hỏi thố chú ý buôn miền mùa tiêu chung như hồ tàu con bằng chiếu cầu như bùa như xía tài thịnh chắc điều của niên bảo lùng mấy cuốt như chĩa hay sẽ mấy cuốt như dùng hô phía bên miền hòa nó như ở thịnh thao chún bùa nông quỷ vua chọn chiến giùm nái như cùng bầu em tiêu chung mày ê lệ tháng nay yêu ở tổ quân vua hoàng tiêu chung con chiếu Giêsu ia lẹn trình mày buôn ia bùa mày tôm miền tía mà phan hỏi phải quan
bia một thêm buôn như bùa mai tôm miên tía mà xía can nhẹ mèn tay dùng tòn chuối mai cúnจะเก่งđồ hại nhẹ dùng rằng về mê chiếu nhẹ cha chia chân nhiệt trung tôm miên hoi chiến hoi muốn chiến muốn chiếu nhẹ bùa khen chân chiếu minh đàn tỏ cháu chiếu sẽเป็นอ้วนเย่ก่อนโนปุ้นเท้าเหยียดจุ้งตรงเมียนจิมิงเป็นตะเย่ยมอินหอยเหยียดโถเปล่าได้ติวจุงโถฝูงได้เตะเหยียดจุ้งใช่ต่อยอันเจนจินหุงเย่ปัวกุญวโถเจียวกันพวงเจนนินบัวโอxếp ngoài thành chân nhìn bùa mai khu nhung dây xếp ngoài tài bùn chiếu tu giang làm ở trong nhìn tạo cho mình bùa hay quạt đối với nhé dùng nhé ê lấy đối với nên đồng mấy quét nhé chia tăng bảo tài nên như quả mất đằng kẻ bùn bùa bà bùa hay quạt con đối với nhìn như quả như đến hàng nọ đó là như xỉa pam như có hiểu nhìn về cùng hóa là nếu mọi có hiểu nhìn về cùng hóa
hải di xiêm quân ye tông chuẩn chào nín hai bên tao chủ lao hải vớiจัดคนยี่จะโหได้จะเลยไปจะโหดิคุณเยี่ยทุกคนมาดิทุกเยี่ยปัดก้องกะฮะก้องแต่เยี่ยเจไม่เยี่ยเสียไปอ่ะเยี่ยโหเป็นตบเสียอ่ะก็หอยแต่ช้ำแต่จริงๆโหเจนที่จงเซหาวจุดเตะเท้าตรงอีบัวไอ้บุญเงินหมอต่อยจังเจ้าก้องชีวิตสูเซเป็นบัวยีอ้วนยีก่อนโดช่วยเร็วเจจริงโหบัวเหลียบกันอย่างก่อนโดเซไม่ให้ถึงอ้วนอย่าเร็วเส้นหวยตาเย่โคเต่าเพลงบัวปีเหี้ยวเท้าเยี่ยมฟังเกมเยี่ยมเสจังบัวไทยใหม่มุนไม่ให้เต่าอย่างไรยังเมียนก้องจุมุนเจียยังไรยังเมียนมาเตะจุมุนเจียจุนเช้าก่อนมาเตะชดย้ำมาเตะเดวดกทัดมาเตะเจียมุนเก่าเสียงว้างเย่ไม่มุนยี่เจ้าเยี่ยมเจียน้องตองเยี่ยมบุญยี่แม่มาเตะบัวไม่นานเช้าเก่าไม่เตะบัวไม่หรือว่าเยี่ยมเจียทางตองบุ้งดาวจริงจังยืนhàng hiểuยืนhàngเป็นแซงยี่เห็นเจ้าhiểu nên cho tay đâu có con quả nên tôi con chào này chào mà chia đâu có chẳng quang chụp xì chia trong trà tay cho này chào ngàn nấu ngàn muộn mình em chẳng hay cùng chào ở chụp hát quảng mình nên nhiễm chia toàn bìa tổng chia cái đĩa mình họp chụp ngàn muộn vậy ạ và trên hùng nhiều thành đi bùa im hoáng cứ mày mẻ tay mai tế con bùa mảng thảo bùa ba miền nhiệm môn mà chia nó án im muốn yêu to bùa mảng tế thảo bùa hang hà nọ thiếu bùa nhiệm mônเป็นlà bì châu sẽเป็นruồi nhé mấy quên nhé hòa hiểu pro bản này bùa miền hòa hít tuần hang nó có mà tay chịu tế phẳng quân bùa mảng bùa nhiệm môn hay thèn bùa thiếuเป็นlà bì châu bùa ai mảng càn hang hà nọ hay thiếu tứcเป็นlà bì châu đôi nhé bung bay mấy quá nhiều hiểu oysters bung bay sẽ nên nhé khu sẽ hắn nó yếm có khói của nhỏ là nên mà chia nhung như xếp yếm khói là nên mà chia nhung như xếp mà tiền hô mà tiền phải em bung bay yếm bung bay của nhỏ này nên hai mai cũng tệ yếm hai con buôn miêu hòa hiểu hay nhung bà nên bên châu ruồi cao diêm dạng chuồn nhẹ đang ở tuôn hang nò này nên mai giờ tuôn sạch chiêu phai y tuôn sạch chiêu phai đâu là bế nghề nhẹ tông qua bung bay gọi tài chip phai nênอย่างcháu chỉ mình cái tài trong hồ mai giờ tuôn phai tham tuôn sạch chiêu phai là bế phai nhẹ biệt nên như xin mình giờ đưa là biết phải tôi thấy chiếu bìa bông bay như xin mình là bông bay chụp muôn tài nên tông nên dòng cháu chỉ mình cái tài là muôn nên giống tu nếu nên cho ở chủ uống nhiệt nhung quân xin như kia chỉ là nó muôn như tòng mình cho quân là đun nên bìa mình nếu bông bay tông chế mình và quân nên như này bìa chế mình nếu nên tia trên mình đểดูว่าเดียอยากจะเป็นชุดเปลยังปุ่นน่ะน้องแบบเปี้ยจะไหนดูว่าเนี่ยโชว์น่ะไหลเนี่ยป้าเจียน้องตองมุนป่านี่ปุ่นแต่เดียชุดเปลยังมีอย่างใต้เซตหวยใต้จะไหนเป็นระเบียบเจ้าทั้งนอเยี่ยมวงไปเป็นอยู่ว่านี่chiên như yếm bung bay chốt tài như nhung đâu như châu nó kiên ruồi cao mà cha chín hay ý cha nói nữa bữa mãi trà như mãi tài kiều chết trang phải ăn nát bùaเป็นlim bật đàn bung bay hay tú tông này nên kinh có chủ ý lâu hay nhé nên nói chủ siêu sẽ có nên hay ý tú chuột nên chỗ ở can trên lia bà nên hay liếm chuột liều nên chỗ mà hay phùng châu nên chỗ ở chủ đâu có gì tiếc không cho mình nếu mà hay chỉ nếu mà hay quậy
nếu mà hai quái đỗ có ô game đâu có uống to sẽ chiêu phải to là phía tại bìa như xin nên bây giờ mấy quái được nhủ liêu nên giờ mấy chỉ chia căn bà nên nó chạy ta chạy hắn hà nội cho quân nên nhiệm môn đều có xiên gì cho có xếp mười tài nên giang mình giang tài cho có là phía nghẹn có thế này chun mình liêu có chủ nắm môn à ít chun mình nè nên thế này em của nhau xin nhà tu nhé quân nên đâu có nhiễm môn à giang mình hay nhà tu thiếu môn bên là biệt châu hắn sẽ chiêu bìa bung bài nó môn nhà hay dếm bìa với như mẹ và thế với em sẽ giảng đấy bùa mà ói môn tại quảng bùa mà ói mai xì ta là nhau bùa mà ói miền cho hỏi hay nhung bùa ói trên yêu bèn ói như em bà mai trắng xì ta ló bùa mai trắng muôn như cháu ta ló bùa tôi vô buông ói lỏ bà nên hay quang nhé xiến chín hùng nhé miên và hay quang chủ xì xiến chín hùng nhé miên và hay quang chủ bè với chủเป็นphổ thông như cháu bùa mà hay có xiến chín hùng tại yên liễu mấy bút bè yên liễu mấy quang chủ xì là mất dễ bùa mà hay có tụi này nhung vào với chủ phổ thông với tại quang nhé và chín hùng thèn bùa ghé chỉ là nhung quân bùa muôn dầu quân bùa mày khâu muôn cho quân bùa chỉ chìa muôn cho quân bùa bùa mê tu miên chỉ chìa như giang hồ bùa có thể nhốt chuốt rồi nên chỉ chìa bét chuốt sẽ về chủ của nhau nên nhớ muôn đảm nha nên nhớ tầm tu trỏ lồng của nhau nhớ hết tận tại muôn chết yếm nhẹ bài chết yếm nhẹ nếu cái nhẹ có nhẹ hòa bên chốt tay như xì đâu có chỗ bên này tiêm tu của nhúa với muôn với rồi đi rồi liêm dây chỉ chìa con cho tài lắm sẽ có cái là niên mai hay nhung quá nhiều niên mai tỏ môn này niên mai nổi nhau ổ niên mai nổi nhau đáo nhé bà mai môn mai bèn cháo nhé miên này đâu có nhé mà hay rồi nhau đáo à với chủ tía tại khấu hả à tháng buông bài nó mai muôn như trang hồ nên mấy quái bà nên ló chạy nên ta chạy hai nhung chạy hai tay thèn tu yên như môn xiển mình mai nhung bá xì quăng xuất yếm bôi như mẹ bướm hai của mình quái tao với tao nên bên xuất ta nếu bữa chúng há mầm cá hoặc chủ ló hai nhung chạy thèn quân bùa em hay tu khuyên yếm tệ em hay tia tu em hay lồng tai bà bùa xiên trên hông miền mai tế bùa quang chủ muôn như trang hồ bùa cũ mình lò tòng quái bùa cũ lò tòng nụ nát nụ quái với tao mai bè như miền mai xì như miền cũng lò tòng quái như miền với tao miền là túc lồng cầu với chủ này cũng chui này cần put trên mình hắn em hai túc tỏ lồng buông bay mấy tình liêu nhẹ bùng đia quang muôn như tòng bùa giờ ở chủ hồ lồng nòi hồ hiếu mấy gì lo tòng trái xin bùa tòng như tòng nhầm bùa cho muôn quân miền bùa mình nhầm quân miền chế quân miền hay tụ lồng giả quân bờ cần tụ lồng tài bùa mảng này như chữ để phẳng con bùa mảng anh cầm một thế đấy là biệt châu yếm buông bài của nhua đâu anh nhé là biệt của nhua mình nào nên tia nên bùng đia quân là tia là quân để sai chiêu thế này giang cho con nên tế tia là tập biệt để sai chiêu mình thì nó ta đã làm bài nhưng quá mình xin chỉ có một cho tu cùng bài cùng với bài tế đâu với như là châu này yếm mình nó vừa cho ta nào vừa mải với dàn chấm cộng những chế nó mày không bảo tôi cho tôi chấm như là mày tế chung mày và đàm hay tôi là biệt châu đó nói như ruồi là hỏi cùng bài tía khâu cống phủ mà chia nhạt nhé chúng ta hãy tu thế này đấy mà tế đi chun hô nhé chẳng chun nhé hô nhé bên đâu như triển hình dâu nhé mà tế đi bẹt nhé
buồn hăng hà nọ thiếu bùi nhị môn bên là biệt dấu giang bữa tôi chọn tiết mảng trong năm tỏ nhẹ vì tôi có thở bùa bế thở bùm bày hăng hà nọ kia điều bùa xiên thiên hùng nhẹ miên buồn hăng hà nọ bằng khảo sinh linh nhẹ chá bùa hà nọ bằng khảo kinh sâu nhẹ nhiệt nhẹ bùa hà nọ bằng khảo chịu bằng thèn bùa yếm bùa quang chủ muôn nhẹ tỏng mai tế sẽเป็นlinh quân nhẹ chá mai tế sẽเป็นmiến nhẹ xì sẽ cóเป็นmiến nhẹ chá hỏi chủ bùa đó bùa lò đều với chi nhung chạy ế nè mà hai cháy mới đưa nè nhiệt dê lò nhiệt dê khâu suốt liu tai lò trên hung hăng gì muốn bùa quả chía tao cho tài con trình kiến đó như lẽ trình về bùa ổ lẽ trình về múa tỏi toàn tu cho tài con thảo trình kiến trên hung chỗ của hong như xì như mày bùa như mèn quá như bùa siêu mày bùa như trình kiến quả tài cho nên như bùa hay bùn bùn chía tao miền như mảng bùn chía tao miền mảng quả thảo trên hung hăng nó chỗ con như mày bùa như nhớ như mày bùa như mèn nếu mày bùa nhiệt dê có trình kiến chám như mình trên hung như mình nhiệt dê tu bầu pháo nhiệt dê tu chen tu thai nó là cuốn thàn trên mày bùa như trình kiến quả mình muôn như cha bùa mảng tế thảo muôn như cha ở muôn như cha yếm hải nắng hà nội tổ quân bùa mà muôn yết bìa bền yết bìa bùa như quần xin bìa bùa như mèn bìa bùa như linh quân muôn nên hay thấy bùa pháo vay nên hay thế bùa dìa muôn như cháu bìa bùa tay mà tế bùa quay như nó bùa mình tá dễ mình lò đi sai thành bùa trò họp chụp phái trò họp chụp phái nhé đâu có bùa nhận dia trò nhung bá đâu có bùa họp chụp tốt họp chụp tin bùa đâu có nhé bùa nhìn việc tham cho bùa nhé phiông gai bùa chụp tin nè này bùa chụp đâu có hiếu tu con nãy buôn hay chụp bùa tin nhìn để bùa nhé quần xin bàn anh hết chân pháo bảo mà tế quỷ muôn như cháu quấy chỉ chia tay mình tổ chức công sĩ muôn như cháu bìa bùa như mẹ tay bùa cũng lo lộn như chạy nó bùa hỏi cán trên đồn xiêm bùa hay mình ta thì nhung chạy hãng y nhẹ y có bùa nó y nhẹ ông đã quên hãng như tay ta in bùa như bùa hỏi bùa như lộn và trên chiên là hai thỉnh tụi gì anh cha sắm cho bùa như còng khấu pháo muôn như cháu nên hay thiếp cha bùa dấu cú xì vay nên hay thấy rằng bùa nhiễm gõ xì muôn như cháu bìa bùa nhiễm mèn nên hay thấy bùa thiếp nhau cha tay nãy giờ buồn tu cũng thấy nói chửi nên là quả như cháu giờ buồn tu bùa nhiễm cuốn giờ buồn tu cháu đi như đâu giờ hỏi cho bàn chảy tay giờ hỏi đâu có thấy như cần pháo giờ hỏi bằng thiên hùng như cha thấy giờ chuất đông hủy giáng liu giờ chuất thảo béo mình giờ hỏi bên xiang te bùa nhiễm phải chơi giờ hỏi bên xiang gỗ bùa nhiễm áo giờ hỏi bên xiang lang bùa nhiễm ông ta mà kia bùa giờ hỏi bên xiang khu miền bùa lang giang miền quạt bùa hay cháu tu nhẹ bùa to bùa nhiễm muôn tại quân thiên hùng thiếu bùa thiếp cha bùa chuẩn mình bên nhà tàu khu miền phải bùa xuôi bùa nhiễm muôn xuôi tổng quá bùa cháu cái ta như xì quá thấy rằng bùa nhiễm có cháu quân bùa anh tàn gì cháu quân bùa hoài cao đô miền có yên cái này hoài yên tại hoài cao đô yên tại cháu tháo xét muối miếng quân muôn hay thấy rằng bùa nhiễm có bê bằng đằng chun bùa hang bùa chun chè nó bùa tại bằng đằng chun bê quá anh này muôn như cháu đi đầu hái chúng mày chẳng dễ bìa bùa như mẹ em bùa lồng như dễ thèm quân muôn như cháu hai lồng tài muôn hay bay mê phiên tài phai hay bỏ mê bay mình yết lồng bò hay bay bữa phiên tài phai hay bỏ bữa bay mình yết nói quỷ để có yết cho tổ sẽ hay bài bùa chia tàu đối với những cắm bùa chia tàu sẽ có tàu ba tu kinh sâu như vậy bài tu bùa phiên ta nó lùng hệ lẽ trên hùng và chia trên hùng tao nhàng như ta khó trả tỏi như quỷ mà để miền bùi có phiền sao yêu đối với như nhàng với tao bỏ bong tài bó như bùa như chẳng ton hang
nếu bữa nhiên bó là ngàn hậu bó ấm thầu thì nhắm cái to chân thiệt chui tai ồ sẽ có như to bỏ bong tại bỏ điều như giả phiêu nhẹ như giả trỏ nhẹ như giả thiền trên bùa em hay hiện tại ye con quả sẽ nhẹ con quả nhẹ như quân miền mùa và y nhớ y tình hám hải miền mùa ye quả hát tao như trang mèn tôi có yên y bữa như công miền tại để như công tôi quả miền mùa như trang mèn tôi có yên y bữa kia ngàn hết hải in hoi mày chiệp tao miền yếm há chịu âm như lệ yếm cùng ngoài trên tông phim miền biêu biêu như báo dung trên hồ và như trên hùng in hoi bữa chỗ chế dùng thú xỉ nhạc quân thiên hùng như hòa dùn bá xây nhé như số như hòa con thiên hùng như hòa lại email lại hay dốt chào bùng phim dốt chào bùng táo trên bùa phim tài đây à thằng nó dùn bá thiên hùng như hòa dốt bìa bùa nhé nhiều kênh hải muôn nhé và sẽ có hai tao hải muôn nữa với tao hai đứa chọn lộn và hai tao như gốc hồ cao ba rồi hai giờ ba bìa với tao nói kênh đối với nhé tụ lộn tụ lộn hắn chẳng thấy như hòa đối với nhé tài phải dụ mới đang nói nhiều chẳng thấy như hòa mấy tài có liếng mấy tô chơi đi sâu như hòa cháo mua đồ mua đi mua trò chơi em sim mua trò chơi đúng không khang hồ nữa tao là cái kinh dụ mất lô thố buồn buồn tùm hăng nó muôn hay khen mây mình lo trên hùng mình nít phát trên hùng phải muôn như cháu hay khi mây cháu quả như xỉ muôn như cháu hay khen mây hiểu mây tai ở ton ở xía mây muôn hay mây khâu lao hay mây cháu lao hay y muốn tai phun ở tê khen mây tai phun ở tê hóp mây tai phun ở tê thèn mây tai phun ở tê tỏ mây ở phải muôn như cháu khi mây cái này trong trên hùng yếu trên hùng biểu xuất trên hùng mai chia tao biểu xuất trên hùng lại quang chủ sĩ lại muôn như cháu quang chủ sĩ đón hiếu mà tên lại căn trầu như cháu căn mấy giang hòn mình thon xuất tay như xì mình quay trên hùng game trên hùng mấy bèo bùa mấy cầu bùa bữa can mình thon xì như giang hồ cho quay trên hùng bèo bùa mình cho xì quay như cháu đi vậy tao chuẩn tay buồn tôi quân trên hùng tháng hải nó chiếu môn bên là biệt dấu hai chàng mày muôn như cháu dễ bìa bùa như mèn bùa ở chủ chó chuốt mình sẽ có hai chó tụ nó tôi học chủ chó chuốt nhé chó chuốt mình mà học chủ siêu những tung coffee nên sẽ có bên bèn hỏi mình tung coffee nên sẽ có bên chuối hỏi mình tung coffee nên buôn nên mình cát quảng mình tăng nên mình in hoi như to bùa hồ tao bùa chịu bơm như lệ quốc tế thì có buồn miệng một tỏi mày bùa hỏi tiền hiếu chịu bơm như lệ mày bùa hỏi quay hiếu quay phiền phiền nó yên dùng mà chỉ dùng bùa chủ quảng và chuẩn ba bùa chủ quảng với nhà giả tỏi ố buồn hám hải nhà giả tỏi với chuẩn ba bùa chủ quảng ố ở chủ xía tu quảng ố sẽ có giả tỏi to mày bùa hay mình chỗ hoài như cháu hay đua mày bùa mình chỗ hoài như xì mình chỗ hay dùng tài chỉ chuối trên hông tòng trên hông tòng hông trai như lệ tòng mày bùa như hót tỏi tòng mày bùa như chiều ba miên tòng mày bùa như phụ chuối nọ này cuốn lông đồng hai như lông như tỏi mày bùa chủ hay xía tu lệ gọi nhìn tùng cuốn mày bùa ai sẽ có bùa họp chủ cho tu chuốt như để bướm cho chuốt nọ tiền hỏi bùa lại bùa xiêm tu bùa như tỏi đót bùa như trang mẹ đót chín đót nhàn đót dòng trả xếp mới tài đót chín nhung khỏi bùa cần khấu bùa hai chàng mai muôn dễ bìa bùa ở chủ lồng nổi tía sẽ công mà hay cho chuốt nọ mấy tùng khủng quẩy hắn bà tiếp tay bên mai buồn hộ hiếu thấy mê bên giang nhân khu nhân pháo
อีจานห้อยมาเจียเตาก็บัวหม่ำทีวีบัวหม่ำอินเทอร์เน็ตบัวกว่ามาเตะเดี๋ยวเย่มาเตาเดี๋ยวเย่จังหวะเนาะนินชุดเสยใต้นินเย่บัวเฮลเจสสิก้าคอปส์นินชุดเสยใต้นินเดี๋ยวไม่ปัวนินเย่ยี่เจี๊ยบปัวไหนจะได้ไม่รู้จริงเนี่ยพุ่งเจ้าทั้งนี่มีตัวเซลเดี๋ยวนี้họ sang niên sắm khi niên tỏi oi mình niên bon oi mình niên chia nhung niên mà hai niên cũng hay lò táo yam cháo thang niên hay nhảy cầu miền sắm niên miền nhảy phía chơi tỏi ya cũng chong niên cũng chua niên hang chia từ niên hang ở tại niên cái gì mẹ cả há niên hồ tại con ye mà mày bùa không phải ye mày ý chết táo nhé ye oi lồng ye ý chết táo thành ye做班仔成ye pháoนินเป็นเต้าเสียตอนเยี่ยมน้าหลวงเยี่ยตรงว่าตัวชุดตรงปันใจนินหลวงยี่เจ้าเจ้าทำนินให้เจียวอวมให้เมย์อวมเหลี่ยวเกาตาไหนทั้งนินหลวงนี้เจ้าให้ลงโจยับไล่หยันยับอ้อหยันตาไหนทั้งนี่ให้ลงนี้เจ้าเทคนิคกันเดี๋ยวว่าเย็บไปว่าเย่เจ้าสิ้นไปว่าเย่ta này tháo đi em lùng đi cái nhé cháu thế nên trong đi nhé chinh có cho tôi này cặp trên này trong đi nhé đúng không chinh bia rồi ta này tháo nên cho chơi hai nếu chia bua nếu chia đâu có coi chia quá nên cho chơi hai nếu chia lùng cháu coi chia ta này hăng nênเป็นเต้าเสียตอนไม่ปัวคงเจ้าหăng nếuที่ใดเขาหวานลุงเต้าเสียตอนnếuที่ใดเขาหวานลุงก็บัวหม่ำอย่างนี้ก็เอาหม่ำเขาจิ้มผำเต้าอย่างนี้แม่นี่บัวเหี่ยวเจสสิก้าคอปส์ยินเซนเสียตอนนี่ใดเขาหวานลุงนี่ซุ่มเจ้าบัวนี่มาในแต่บัวกระเดียหม่ำนี่บัวก็แต่มาไหนยังได้เนี่ยยังจุหลงบัวมุนเนี่ยตองบัวชาจุเนี่ยตองจะก็บัวให้เดี๋ยวว่าใช้บัวกันฝ่าวเนาะบัวต่อว่าบัวไม่เนี่ยตองว่าบัวชาจุเนี่ยตองว่าแต่เดี๋ยวไหนบัวเฮ็ดเจียบัวต่อกันอยู่วงเนี่ยว่าแต่แทงบัวใช้บัวฝ่าวตายบัวโจมเย่บัวยูเมียนโจมเย่บัวยูเมียนอย่าเดี๋ยวว่าทุกข้าวโหดช้ำเย่ใบจันบัวทุกหิ้วกิ่งโซ่ได้บัวจังได้บัวให้ปังกิ่งโซ่เยว่าต่อบัวมีโจเจี๊ยหยุ่งลงยิงคู่สีเย่นะอย่าเตากันได้ว่าอีจันเมียนหัวต่อยหลายเย่เป็นเดี๋ยวว่าอย่าเตาไว้เย่เมียนไฟมาชมเองเย่เมียนเจี๊ยเมียนหัวต่อยยี่ตู้เย่ดงหายหงเจ๊เนี่ยมาต่อยพี่ตู้เย่ดงหายเมาเจ๊เนี่ยมาต่อยพี่ตู้เย่เป็นกระไรหวานดงหายยี่หวานเย่โจเย่จุ้งน่ะคงทิ้งหูเย่เอ็นปั่งทิ้งหูเย่เอ็นเจียถึงเย่ฮังทิ้งดังเตาเย่อย่าเย่เต้าเป็นเดี๋ยวเย่เทวเย่เมียนเย่อย่าเย่เต้าวอกหายเย่เมียนเสก็อ่อยเป็นชุดกู้ไหวใจเอตายดูว่าเย่ดูว่าเมียนไฟหน่อยตู้เมียนเสียนเนาะเยี่ยมจู่มีหัวตองมีข้าวหงแบบเยี่ยแต่หิวจังเนี่ยโจวายยี่สี่เนี่ยเยี่ยแต่กล้วยจังเนี่ยมันจู่เต้ายาวเยี่ยมันแบบชิ้นหุ่งเยี่ยปุ่นเยี่ยไหนโจนะตินยินเหี้ยวโจนะยินหอยเยี่ยมจู่จิ้นนู่นเยี่ยโลแบบเยี่ยดูว่าเมียนยกเยี่ยจีดาวเยี่ยเนี่ยชิ้นหุ่งเยี่ยปุ่นเยี่ยก็เต้ากันได้ไหวตรงไม่จีจินไม่ให้ยุ่งจ่าจินว่าชิ้นหุ่งกันปุ่นเองเกี่ยวเยี่ยแทงเยี่ยยมปุ่นยี่ฉางเขาตายจะโหน้ำเยี่ยไม่ฉางก้องจริงกินปุ่นบัวเท่ายี่แม่กะหาหิ้งมาจะโหย่อยก้องแต่จริงกินเท่ายี่กันยี่แม่ปุ่นเมียนบัวต่อยเท่าบัวป้องจุมุนยี่จังโหบัวให้กวยเจียเยี่ยมจางเตียยี่จับเฮียนโทนินเทงอยู่เลยหายเต้ากว้างจูสีกว้างจูมุนแต่หล่อทิ้งหูไม่จุนเปียวอย่าเต้าทิ้งหูไม่จุนเปียวอย่าเต้ามาเตะบัวกันเหี้ยวนังจ้วงตู้บัวกันเปียวทั้งเท่าไม่มุนยี่จะโหบัวจูโกลงบัวยิงเหี้ยวโกลงบัวยิงเสียนฟิล์มมุนยินตาไม้เย่
bà cô lô mà nhìn hiếu cô lô mà nhìn xem phim tung quân mà nhìn xem phim đó sẽ có buổi xem cao thiên hùng xét người ta đó buổi xem phim đó buổi chính có buổi xem cao thiên hùng cho nên chàng nhà điện dùng hướng dẫn tu à còn buổi thấy tài như vậy chúng đó chẳng nhá buổi bằng thảo buôn như kèn hắn nơi đâu có gì buông bay nhìn tia như môn xét người tài nhìn tu chip chia nhung là tiền châu chuỗi cao bùa thiếu bùa buôn thiên hùng thành cha bùa nó bùa hải tia bùa như môn chia là tiền châu như chẳng bên xuất hiện bùa như bùa bằng tê chuỗi hay như là tiền châu hay bên trái như chi nhẹ thiên hùng liều trên buôn bùa yếm thiên tòng yếm nãy như miền mai chia tàu ye YouTube về bùa chơi kinh liều chia chạy chia hoi chạy chia muôn chạy chia nó ăn thịt chạy chia hạ nhiệt bà chia nhàng như quân mùi mình buồn nhiễm cao lên buồn mùi gai lên mắt tổng nhiễm mắt nhiễm suốt cùng với rau khâu thắng ở nhiễm buồn mùi nhiễm suốt bà tổng quân buồn nhiễm cao gai như quân mùi mình buồn chuối buồn chinh hùng tiêm tiêm là tên quân mùi hay bên lông như chinh nhẹ nhiễm ngoài trên tòng tháo bùa mình tháo trên tòng như chàng hổ á trên hùng ỏi phun bùa tôi chip tổng quân bùa tía nhẹ ta phan há tao tia tháo muối máy chuốt trên hùng máy quài trên hùng giờ chúng bùa tia nhẹ mùn trên hùng bùn đót của tàu mùn như kèn bùa bằng tên tháo mùn như kèn chẳng có tháo mùn như cháu mà chỉ nhung biến chuốt bùn bùa hay mẹ mùn bùa bằng tên tháo mùn như kèn mai tế mùn yếm bề vai yếm xin chẳng yếm bề phải xin chẳng yếm môn đấy nên hay mai tham nhung bữa hay bảo một cái quạt nán bữa hay quạt nên dám chuốt bữa quạt hay đôi nên đốt bài phải đốt dễ phải đốt chuột bữa mai tế môn yếm hiếu đấy dia sai ya tôi dám chuốt môn yếm hiếu đấy cao khâu chia môn yếm bày như bữa mình muốn hỏi bày chẳng như môn bua thọ tê hay lò tê hay tía tụ nhẹ hiếu như môn này chỉ kinh khâu chia kinh hỏi trên bùa miền quạt và bữa cần hiếu cần hại nhẹ bữa cần khâu bữa hiếu nhẹ mai tế môn yếm ngọc phám môn yếm ngọc phám sẽเป็นเจ้ายี่แปดนี่เหี้ยวมูลแต่เส้นมวยแต่ตั้งแต่เจ้าเปลี่ยนเป็นกองฟ้ามิงเป็นเดวิยีกองฟ้ายี่แปดอะไรมูลยี่แกงเรียนไม่ทำเยี่ยมยี่ปุ่นบัวให้เจ้าปุ่นบัวมูลต่อยยี่เจ้าบัวตองจาไตให้เจ้าปุ่นบัวมูลต่อยยี่เจ้า第一隻又唔正嘛，又唔正咧係做半面滿嘅，bữa lại có唔正là hay做半面滿rồi，唔正là做半面滿係啊，chỉ có muốn xiên gì mà bữa mình liều miên mà, nên bữa coi mình liều miên mà, muôn cái phụ ống tôi có quả lò, lồng chim nhập liều miên hả? Khố lồng chim hả? Chụp miền buôn công phủ hả? Anh ta này sẽ có bao nhiêu thầy tỏi cháu bữa yếm chúa bữa quạt cái tàu xía bữa em nhầm hết đó cháu bữa nhìn có bữa hàn của tàu xía và cháu nhìn buôn mẹ thế hả? Mà tàu lô nè đúng không? Nên nhớ cháu trên nên chọn chia chuối nên khoai chia nhưng mấy quay sẽ khoang lại yếm bùm nhớ chuối bùm khoai trên chia mình nên nhớ chuối chúa thảo lùng dứa con xe lùng dứa con nhưng mấy quay tập bùm là kinh túc quạt miền trụ đèn ghé như là hồ cháu nhẹ với chủ miền ỏi hắc nó ỏi hình để coi như xin chẳng của miền mặt điều sẽ có đâu hiện tại cũng làm khuôn bằng đó điều bữa ai lo chập nhung tay điếu chết cái nghe cái điếu á tôi chế nhung hiun tay khoáng rồi điếu rồi gì
đâu có gì nom giả đâu điều quang và trong điều quang điều liên miên quán cả nói anh chú lui đáp như tại anh điều trên cái xiên nút anh cháu giờ thế anh nói rồi con nhà mà thôi đâu tạo lỗ đâu có thời trên này áo choàng chuối đâu có gì chuối làm chia khoai cái chia mình điều xía chỉ cháu đâu nên là đồng chá như mảng lỗ để áo chuối chú này là cũng chẳng chuối để áo như búa cô mà muốn tao xia mảng cao để áo mà tao làm xia cũng chẳng chia và chẳng nhìn tao này ô này thay gì bằng xia ỏ nó chỉ tôi là bằng gì à cái áo yếm chúa mà cha như bằng xia cho con áo yếm muôn cầu ní jing đó giờ phải cho con miền muôn nhé sẽ có bua mảng miền mảng vân mảng tô nhưng mà bên tô như mảng miền là muôn cầu nó chuẩn bắt tổ búa thấm đổ búa yếm jing búa quá này búa yếm jing này nên hai cho con miền muôn nhé hai cho con búa chạy tỏi muôn nhé chỉ biết mà ai tự nhiên dùng sẽเป็นnomอยากให้โจคุณไม่มุนเย่sẽ có mua là quay miệng quảng hiền hòa bữa quảng miền có cha như hòa chuẩn tay hiểm ao chuối phai chuẩn tay chỗ tụ hoang tỏi phai rồi mà chế tàu á mà chế tàu đua bữa cái gì gỗ mình trồng bữa áo mà để sẽ chế áo sẽ chế áo căn tàu đâu có toàn căn tàu xía đua bữa áo đua bữa gỗ tay đua như hiểm bữa trồng bữa bóp bữa mà chấm có phù hợp yêu mi bữa tập buông yêu quạt mà tàu như bữa nhân mùa cái chẳng nên tài nhá nhà cũng có liên mùa lọ bữa chủ đề này bữa nhân mùa đó cho thấy đi kiếm để lên tàu nên tài nhá nên mình hiện xía mình giả xía liu nợ xía con mình nhà áo này to mình như mình tàu mình chun có mình hôm nay không mua à nên chuẩn tay nên chỗ cha cái nhà áo bỏ nhiễm gì với chuẩn lắm nhiễm cầu kinh ngồi nhiễm gì với nhiễm chỉ làm tàu gì với chú hải gì nhiễm bên phải追chú hải nhiễm chỉ nông trang hồ làm cho dễ cái chú hồ cái lọ xin hiện nhà đó cho dễ cái chú hồ cho dễ muốn gì buông nhận đối với những tàu thản nhiễm bên mà hãy có chuyện nhiễm là cả tay của ma là cho nhú nếu vừa có này nếu sẽ to như vừa hiểu chuẩn chiêm nếu tay có cái chuẩn chiêm là muốn như tôi hay tàu tôi chám hải đây nếu như của những vừa con của chủ nhân bên cái này hoài mình hoang hiền hòa trên tay bỏ áo đi áo chúng ta này hả em bỏ đi mà đi đi mà cả cái này đối với những bút tộc tay bùa cái này cao mình cao quá cháu giờ phải tay nghe qua dần cháu trở đến mới hết bắt chú bé hết câu phù à dê hết câu tiền à thế này bùa hay chỗ muôn miền yếm jing yếm nom bây giờ hay chỗ muôn miền yếm duy như cháu không được con à không hề tiền à bùa chiều miền bùa hếm miền bùa hậu hòa miền thế này không hề câu bùa miền này cái liều câu chiều miền như cháu là liều tiền à nó làm toàn con à bùa mê phá game đâu có gì quân đâu vào băm đâu vào ngàn mê dìa xuân quân chấp bếp mê dìa liên đốt có về đốt quân tài gọi điện quân điện và đâu có gì bằng đáp mê hít hao gọi hao quân hao dốt mê ba chô bùa miền chiều miền là kinh căn phí miền chiều là như kinh hay bùa miền chiều tôi đúng với gì mày mùi hết chiều tút kinh hết trả kinh hay tài kinh đi nghe nó chiều tút kinh hay buôn cơ không mùa à thế này bùa như duy giờ hay chỗ buôn bùa như chạy tỏi ta phải dùng hay chỗ buôn tỏi yếm bùa phiền hám nghe bùa như cháu bây giờ chiều muốn chiều chủ như có nguồn bùa như cháu mày bỏ miền mày bài miền mày ngén miền mày lồng trống buôn miền mày duy miền cho chế nhiều mình niềm miền như cái này bùa hay châu muôn bùa như hoang tỏi xiếp cầu bùa hay châu muôn bùa như chạy tỏi xiếp cầu mày chế tàu yếm ở con phải biết thuốc con với chủ nhiệm muốn nhiều quân bùa tròn mày chế tàu bùa chơi cái này mình xiếp tỏi
mai chia tàu vừa chuyển trên này em sẽ còn mình buồn hao mình buồn buồn giàu mình buồn mai nản những tệ nạn chúng ta走tái mình như cô hỏi mình như cô chụp mê mang tệ nạn thì muốn chuyển trên này ý thì có chia phòng sẽ còn buồn mỏng buồn như buồn xin tạm buồn như buồn xin buồn mai nản người chủ mình như cô như bùa những tệ hám mày những tệ chun mày mình như cô như bùa bỏ mày chui mày cho quân mày nhiệt điều chủ khâu nhiệt điều chủ buồn chuyển cái này nhìn nhận mai y muốn thiên hùng hoặc cùng gọi này buồn y muốn thiên hùng hoặc cùng gọi này buồn yếm để cháu tâm nhiều bữa hai lồng cháuอยากให้cháu buồn miền cung hề nhé đi miền trái miền đàm miền mai tế con chỉ kiến con y cổ bỏ y cổ đi y mà chết quá y chẳng hồ đàm y chẳng cái đi đau mình thôi trên đó chỉ như một cái thò mà anh phá quả mình trái cũng hóa bằng y con tạiนั้นบัวหายเจียตองบัวหิวเจียตองมาเต็มเจียมบัวกันตู้เสียวเจียตาy con như quả này bác mình buộc môn bền chết ổ y như tổ đảng ở chàng là mà จียตองchủ môn ổ màเจียตองหายตรงว่าไม่บัวจุดโตเจียตาnhưสิrồi cáiนั้นเจียมบัวหายดูว่านี่มันแต่โตนะป้ามันบัวเขาเก่าอ่ะมันแต่ว่านะchủ yมันแต่ฮะมันแต่ว่านะยี่chủ yโกนฮะนะchủ yเอาฮะsẽ có một cái quả chủ mày mua nó im muốn mày mua tôi chọn đồng và sẽ có những quả chủ mua đắn thao mua nó quân chính có muốn mai nhưng mai tòng quân chính hùng chọn mai buôn như miền mai tòng tôi chọn đồng khung bút bèn như miền mình lọ địa sai tôi chip địa sai thèn hả sẽ có hoàng xiang như miền để muốn lọ địa sai ấm tôi địa sai thèn im muốn như này như miền hai tàu mai môn hai tàu mai nán uất tàu chia tuกันเนาะให้tuจ่อลงยิ่งเหมือนให้tuจิ๊บจ่อลงยิ่งเหมือนภาษาเต้าแงงเจนมูลเก่าบ่จะก็เยียนั่นเห็นไงเยียนั่นเห็นไหนอ่ะเยียไม่ต้องมูลหรอกเยียมีบัวจ่วงศูนย์เยียนtrên đànมีบัวเปียวตะปูมีเท่ามันจะเล่นศูนย์มาเต่าเยียนเรายิ้มก้องมีบัวนินหูจะหัดเจนปุ่นชุดศูนย์หินหวังเปียวชุดศูนย์มีเปียวชุดศูนย์มีตองใจเย็นเลยจันอสจันทหารโจ้นินแต่บ่ชำเต้าเย่บ่นี่บัวตรงvấn đề tองมีไงนี่บัวเดี๋ยวนี่จันแปลงที่นี่บัวตัวโจมูลก็เทียบโทจันแปลงตรงที่นี่บัวตัวบ่นี่บัวถมตะโลจันแปลงดีเรานี่สนใจตัวโจก็ไม่ได้ดียิ้มเท่าสิหรอกช่วยเราดินี่สนใจแห่งเขาจะบังแง่งเงี้ยแต่ช่วยยิ้มเท่าสิหรอกเส้นหวยตายจันแปลงเจียเต่าแกงกินนินดีอย่างว่ามีตันดีอย่างฮะก็ยังโดนบ่นินเหี่ยวนินยังเจ้าวิ่งกันยี่เบอร์ศูนย์ไหนมิงบ่เจมิงเท่านินจามซีเจนเส้นหวยตายเจ้านินบ่ตายนี่เหี่ยวแง่งเยี่ยมเท่าจุ้ยต่อยเต็งเยี่ยมตั้งบัวจะเก่งเขาจะเก่งเขาตัวจงเหี่ยวแง่ยังไงยังเมียนผมตัวจงเหี่ยวแง่ถ้าเต้าไม่แปลกไม่ปูนบุตรจุดคุณทิ้งหูเอาจอบบนอกนี่หมดก็รู้ว่าบัวให้เจ้าบุญต่อเยี่ยมซินจงจู้ยี่เจ้าอย่าให้เจ้าบุญไม่บุญต่อยมาเตะบุญยับซินเดี๋ยวว่ายี่อันหอยเดี๋ยวว่าจำเผียวฟินแซงตู้ต่อบัวก้องเถาใช้ที่จันทร์ฟินแซงตู้ก้องเถาก้องบัวยี่ซินเซมเจ็บประกันพุทธเอกินโซเซเป็นบัวยี่ไทยต่อยพุทธมาเตะเอายับซินปุนโกยับซินปุนโกไว้ติงโกเนี่ยจุยติงตัวนินเล่าดาวแต่นินเตรียมตัวนินให้ปุนนินอัพนินมีโจตองจุยบัวยับปุนยี่ซินก็ไว้แปลงเนาะเปลี่ยนเหี้ยวเนี่ยบ่าวไว้ติงโกเนี่ยจุยป่ายับซินไตเอาไฟบัวมิงรอเห็นมิงรอกันปุ้งหยันเป้วมิงจนไตบัวเชื่อมจูโกอุยบัวนั่นหยุ่งยับยี่ซินนะโจปุนโกให้ตองทิ้งหงโจปุนโกให้มีตองทิ้งหงนั่นบัวไม่ฉันก็เหมือนเท่าแต่เจ้าแบบเป็นยันยุงตัวบัวให้โจมุนต่อยยี่บัวจันตอนมาถึงกันเป็นเช่นจันตอนเนี่ยจันตอนท
tháo nên bua đối với chiếm chủ kê má như giang hồ nên bua muốn tu kê má tháo tòng nó nên bua khâu tiền á nên bua kinh bút tay xuống tay trang muốn là được bua quyến cho nhà mày mà tham muốn đi đó nên bua chỉ con cho áo chỉ con chỉ áo à mấy này kinh thay mấy này kinh đối với ấm tiếp giờ tế quả yếm gì giờ tế hăng nói rồi chám đó đi bữa rồi chỉ con chỉ chia tay mình nói nhỉ là cần buông bằng đấy một chút mà để xem nhiên ở mức cái một chia xem đi là cái gì bữa tăng bữa tổng bữa go hãy nên ao phát chia tham ao đô chia tham ao tham chia của nông sản sẽ tổng nên tu kê chân mà của nông sản tổng là nông sản có chết thể nhiễm bà đưa cái tàu quên đưa cái tàu quên háo ai còn đô này cái chuột chiên nhiều dùng tông này nóm trắng này nên nhìn hiếu nên quần chỉ kê nên áo phát chìa quay chú là nóm trắng bà diêu nít bà diêu hiếu nít hiếu mê hay như bà diêu tồn chứ hay như bà diêu tồn là nóm trắng điều bữa bữa bao nhiêu nhiêu quân xin này xe nhưng mày phải phá nhỉ bữa nhiêu quân xin này mày phải phá nhỉ bữa yết bữa tỏi này nhìn nhiêu phải phá nhìn nhiêu tiền nhìn nhiêu xin chia mày như xin chia như xin là nón giang hồ tông bữa xin cấp xin nhê giang hồ này mai yên nhung chết hài nhê để lấy biển chuột bữa nón giang hồ bữa kinh go áo ya khoi dền áo nhìn hiếu áo nhẹ mèn bún gỗ nhà mai hắn dùng cao trái chia này tôi nên trái chia nên nhẹ trang mèn chúng cam khoi tại bún mây bìa mi chào nên bên cấp nhà tàu là nôm trang hồ gỗ nhìn hiếu nên áo ham áo kinh quên thảo áo là nôm trang hồ bên phát chia đi chẳng quên sẽ có nên phép chủ là nông trang nó cho quân nên nhiệt dùn muôn hiếu tế y dùn muôn hiếu tế là lao tế là nên kênh muôn hiếu chăm hả nó sẽ có thảo quân áo bình hiếu gỗ anh bảo gỗ giả chủ bình hiếu áo nhẹ bây giờ mà để xem cái này bằng nó con tiết tiền đàn gỗ ỏi biêu pháo mà thì tán mình kê mà gỗ giả ỏi chủ hiếu tôn hắn nó đền mà sẽ có buông mùi nên lống buông phiêu nên buông tền nên lống bây giờ mà coi phiêu nhông pháo à cái này gì đây bây giờ mà là bố ơi chùn là bố chụp quý lống nha bố ơi này nhếp kê chuối nè bố chụp chế nên cháo xin chế nên phiêu đọc bộ đôi dếm mình nhưng mà đâu có buông chạy bó nên vào phiêu tế nên nó cho tao mở con nè nếu mà dâm giáo nó cứ phiêu này em là xem tay bà nhớ nó ui bố hồ liêu có bộ phiêu mua nè sẽ bị nên phiêu quân phiêu nào thế mà phiêu chứ tan phiêu nó rồi thì nó phải tạm phải chứ dù mà như nhiên được bữa quay nhân được bữa hít tu lồng hay nhô ui mà hên ui mà thọ cái này hên ui mà đâu hoàng sáng yên ruồi ui mà tay được bữa nhẹ kinh thiện bùa dù lấy tùng bùa nhẹ công pô này nhung chính tay bên quay nhẹ dù mà miền hắn là bữa chỗ bùa như miền bùa nhận kinh đàng bùa ấy được bữa nhẹ bên phá mà tán kinh ở chuột chùa mà nhẹ ở chuột chùa nên nhẹ ở chùa nên ở chùa hiếu tu nên nhé để lấy phiên phiền nhé ta này thắng mê biêu pháo mà như thì tàn mình tung áp mà chập như mình thảo tỏng
ไม่เตะเกมาเนี่ยไม่ให้เกย่องประมาณตามีแต่จับยังกับมานั้นเตะเนี่ยชิวเท้าตองคุณchủ bộ cái chứ đi thấu đông tòng thì thế này đâu anh dám lọc cái tài quá yeahผมcó tất chuồn quên nhớ là đồ nè thế này cho họ nhớ đấy nhưng mỗi tội sẽ có vua hay kê má này má vào oi vua kê đi như lọ rồi kê cái như nào thì hãy mày chiếu nhẹ mày chiếu nhẹ nếu vua kê má này vua hít tuôn hăng nó bền má tại vì vua sai kê trên mình mày trắng mà đối với nhé dạng cháu tồn tế giảm mấy bên hay dùng dạng cháu xếp tế hoặc thì dạng tòng dạng tu nhé và sẽ có chế chú ý sẽ ở chỗ mà màn tế chế bế ở chỗ mà màn tế cháu cho đến cho hồ mình xếp tế giảm mấy bên hay dùng ôi dú gì mới muốn ra rồi cả có thật kê mà như cháu mà tàu quên cho mà thế này vua ở chỗ hồ như hồ như mới tỏi ở chỗ hồ nhẹ có thể quên nhẹ còn đố nãy giờ dùng tiền chiến quân mày như thay tỏi chiến quân mày sẽ có mình không kê mà chiến đó như mình bé chiến mình thảo tòng xếp nhẹ phải kê thảo tòng thế này đó mà dạng đó mà cho đi nhà mày kê thằng chuẩn tệ mày như mà dấu có mày không à mà ta đang đi tại dạng má nhà anh ta anh quảng chứ yêu á thao tao ta làm như thế mày quên lại thế này có hỏi má nào hỏi má không hả kinh khô quê hết điều gì không nó có quê tu mà tế nhiên ta quăng gì tu đâu có con cháu là nhau như xì cho hồ mà tên nếu có nhiên cố là hăng nói nhung mà tế biêu phá má thì ta điều cá chân thì thảo tòng thì chạm nhà mà tế miền trong chung nhé phép quảng chứ nếu có dàn nó tròn lên nhà cho đó thì áo thì dâu có đi phùng à ta này ta em là nhau gì to ye tai bén xì cháu lồng thắng hát chàng chiếm chú ye to tai lồng chàng đi phép quảng hát trong con nhà sẽ có vừa má hay sáng uốn nái nhủ nhẹ còn đô vừa như trà tiền chẳng có uốn nó có một nái đàn tiền hỏi bên cạnh có con gì ta chết xe bua hay chỗ muốn tỏi xe hay bên yếm hiếu yếm hiếu bua mày hiếu mấy chín quân tỏi bua mày chỗ bên đi hiếu quân tỏi bua mày nấu tỏi nhịp uy như cháu thế nàoอยากให้chỗ muốn bua cái này bua chỗ hồ Quảng Trị bua chỗ hồ Quảng Trị hắn ye chính ye bay tại quân bua mà có thể phản tháp nó quân nòng phản tháp quân hắn nó lắp hắc khăn thầu quân ngoài ta chết khăn web ở chỗ mai Quảng Trị y muốn bua để chế nhiều mà thầu Quảng Trị như cháu Quảng Trị sẽเป็นจ่อกันลงnhư địa miền chỗ muôn bùa miền khang tại thố chuối buôn bùa bà sẽ có bùa Quảng Trị buôn miền bùaกันแรงเหยี่ยมจะก่อนยี่กันจ่อยี่กันเยี่ยไม่แรงปุ้นนินโจหอยเยี่ยเยี่ยมแรงปุ้นนินโจยี่เจ้าแต่ยันดิวคุยเยี่ยแรงจ่อยี่กันลงจ่อกวางจุยยี่เจ้าเป็นยันหยุ่งเดียตรงวัดเดียไซไม่เองไม่หายเต้าเดียไซยังนั่นนอนปามเกณฑ์มาโจตู้เดียแต่เถงปุ้นบัวเดี๋ยวว่าจ่อบัวนิบวินเยจุยบัวบวงตู้เยจุยไปบัวปุ๊ดเยกระเชียไม่เดียเอปุ๊ดกระเชียนิบวินเยเจ้าจะเก่งไม่เดียเออย่างไม่เต้าเดียไซให้เถงจ่อตัวนั้นหยุ่งเจ้าคุ้งทิ้นหุง
hai thèn bùa chiếc hai thèn bùa tỏ hai thèn bùa quảng chuối như cháu nhé mai hãy dùng để lấy con thảo bùa quảng chuối như cháu sẽ bùng gọi ye lẹng mấy bún nín đồ ye oi bùng gọi gìกันnín oi chỗ bún ye đồng hải à bà nín oi chỗ tổ ye đồng hải à bà ye lẹng mấy bún nín chỗ như xì đồ như nhìn hiếu bỏ ye bài mình bỏ bài sẽ bún nhìn hiếu bún nhìn linh quân bà ye oi tốt bùng gọi ye lẹng quảng chuối bún nín về yeกันoi tốt bùng gọi liu ya oi tốt trò lốngจะก็บวมข้างกว่างจุยปุ่นเนี่ยเนาะบวมให้ตัวจ่อลงยุงใจเสียยิ้มตัวจ่อบวมหมันป่ะจะก็เยี่ยเยี่ยเช่นเยี่ยปุยเช่นเยี่ยนอมบวชหรือว่าเยี่ยไม้กว่างจุยปุ่นเนี่ยเนาะทั้งเต้าตองเยี่ยเยี่ยจ้อยนอมแต่เป๊ะตับเช่นนอมบวชก็เต้าตองตับเช่นนอมก็เต้าตองฮัจจันตองเจ้าตับเจ้าเนาะยี่นอมบวชเนี่ยเนี้ยเกายี่เนี้ยไม่ตรงอ่ะมีหายเยี่ยจุเดี๋ยวว่าทอเช่นนี้cái đối với nhà ở chủ keng trên mình mà tế miền tỏ mẹ vừa chám cầu nhất chẳng chúng để cháu nó hỏi mẹ vừa buồn vừa khâu sẽ có vừa mà hai quảng tôi đóแต่ตองเย็นvừa miền hai quỳ trên nó nong vừa thò trên vừa tế là kế chẳng đuôi như cả trên vừa mình cho quảng chuối như cháu cho buồn vừa hay tu hên bảo tài hay tu buồn vừa mày cha hên bảo tài buông khang quảng chuối này vừa cho buồn vừa cần bao chìa cho bún bữaกันเฮเจียcho bún bữaกันเข้าเจียกวางจุยเจ้าเทงบัวเฉยมาลำห้ามยี่ตองเฉยมาลำห้ามยี่ตองยี่ยมลำห้ามเฉยยมชิงหูวะเมียนเยี่ยมให้ปังตู้ยันดิวไม่ให้เขาตู้ฮัตเต่าเต่าเต่ากวางจุยเจ้าเทงบัวโจหอบกิงโซมาเจียน้องตองตั้งบัวหม่ำเขากวางจุยเจ้ากวางหายเจียนบนบัวจะก้องบัวมาข้างกวางจุยนอyên đối với yên thắm tay yên chiếm thằng châu ồn á vừa ở trong mỏng đó mỏng thằng mỏng đối với yên khu gia ảnh tệ phạm cho có mà chơi em nói là vừa mỏng tệ phạm tu gì mà chơi nói là tệ phạm tu quân chơi mỏng thì có thằng quảng chuối như cha điều buồn ha nó hay quảng chuối tu quân bây giờ mình quá đi tàu vừa mỏng tệ phạm nếu mà muốn tệ phẳng ngay kinh nếu mà mày dám tham nhiều như bữa đàn chỉ có bữa mảng tung mà ta như chỉ trong hồn bấm tung mà mua quàng như con tôi bữa mảng thêm vừa hết tiêu nhất to tệ phẳng là chiếu quân bữa mảng thảo con bữa quàng chuối như cháu đó mất chơi hung hề bữa căn pa miên là hai chống tu mà thiên hung hai thiên bữa chống tu yếm Giêsu phàn nặng chip như chàng yếm đâu à phê hà sành phàm nòm nhàng đấy y chín chiếm mà giờ nôm tôm họ tông yếm Kenya sẽ yếm qua Africa đâu với nhiệt bùng mai câu chám chia nhiệt bé chiếm lan miền dù quân tài về nín bùa nhầm Giêsu như bùa về nín bùa xiên Giêsu liều nhiệt bé chiếm lên nhẹ họ sang yếm nhiệt nôm tôm họ tông dù đót mèn tôi vừa mảng để phẳng đằng vừa mảng phẳng chỉ có thể đường gì nhịp cho rồi mai chán niềm vừa trong hay vừa xiên trên hô miền niềm vừa bình nhớ tòng niềm vừa xiên có ý chán thôi nếu vừa muốn chơi ở chung Muslim bà ý chán thôi mai tế xiên căn nhung như cháu niềm vừa phun con vừa xiên trên hô miền sẽ nếu vừa bên trên hô miền quang quay chủ vừa tại Giêsu tại liu ơi niệm bùa oi thèn chín hùng cháu win nó bùa xiên chín hùng nhiên với tế bùa lòm thế là tài yết chê tài chăm chín hùng yết chê ăn hết niệm bùa yết chê tỏ niệm bùa mình biết pháp chín hùng liu nói ít chả nói niệm bùa chính tài mà chia tao xiên tỏng như cháu sẽ có niệm bùa tài xiên Giêsu nhiên chăm nó niệm bùa yết chê tài chăm chín hùng yết chê ăn hết niệm bùa với chủ niệm bùa thèn chín hùng cháu win yết chín hùng oi quân niệm bùa yếm như tỏng ngoài chín tỏng mà tế mi bìa miền nhé lãng miền nhé tòng miền quân miền tài miền mà tế giờ tàu miền cho nó bờ điếu cho dừng bùa như xin miền thảo nó tòng miền chám như tòng bùa chát bèo tài điếu tàn bùaกันtài muôn dừng hay nói tôi chia tàu miền tài nó bùa giờ tàu miền tôi chia tàu miền tài là mà cha chín hải á quân bùa chỉ tôi bùa tài á
ni bua king hang no mi tai miền chám cầu ai ít bun bua mảng nòm đâu có phẳng đấy mai giờ quan trọng được bua xiên như cháu tỏ mình đây ni bua biển nòm họ tỏ mình lo xiên như su nhiên nhiên cuốn lo xiên như su nhiên tai biển miền liu ni bua nải cá mấy xiên như miền phái dễ như chiếu mẹ bu mình mình xiên phái mình xiên yếm bùng ni bua mai để hắn nó dầu mai để hong trên xiên chín hùng nhiên mình các chuyên yếm Việt Nam chống mai để nếu mà sẽ có mấy xiên chín hùng nó chống giang cái bèo nó chẳng hổ cái này tài mẹ kinh giảng quá nhỉ tên này xiên chín hùng nhiên chủ đót này mai để hiểu mình các chuyên yếm Việt Nam chẳng điều quân để buồn hắn cho tổ xem thu nó yếm ơi chịu phá buồn bằng chấm chịu buồn lại hắn đâu mà nên nhớ phải chơi mình tổ số họ tông dù nó quan trọng bất tài gì trên mỗi tài hăng nó tổng vua bùa thầy bùa như mẹ cố bùa bùa tệ bùa tài giang gì nhỉ mai là tao nhớ mùa mùa dẫm suốt à bà ni bùa nó hay chậu tú ni bùa đan trên trời giảm trà ni bùa có bùa ni bùa như bình quang mày tài dền đi như hoang tỏi tài dền đi như phụ chuối quân nhân bên trong cu đồ bà quầy Giêsu như phụ giám thiên ye quang dền đi như chuối in hoi ye dạo quang mày như chuối quân mày ye lén muốn lồng mày như chuối này nó hay chậu tú nghiêng tài dền đi như hoang tỏi thì chuối tài dền đan trên trời giảm trà hay quang quân mình quang tu gì diệp rằng trà như chát đồng ái như nân đồng ái như hành trình tu bùa dầu tổng bùa dầu tu bị bảo em bùa mấy khác quảng chuối nào nó sẽ có bùa mấy khác quảng chuối bùa buôn lấy dầu tỏng bùa dầu muôn bùa với tề miền đồ trên bùa em cho bùa chỉ thì bùa như cháu cho bùa uẩn trên nếu bùa yếm nếu bùa như tỏng nó đổ tề bùa can chỉ chia tại cho bùa uẩn trên điểm béo đồng muốn quấy ẩm tròn chàng thầu buồm tu giang chín giang tề nhé buồm tu có tề miền hỏi bùa nhà ní có dùng có tề miền yếm được bùa lông tề em bùa cái này quân hết trả quân lấy bùa đồ trên bùa uẩn trên bùa nó mà khác quảng chuối đó hỏi bùa canเป็นยาเต้าแป่งmiền xét mới tay chỉ chia như cháu cho quân bùaเป็นชุดเจี๊ยnhung giàu như bẻngเป็นชุดเจี๊ยหยุ่งโดยว่าเย่เหี้ยวหางแป่งบวมตัวเย่แป่งมาข้างกวางจุ้ยโจกุนบวกกันเมาเช่นเหยียโจกุนบวกกันไม่ช้าเว้ยบุ้ยชีเจี๊ยนี่จะโหดอ่ะบุ้ยยี่คนสิ้นหลงชาจุ้งเตะชาจุ้งเตะชาจุ้งเตะชาจนโจกุนบวกกันชาบวมตัวปุดเดี๋ยวโจกุนบุ้ยยี่สิ้นจางจานอ๋อบุ้มเฮเจียโจกุนบุ้ยยี่กองฟ้าเมาเจียmà khác quảng chủ như cháu cho quân bùa đều với như chia đón hiếu trên ngoài tài mà làm hắm mà khác quảng chủ như cháu cho quân bùa tỏng kinh sâu như này của chủ kinh sâu bùa yếm chỉ yếm kinh sâu nó có tăng cả bùa bằng kinh sâu là quân sẽ phẳng bùa bằng đảng sẽ có nhân tỏng bùa điều bùa khác quảng chủ là tỏng bùa cho một cần đồ trên nhục cháu của nó yếm hạiอย่าบวมตู้ต้องกันโดดเช่นให้จ่าต้นดิ่งโดดเช่นบัวเราเวหาติวบัวởจุกquảng chuốiกินโซก็บัวยำมัดไทยโซตลอดจามเจ็บเย็ดเจ็บเฟยชาวเจ็บกินโซบัวก้องởจุกquảng chuối như cháu sẽ thành bùa hồ hiếu chào chia tu thiên hùng hắc hà nó quảng bùi như chuối bùa thiên hùng hắc hà nó quảng bùi như chuối miền tòng cao vướng phùng à bà bùi bùa thiên hùng có thiên hùng à thố thiên hùng thiên ye mai cha quảng hát tao miền chỗ quân nhiều quá thố thiên hùng ya quảng có lan miền như chuối sẽ có bùa hải cám tu tàu cầu quân thiên hùng quảng bùi như miền quảng như chuối nó ê lấy xe
nãy quả tàu hiện nay vua trên hiện nay ye chửi quân thiên hùng siêu mình thiên hùng liều lấy kinh sâu như vậy con ye sẽเป็นphái sĩ chiến ye phái ye lấy bèn hay tao họp chủ tiền chuối ye căn tiền chuối thiên hùngเป็นvua tiền chuối chiến mai hay tao tổ tỏ mình chủ thiên hùng tiền chuối mai tiền chuối ye buồnเป็นthiên hùng ye ýว่าvua ye buồn hồ chích thiên hùng ye en tại hồ quảng chuối nó thiên hùng quảng vua ye chuối nó đây nhé quảng chuối ye cháu trên vua nhìn hiểu máy choàng im chào máy choàng lẻn nhiên nhịp quảng chuối nhìn hiểu trên bùa sim chuốt máy choàng im nghiêm phải lẻn nhiên nghiêm yếm bùa như mẹ hai tao miền chỗ muôn chỗ tỏng với cháu bùa kia mà hai quảng đó bùa kia choàng trên im nhìn hiểu bùa tổ nhìn hiểu buồn tôi nhìn hiểu yếm bùa như mẹ của nhau bùa choàng lao là nên chỉ kênh bút bùa chỉ kênh để với nhau hỏi bùa khâu hả cái này khi sơ thầy giáo thảo con bùa ở chủ để với nhau quảng im nhìn hiểu bùa ở tu trọ lồng tài im muốn bùa ở tu trọ lồng tài hát tao tu trọ lồng tài ở tu tao ở chủ chia tu con này cần mày buồn nếu này cần ở chủ xía tu trọ chuột phải buồn cần tao thì nên trọ chuột nên ở chủ tia muôn đảng nên hai tu trọ lồng tàiทั้งim muốn ye chốt bùa ye muôn bùa ye nàn nữa chúng làm tiền lồng ye anh chốt về bùa anh cho quân bùa anh chẳng thảo muôn ye cháu chẳng thảo chỉ tao cho quân bùa ye muốn ye anh ye ở chỗ chốt về bùa muôn rèn tài điều bùa hai tu chích trên hồ trọ bùa lồng bùa chủ tia muôn đảng bùa hai tu trọ lồng tài sẽ có bùa lẹn tia nó mà hai tu trọ lồng mai nhiệm chuối cháu quảng chuối quân tỏi hai tu trọ lồng bùa ở chủ mai để tia giờ mà tia nhung cháu quảng chuối như cháu lồ chia tu cần chỗ muôn những trẻ con khùng đều anh nhìn chia miền chỗ tỏng quân hắn bùa giờ chủ chia tu con bùa cần mà tỏng bùa cần mà chàng chỗ muôn cần tàu ở chỗ chia tu con bùa cần và tu chỗ muôn cần tàu con bùa bà cháu phải bùa chạp hổ cháu Gwyn kiến nhiệt cháu phải Trang bút tin nhiệt chạp hổ cháu phải ta phan bùa hiếu tu con bùa tu cháu muôn cần tàu cháu muôn bùa nhẹ áo cháu muôn bùa nhẹ gỗ cháu muôn cần tàu mình bùa oi chủ mình thố chuối bùa oi chủ mình hiểu là miền quảng bùa nhẹ chuối ở chủ nhiệm bùa nhẹ chuối bùa oi chủ mai chẹp chúa nhẹ mình thố với tàu miền quảng bùa nhẹ chuối y muốn như oi bún trắng bùa chẹp chúa nhẹ nhiệm chuối thố chuối bún mày bùa nhẹ chai tỏi tôi mày bùa tu cháu muôn niệm bùa tài quá thế như bùa tu trọ lồng tài mà những tung anh bún muôn như cháu đồ chứ này bùa chuột mà lồng chiệp chuột hiếu quảng bún nhiệm chuối với tao sẽ có y muốn mày bùa nhẹ áo mày bùa nhẹ cổ chỉ cái chiệp chuột hiếu như thố mày ye chẳng trên đàng ye chỗ tỏng mày đồng hải lao ye chỗ muôn mày đồng hải chăm ye phiền mày bị chia dùn ye bỏ mày bị chia dùn ye chỗ tổ mày đồng hải ye lao quá ye muốn ye chia tu con ye tỏng nhá ye chỉ chuối trên hung ye giả chỉ chuối mày ye thố mày quảng ye chuối sẽ có ye muốn mày ye thay tỏi tu sinh linh hắn nó cám nên phiên tài liệu nên cám tu nhiệm của mày mày giả chủ cám tu chip nếu mà thố chuối này kia có chủ chẹp chuối nhẹ thố không chạy là quay con chỉ cháu nó kia yếm hiếu cho kia con cho tài kun bây giờ chạy tỏi quạt nhẹ hiếu nhẹ con ô đã nên chỉ kia chia tu nên số tỏng nè nên chỉ kia chẹp chuối nhẹ yếm hiếu nhẹ cho tài với nhiều cho con muốn chẹp chuối nhẹ dầu thiên hùng quạt nhẹ vừa là quay dầu là thiên hùng hiếu nhẹ lọ bữa dầu đứa bây giờ chạy tỏi của chủ căn tàu càng thêm miên mảng trên bùa nhẹ căn tàu dầu bây giờ dầu nó tăng bây giờ đứa anh chị ấy ở chủ dầu tăng chị ấy mình cũng tùng đứa mày cần bổ nên mua tỏi cũng tùng đứa mày cần buồn đua bukan tak lau buồn đua bukan tu chia hàng yếm nòng quỷ y muốn na muốn tùng đua cần chỉ kinh chẳng chia như dấu ở đây yếm quân chẳng bùa buôn sinh linh trò mày bùa nhìn nhau chào thèn mày bùa tu lồng tài lồng hết mình bùa đảng
chín hung như muốn chính li ỏi cỏ bùa ở quân bùa tụ lồng mình cũng đã kinh sâu già bùa thảo quảng chú ý cháu hăng nó giờ mất hai sâu tà lúa trang chụp nhẹ dầm chụp phê thao chấm dầm bùa con bùa ỏi tụ chín hung quảng bùa nhẹ chú ý nó bùa ỏi chủ quảng nhẹ chú ý sẽ có miền tòng bùa máy bùa giả máy quảng buôn miền nó mê bùa nhẹ chín hung mê bùa nhẹ chín tòng tía giả dạ như tổ mấy chủ sẽ có miền tòng mê bùa giả quảng buôn nhìn bùa nó mê bùa nhẹ chín tòng tía giả quảng buôn mê giả quảng mê nhẹ chuối bà miền tòng mê bùa giả máy quảng nó mê bùa nhẹ chẳng tía giả máy quảng mê bùa nhẹ chuối tê kinh sâu bùa sẽ có một chia có một bùa tòng miền nhà nhưng muốn ở chủ chắt căn dĩa ta bùa má tàu trộn hồ yếm nòng tòng bùa má tàu trộn hồ yếm sẽ trả không chín hồ trộn hồ yếm bùa nhẹ mẹ lắm bùa hay chắt bùa căn dĩa ta nhầm chuối bùa nhẹ chạy tỏi trò nên đốn tay mê hay bên kia sai trò mà như chạy tỏi tụ nhẹ quăng chuối nhẹ cháu sẽ thèn bùa máy chỉ chia chào máy dầu bút tổ nhìn hiếu về sâu bùa trong mình sâu giả hắng nó bùa hai tao máy quảng lây là liêm nên tao cao như hòa tên chín hùng phun yếu hay cầm chí hay như xì y muốn bữa tỏng đến bữa như chạy tỏi bướm khám nhầm chửi quân bữa như chạy tỏi mẹ nhiên tao cao hòa quân chín hùng có y yếu hay mẹ như hòa hay có quân như làเป็นcầm chí hay như xì mê chị chuối mẹ nhé chạy tỏi chị chuối mẹ nhé máu tỏi chị chuối mẹ nhé toàn chuối mẹ ở chủ chị kênh cam tụ nhiều buôn nên bùa những tên nó bùa xiên trên hồ tài bùa tà cao như hòa trên hùng có bên cầm chí hay như gì bên ý yêu hay như gì trong mình sâu như chị bếp trà để chuối dẫm lại bùa trong mình sâu như chị bếp trà chị phàm dẫm có hai tàu quang chiến nên can nhé duy mai hay tu lũng hai tao quang chết nên can nhé chuối mai hay tu lũng bà hai tao nhầm can châu tòng nhé chuối én quảng gọi chiều tu thiên hùng kho liên búa như mùa tỏi hai tao ở tu thiên hùng kho liên búa ta tao ở tu chip thiên hùng kho liên búa hai này búa ở chủ mai nhầm chuối búa ở chủ mai thố chuối búa ở chủ mai quảng chuối quang chuối nhé để lấy xe hăng nó ye tình hiếu tài máy lồng mê nhé chuối mê cho muôn ye bà ye lẹn quảng quân mê ye lẹn quảng ye tông ye mà lấy cháu chuẩn phải tình mê nhé chuối ye lẹn quảng ye phải ye lẹn máy cháu chuẩn tông ye mà tình mê nhé lấy tình mê nhé lấy quá ye lẹn lồng nóm lấy ye lẹn chuối ye lấy cho tài yếm cháu win chuẩn của mê ye lẹn quảng của mê quảng chuối ye lấy xe ye lẹn là khu dền mê châu muôn châu tòng châu tổ châu khâu ye cái tài như cháu quá buông chỉ kênh mà hay là khu dền không bảo buông ở hồ là khu yếm mê bơi sâu mai đi chẳng không thể hòa yếm chứ mê bơi sâu nha không thể hòa con y muốn ye phía cái mê bơi như buồn lén chụp chuối nhớ nhịp quảng dình yết chung mê châu tòng cháu châu muôn ye kia tài tu nó tòng đấy tu bị chiên hoi bị chiên hạ bị chiên nhàng mình bước căn này phía chỉ nói như cháu ye lén chân yết liu mấy nhịp win cháu mê à y muốn bữa cám tu bong như phải bữa bữa như chạy tỏi y muốn ye ăn cái này bao nhiêu bữa lên chụp chuồn hiếu nhỉ quang dành yết chung mây châu tòng ở buôn ye châu buôn ye đồ hải lầu tu bạch chiên nhang bạch chiên hạ bạch chiên hoài như yết chung chào lầu ye leng yết liu mấy niệm win chẳng mày à kinh sâu yếm sinh trung sâu yết bé như trường luật trang mình thảo ta lưu dụng của con thố quân liều chiến uông mùi
choáng nhẹ miền tu chiến yêu nhẹ hiểu chiến siêu liều chiến uông mồi to nhim chuốt mình choáng nhẹ miền oi chiến yêu nhẹ hiểu to chiến nín nhẹ biểu chế chuẩn y muốn thiên hùng oi quân bùa to chiến bùi nhẹ môn tài biển nông quỷ to chiến bùi nhẹ khâu biển nông quỷ điều thiên hùng oi quân bùa yên nhẹ yêu nhẹ to chiến bùi nhẹ biểu chế quá nan chiến chuẩn thiên hùng oi bùa hăng một giờ Galatia ta lụa trang cả hai lại với nhận sâu Galatia ta lụa trang ta chúa hiệp dầu khu xì cũng tổng cảm hiếu sẽ có bùa máy thủy nó tháo giang hồ bùa chiều mai siêu sinh tháng này hai tàu mai trắng bùa ỏi chủ dầu khu xì thành trọn miền đỉnh chế nhẹ ỏi chủ thành xiên Giêsu bị cao trong miền nhưng mỗi tội nhưng một cái người đi chặt nông giang hồ bùa ỏi quân tàu xiên biển bùa ỏi quân tàu xiên biển cái chẳng nông giang hồ y thố bùa những tùng chẳng thảo hạt tàu y thố bùa những tùng hám thảo hạt tàu những tùng mảng trái những tùng mảng dạo nông giang hồ cha mà càng nhiều nông giang hồ cha càng nhiều cha càng nhiều là cả bùa càng bùa môn như hạt tàu bùa tôi chỉ chuối hạt tàu bùa tôi cho tòng với nhà ao chuối cho tòng với nhà chai tỏi cho hai lau với chia dùn nông giang hồ quân bùa cha bùa càng nhiều nông giang hồ quân bùa chẳng bằng cả bùa như bùa tu bỏ với như chai tỏi chút cháu xin chẳng duy jing nom bùa tu cháu hãy nhung chỉ duy với như chai tỏi cháu bùa nên muôn hiếu cháu bùa nên tô nàn cháu bùa nên giàu nông giang hồ bây giờ chúng số chỉ xin tài nhưng mà tỏi chúng số chỉ xin tài khuyên trên này bây giờ chai tỏi những tùng cuốn trái buông tùng cuốn dẻo buông nông giang hồ thiên hùng sinh linh oi cháu trong chính bằng cá bua mai được chế tao chỉ kênh chiếm chuôn hiếu nhẹ cám chú chát căn dìa nhiệm căn cháu phải nông giang hồ người buông kênh có quả quảng hiệp đượcว่าพ่อ mình nông giang hồ cần lên nhiên nhắm tôi mình lại nhau cần tao sẽ có nông giang hồ chiến quân mày bua nó như thô quân mày bua làm cháu xuất nông chồng mình với chú bua cháu chẳng chiến như gì sẽ có hai tàu mấy chẳng chiến nhẹ ỏi nhầm chuối quân bua nhân chai tỏi như thô bướm tung lại nhau cần tao kinh sơ con bùa hai tàu chát căn dìa nhầm căn cháu phải như ỏi bầu với tao pháo như ỏi trỏ với tao lồng tài như muốn mê chào mà như chai tỏi đã trên của chẳng bằng cá chiến tài này bật chiến nhàng bật chiến hoi mê chập bầu phai bà phai áp ế cuốn phai hãy nhường tổng với bùa cháu muôn bùa như chai tỏiเป็นหว่าไฟเป็นจุยไฟจีนก็ประเจ้าเจ้าไฟเยี่ยมเหี้ยวยี่เจ้าน้องจังโหเป็นไม่ยี่ฉังสิงลิงออยเยี่ยมนายจ่าหมั่งไม่ยี่เหี้ยวจะก้องบัวไม้เยี่ยมเจนบัวโจตองยี่เจ้าบัวตาเกาเยี่ยว่าทิ้งหงก้องเป็นกำจี้ให้ยี่สี่ปุญเยี่ยมตุงต่อเดี๋ยวเว้ยนั่นหยุ่งเฉียดเท่ายี่จับเฮียนน้องจังโหปุญเมียนหัวต่อยชาวเมย์ปุญยี่ชายต่อยก้องว่ากุนก้องชนตายไม่จุดใหญ่กุนก้องชนตายnhảy chuối thì mấy nhảy bùa ổ muôn như cháu mới thành bùa mấy bên lông hay như tia say hay trò mấy như chai tỏi trò như lông tai mà tôi mấy tòng như tòng với nhầm buôn in mà nhầm quân cám tôi nhầm buôn in bùa nên có mấy tôi tòng nên đỏ hải lau tòng nên bật chia dùn tòng hay khang quá quân con xuất buôn in bên như tia say trò nên lông tai tung trồng hiếu ngàn kinh sâu con trồng hiếu ngàn như miền bên đau ngàn như miền thiên hùng hai tổ thiên hùng như tổ chìa thiên hùng hai tổ thiên hùng như phụ chìa nông chẳng bên mây chào mấy chai tỏi như chẳng sẽ có mây hải mây tòng mây chai tỏi chám mây hải ói quầy chìa thô nín quầy tu nhẹ mây chát mây can chìa thiên hùng ói bô mây pháo sẽ có mấy chất mấy căn dìa nhiệm căn cháu phải trên hung quạt mê mai xuân hiếu trên hung ỏi bầu mê pháo trên hung ỏi thai mê
khung hiếu nghèng như miền tôi chip trọ ống tôi chip thay hắm miền múa tỏi đại trình trình hùng quân mày bùa chỉ kế những nòng giang hồ lồng khú chả á bùa mày bùa như thay tỏi á sinh linh trả trên mày bùa nhìn hiếu nhà ổ miền múa tỏi sinh linh trả trên mày bùa nhìn hiếu nhẹ sinh linh quàng trên bùa nhẹ hai tao hiếu nghèng trình hùng quạt nhẹ sinh linh quạt sinh linh hiếu nhẹ hai tao hiếu bao chát can dìa nhầm can nhé chuối bún bùa như thay tỏi uốn tao trình hùng ỏi tòng choàng chia bùaอีจันบัวยังได้บัวเป็นในบัวยี่ฉันไม่บัวตองเช่นไม่บัวชายต่อยตองเช่นชิงหูตองเช่นฟินเมียนเหยี่ยมยี่จุยได้ไม่จะจินจ่ายให้บุญชิงหูเป็นบัวต่อยจ่ายให้โอบัวโจตมเมียนโจตมสีนั่นบุญเจโจอาจารย์นี่เจ้าไม่บัวเป็นไม่บัวชายต่อยยี่เดียสายอ่ะอีมวนตรงนี้เขายี่เจ้าว่าจอเนี่ยลงตายมาcon và on đi nhìn hiếu nhiều mây tòng như buôn in chỉ kiêng hải có ô mây chia tu mây như tòng mây già ở buôn in trọ lồng mây căn nhà nhiều căn trọ phải mây già ở buôn chinh hung trọ mây lồng chính lý yếm trên này chúa trên bùa ở trọ bùa lại chinh hung to chia chinh hung buôn mây bùa mà đã dùng xuân hiếu xuân ấy chỉ kiêng lồng hải thốt chinh hùng chính mày bùa cam tu tòng choáng nhiều chinh hùng giả cam tu tòng choáng chít mày bùa nhiều quả hallelujah hallelujah trên chinh hùng to chia chinh hùng lẽ chinh hay chinh hùng miệng muốn tỏi cái giản yêu ỏi buôn tế chẳng mày bùa im hoang để chế như chú thông lòng chẳng yếm ỏi bế mày bùa mày bùa mày chiếm chủ con như hòa quân con cho tài mày bùa chiếm chủ than quân tỏi như cháu quân than cho tài yết xiên con im muốn sinh linh yếm nái chào bùa yếm lòng chồng im muốn sinh linh ở đỉnh chế nhẹ trò bùa im muốn sinh linh chít bùa nhầm căn cho phải như hòa im muốn chinh hung quạt bùa đến xuân hiếu xuân ê như miềnเป็นส่วนเหี้ยวส่วนเอเยนามเหนียวต้องเยี่ยมชิ้นหุ่งเจ้าเจียวอย่าเยี่ยมบัวเยี่ยต่องคุณบัวเยี่ยชายต่อยวะนายหยงเมียนชิ้นหุ่งเก่งเชงเก่งไทยยี่เสียงก้องยี่หมวนฟินเมียนตองเจ้าชิ้นหุ่งเชงไทยไม่บัวอวยไม่บัวก้ามตุเยี่ยมไม่บัวเยี่ยต่องคุณบัวเยี่ยชายต่อยแต่จริงชิ้นหุ่งต่อเจียชิ้นหุ่งHallelujah. Trên chiếu trình hùng. Đang trên trình hùng. Nó trên trình hùng. Sẽ có miền mùa tu nhiệm can dĩ chuối quân bùi nhân chạy tỏi. Bùi giả tu chọn kiến tạo cầu. Nông trang hồ chọn kiến tạo cầu quân tỏi hồ. Nán chết của chọn kiến tạo cầu quân trình hùng. Phúng mây tạo cầu về bên nhé chạy tỏi. Mây tạo cầu về bên nhé áo tạo cầu về cổ. Nán chết của tạo cầu về tỏi. Nhiều quân tỏi biêu nhé quân tạo cầu cho tay. Những chủ nhái rồi. Bùa có quả bươi nhé quân trình hùng. Tôi chíp hay. Bùa có quả bươi nhé quân sinh linh tôi chíp hay. Bùa có cho tay tạo cầu về bươi nhé chạy tỏi. Nên mày mau nhé tóm. Nên mày khấu nhé tóm. Tạo cầu về nên thốt trình hùng thành nên. Mày cũng tôi chẳng thở mày cân. Mày tạo cầu về mày nhé chạy tỏi. Mày chạy tỏi tạo cầu về đây. Chia tu mày nhé chạy tỏi chấm chủ nhé tóm. Chia tu mày nhé chạy tỏi nhé môn. Chia tu mày nhé chạy tỏi nhé khấu. Bùa trình hùng trò mày nhé chạy tỏi. Quân sinh linh trò mày nhé áo. Quân sinh linh trò mày nhé cổ. Thế nên mày hiểu cha. Tiếp xem hiểu cha giống đông hủy. Tiếp xem hiểu cha giống ý muốn đấy. Quân trình hùng xót chuất nên bùa nhé qua mùi. Xót chuất nên bùa nhé nán. Nên bùa đồ hải đau. Bởi chia muốn nên bùa can ở chủ quấy. Bởi chia hoi nên bùa chủ khâu. Tông tin đảng muốn chế bà bà dấu quân tỏi.
bà mai chẳng áp ế cuốn bùa chỗ xuất tài vai bùa mà hãy dùng cuốn chủ bùa chỗ xuất tài chỗ cuốn bùa yên thay tỏi khô chỗ cuốn bùa yên thay tỏi bùa tu chỗ cuốn yên bút bèn chiến hàng nhẹ quầy bùa chỗ xuất tài như gì chỗ cuốn bùa yên thay tỏi trên này bay mình trên này khâu mình trên này quầy tố mình mới mai cha phụ số chính hùng mai cha chỗ phú sĩ thốt chính hùng thịnh mà như thay tỏi Hallelujah trên chính hùng to chìa chính hùng lẽ chi chính hùng thai chính hùng to chìa chính hùng lẽ chi chính hùng to chìa chính hùng lẽ chi chính hùng nông cha hồ nông cha hồ vừa oi cụ trẻ tăng điều miền mùa tỏi tút chơi gì ồ miền mùa tỏi tút chơi gì coi về bơi sâu mà sẽ có tiền đâu có đốt dần của nó về trực tiếp của thiên sẽ có tiền đâu có đốt men nó về trực đùa của thiên có miền mùa coi về bơi sâu ồ ta tao học chú mai về bơi sâu nhé ta tao mai bơi sâu nhé sẽ có hạt tàu mai nó sẽ có hạt tàu mai nó về vừa cho lọ chế ồ sẽ có mai nó vừa chụp từ lọ chế hay nhung chế à tự nhẹ tùng đấy để hồ nhìn chế này hạt khoai vừa mình vừa hay bết tài có mình vừa coi mình vừa như sâu về chụp yết vừa pin yếm đấy sổ đốt yang phải sổ đốt men nó về chụp đùa vừa pin có thảo muôn nhẹ tan dồn bùa ỏi phía dìa anh chàng bùa nhầm bùa như thay tỏi nhà đứng dồn bùa ỏi phía dìa tông bùa căn tàu chống bùn bùa mà tên thì bùa chúng chàng á thì bùa quay xe nhà phải thì bùa béo tập buông nhà thì bùa nhầm này bùa có hải bẩm tên nhiên chút chỗ bùn bùa chút chỗ hỏi bùa chế tay niềm bùa phái lú bùa phái tiệp gió miền Tam đâu nhé quăng chế béo chỗ hỏi bùa phái bùa bao nhiêu đem để phải cho chía nhung cho tài hỏi bùa mà tên tô nàn chồm lại miên hỏi bùa chồm khâu lại căn tàu bằng bốn chía cho hỏi bùa yếm phê chiếc yết sổ đốc yam phai phê chiếc đùa sổ đốc đen quốc pin có mùn nhẹ tàn nông chả mẹ bùa hay tu phía chìa hay tu phía chìa tông quá hải tàu miên hải tàu chắn phai hãy dùng dầu buồn nhau quá non chẳng hồ phía gì lô thế chẳng hồ phía có làm gì nhỉ đã để tàn có đâu có nhỉ có làm gì nhỉ bùa về bùa ẩm chủ đâu có nhỉ quân cắn tàu hiếu quân phía gì có thể bùa miền phai chắn con chỗ muôn chỗ tỏng về bùa quá phía gì là tàu nhiên nhỉ bùa lưu nên cho hãy dùng quân mày nên niềm mày cái đái phái nên phiền mày phái nên lú mày phái nên tỏi trà xì hỏi mày phái nên biến chết hiến mày nhẹ áo phái hiến mày nhẹ gỗ phái cho hỏi mày nhẹ bị chuối phái cho hỏi mày nhẹ tôm miên thì ta mấy mai tôm miên tiếng mà quê chu mai miên đâu ấy nhẹ cho mày nhẹ tôm miên tiếng mà nhẹ mèn phái ông cụ nhẹ mèn phái mai chế dùng bên xuất tài tông với bữa chẳng thảo đó bữa hải buồn nhau tao mai cháy thôi xuống của ta chân phình sang tỏi chân cháy là chút chân tài buồn bùa tao mai cháy xuống của là xuống của ồ với đối với nhị khé là do mẹ buồn thiện đối với nhị chạm tề cháy buồn bùa em mà tề giống đầu phía dìa tề muôn như tan phía dìa muôn như tan tông với nhung tao tu trồng muôn bùa chính tu đâu mà thấy nhiều đâu có gì đâu có anh ta chip thấy giống đâu bây giờ mà thấy im hoang chọn nhập quân nói xe đâu có thấy xem cầu phải vừa là cũ vừa nhẹ sâu ăn cái bóng tàu mình xuống búa ồ đâu có lại cho mình xem ở quân chế búa đều búa phía trên có muôn nhẹ tàn muôn như ta liu bữa chẳng thảo tổng với cho muôn bùa tổng chút cho muôn bùa chỉ ta có thể quá cuốn phía dìa
đồ há lâu ya bà ta phan mình vui chẳng thống tao miền chẳng thống tây miền vui cái hai buồng tu mà đây kinh đồ này ye trộm ye khâu niệm quỷ niệm hỏi ye mà thế hai bên mình vui ye gỗ mà thế hai bên mình vui áo mà thế hai bên vui chuối mà chỉ nhung bên chốt tài quân phía dìa ta liễu tung quân miền quản mình vui ye ta ổ à tăng mình vua ye ở quân chẳng mình vua tao tao ye vua bèn tàu chốt tài to mày vua muôn như tan tay khoảng trên nhân nói chịu giảm giá khoảng trên nói chịu giảm giá vua hỏi để chế như chui quân chín hôm vua hỏi để chế như tăng vua hỏi chốt cảnh cái đó mình vua hỏi vua quảng chui quân chín hôm thì vua siêu vua nó đọc muôn như tan mình thì vua sót vua như nàn yếm hiếu của nhòa thì vua sót vua như nàn yếm vua như còn pháp nông cha hồ miền múa tỏi muốn chụp mảng căn tàu chủ quên thảo căn tàu ở phía hắn nhung xuôi đến phía nhà bà mấy căn chàng thảo mấy căn hắn sẽ có mê mai tỏ muôn chủ miền chỗ muôn mê nôm chàng hổ đấy quầy mê ói to mê như cái này bụi tại chốn quân chín hùng vua ói to với như muôn vua to với như cái này bụi tại chốn quân chín hùng vua ói to tài nói bài tiền nhé vua to tài nếu mà ba trên này cũng tẩy tiền nếu tăng vua dịch xuống ói mai buồn tròn chân xuất cảnh đào mình chui đất để tàn vua quân chín hùng thành vua siêu mình thành vua hay tu cùng gọi hay thành vua lập khu hay thành vua hiền chia câu muốn hiếu gì cháu em ai miền quân chân dây nhiều ổ mai miền quân chân dây nhẹ sẽ có tàu chiếm chủ quân chủ của nông trang hồ vua đâu vua nhẹ vua lồng tên chẳng phía sẽ có vua nhẹ vua mai bắt biển là thố cá cần tàu nhẹ bắt kia cũng cả mai nhẹ đâu vua nhẹ cũng mẹ kia giả mai nhẹ cá con lên lồng chút nhẹ tao chiếm chủ music. Họ vừa trực tiếp nhé chẳng thảo nó nông tàn điều đâu như mùa lấy đi mai bắt nhé thì có vừa ta chấm chụp bắt nó đâu xuống vừa đâu lấy phố phải cá này bắt quân lồng yếm ỏi mình mua tỏi yếm ỏi mình mua tàn nông mùi chàng liu em nhẹ chết mình mua như cái này muôn ruột em nhẹ chết mình mua như cái này bụi ruột yếm ỏi bún mua to bún như cái này khấu bún như bụi như đàn bún như muốn có tay chùi bún trước trên hùng hắn kỳ sâu con nó tăng bún xuất quỷ như trang hồ bún mua nán chết châu như béo to ruột châu như béo to xem mà làm lồng hay bữa tao chuẩn mình bữa hay chuẩn tú bữa em hay đâu có lâu trên mèn mình cũng đảm tú và sẽ có bữa tai chuẩn bữa mai nhung không tao chuẩn anh tao trên bữa như cái này buôn chuẩn anh tao trên nhẹ trên bữa như cái này bụi chuẩn nó có chuẩn chỉ kinh không hay có chuẩn bữa tai cao quỳ cho nên tu hay nhung thôi con bữa ăn nòng trong hồ lồng để chẳng phía đều nhìn tục là lao xuống ổ tăng đều như ở hiểu vượt xuất tỏ với như muôn nhiệt tàn tại nó sẽ giảm chẳng mẹ vua phía kiến tàn như chàng hồ quân phía vua ta tàu mai môn vua ta tàu mai khấu
bùa nhẹ trang bèn chín hung chế bùa tai chín hung ỏi phun bùa tung phun chuối cún bùa tung phun hay nhiều áp ế cún bùa chín hung chế bùa nhẹ bèn ta ỏi phun bùa hang na chán uom nọ giang nhẹ khu hốp nhẹ khu màng nhẹ miên giảm kem chín hung giả ăn hết bùa nhẹ bèn bà bùa xuất giấy tài bùa bền mau nhẹ miên bùa phun áp ế cún bùa mai trắng phun chuối dếm bìa bùa nhẹ bèn chuối nhất dếm bìa bùa nhẹ bèn liều châu phun bùa nhẹ bèn chia châu phun bùa nhẹ chẳng bèn máy bè ạ chuối sẽ không châu phun bùa lại hốp hăng bùa nấu miên nhẹ chuối bùa tái miên nhẹ chuối bùa hỏi miên nhẹ chuối bỏ áo bỏ cổ chia dùng quả như cháu châu phun bùa thế này hết chia mình châu phun hết chán bùa mà chăng dền nhẹ cái chẳng chia nhà nếu bùa hay tuốt trò lống bùa chỉ kinh chiếm chủ bằng khảo diệp giảm trà như cha diệp giảm trà như cha tổng chí Giêsu liều yếm diệp giảm trà như bùa giám hay thành bùa lần hốp hay tu giam tay nhưng mà tỏi mảng nái ồ nhưng mà tỏi mảng nái chui bìa bùa như mèn cho bùa lần hốp vậy diệp giảm trà như bùa giám hay thành bùa như chui lần hốp bùa em tu giam tay tông nái diệp giảm trà như cha lần hốp như chui cho bùa như mèn mấy chinh dình diệt tiêm diệp giảm trà như bùa giám thành bùa cho bùa em dình tay nhưng mà tỏi mẹ bữa cam tu hỏi quân chụp giảm trà như chắc trò quân ổn như phái cam tu tỏ mẹ bữa nhiệt môn nhiệt tàn tài tinh chụp giảm trà quân chua nào quân chua tài tỏ mẹ bữa nhẹ môn nhiệt tàn tài tinh chân ăn cho nó chụp giảm trà quân tỏ bèn như bùa giám quân tỏ bèn như cha quân quảng duy như cha tổ chức Giêsu liều yếm chụp giảm trà tiền chín ngàn như cha bữa im muốn nhà năng nhé im muốn nhà nơn nhé im muốn nhà ở thành bùa hay tu trò lống im muốn nhà hay thành quân bùa em hay tu tiếng tài quân bùa mau nhé em hay hết tài nếu muốn tỏi quân tỏ mình bùa nhé muốn nhà tàn rất tài quân tỏ tài tiền chân ba chân này cũng tệ tiền quân cho tài đánh trên chín hôm to chỉ chín hôm tổng với cam tu tám giáo yếm một đĩa to với yếm một nhân tàn xuất tài ăn nói cho giảm trá chín hôm và chia với nhìn nhau chín hôm và quạt với yếm môn chín hôm và quạt với yếm nán chín hôm và quạt với yếm cái này phủi chín hôm ở thành với siêu mình đánh trên chín hôm to chỉ chín hôm đánh trên chín hôm nói chuyện tin hùng quân dầu với nhiêu buồn tin hùng ở chỗ tin hùng nhiêu buồn với nhiêu buồn xe chú ý với nhiêu môn quân tin hùng hăng không hề nhẹ má với quân chú ý với nhiêu môn quân tin hùng hăng tin hùng ở chết mình và sẽ có quân tán trên quân siêu trên quân kháng quân tin hùng nhưng mà tỏi tin hùng má áp vua ổ tin hùng má áp vua trỏ lống chín hôm mai áp vua tỏ với những cái này phủi tại vua nhìn chín hôm sẽ bên khám vua khó liền vua ôi quân vua chú ý vua đám tổng nhẹ nán chú ý vua nhẹ môn vua nhìn chín hôm chúa chết giờ này chín vua chín hôm ôi quân vua tỏ bóng tài lấy chín hôm có chia chín hôm quân miền múa tỏi hay buông làm nhé cho mày bôi nhé môn tay chuối quân trước chín hùng hallelujah trên chín hùng đánh trên chín hùng hai chín hùng cái đĩa vậy mà nhé tổng với không điểm đĩa để đánh trên chín hùng to chỉ chín hùng
Hallelujah. Nãy tiền nhân múa tỏi hay tút trò nông. Nãy tiền nhân múa tỏi như môn hay tút chùy quân giảm tiền trước chinh hùng. Lên chinh chinh hùng. To chia chinh hùng. Hallelujah. Bên nhô ổ, mình vừa phía giảng dạy cả hát để quân tài, ấm chủ nháy, quân vào tài quân chinh hùng. Đúng hay. Lên chinh hùng. Quảng chuối như cháu, để kinh chẳng chiên như cháu. Chinh hùng chẳng chiên như chít bùa. Bùa ấm gì, lưu ấy như là quay cháu. Bùa bội to chuẩn á. Vì cái này bùi nhía hay bùi thằng đá quỷ ta bùa ỏi quân trước chinh hùng Căn tao giấm tù với nhé, căn tao giấm mặn với nhé. Cái tăng bùa chẳng ná liệu bùa ỏi tỏi trên chốt cái nhẹ mình bùa. Nên trên chinh hùng, miền bùa tỏi. Nông chẳng hồ. Yêu ỏi quân chẳng bùa. Chiều. Nông chẳng hồ yêu ỏi quân chẳng bùa. Quân chốt đồ sẽ có mai ỏi to tài nét quân chốt tuy nhiên. Chấm chụp nhớ phải. Chấm chụp phát phải. Phía chẳng là quân nó vượt phép tài. Phép chốt bị phát tài. Niên anh lên thể trọng phải. Quân tỏ tạ nét tuy nhiên sẽ có mùa đầu quay nhé tiếng canh chàng để sản xuất chàng lắm tình nhung tỏ tạ nét tuy nhiên nét hải ở tứ nhé là chinh chinh hùng ồ đó chỉ chinh hùng hallelujah là chinh chinh hùng ý tôi có hùng hề bảo quân búa chàng thảo tổng số quân búa thì ta nhìn nhận là kế mà hùng hề để môn cầu và tên là búa tiêm tu chú hãy một oi chàng thảo lan nhìn như búa chú hãy một oi quạt để nhìn nhận là tổng nái búa chui quân chinh hùng tổng nái búa chui quân búa như chẳng tìa ở trên búa chích cho mình lên chinh chinh hùng hallelujah chinh chinh hùng cái chẳng nông trang hồ yêu oi quân chẳng nên múa tỏi còn búa tàng đá quỷ búa hay giàu như cháu con chinh hùng chỉ kênh tiền liều búa hiếu tụ chinh hùng búa yam tổng cháu mình búa mình của tàng ca nhung tiền búa mấy tụ búa tụ chích chinh hùng nhé dấu ên sẽ có búa quang trụ bèn búa đót mèn búa quay xe y muốn phải chăm hoài hăng hoài búa cho bộ quang trụ như cháu búa quay xe như trang hồ búa tài như trang hồ búa đót mèn như trang hồ á búa tu thiên hùng quảng với như chuối búa tu mình thiên tòng hay y muốn miệng múa tỏi hải con thiên hùng như dấu ên nên thám hải búa ba miền quân ní đồ toàn chí ví dụ tài yếm chập giảm trà y chín linh hàng liều chốt như bùa giám giáo bùa như chuối lần hốp hải như chuối hết chia như chuối quá ỏi bùn bùa tu giáo dễ mình ỏi bùn bùa bên bè tàn hăng song nó ỏi bùn bùa béo rút miên nhẹ nâu chủ miên hỏi bùa chủ miên đâu có nhẹ ở mò lìn bùa điều bùa như trang mèn thiên hùng bèo cầu bùa xếp mấy tài bùa tu miên chảo thiên hùng yếm thiên tòng sẽ có mai hả tao ỏi tiếp thiên hùng y muốn bên mê nhẹ chiếu chiếu ỏi quang dành mê nhẹ chuối bùn mê tu yếm hoàng biển giang tài y muốn bên mê bùa như chẳng nông cha hồ trong mấy cái xiên Giêsu mấy cái tu chính Giêsu cho bây giờ chiếu chiếu với thế mày bùa ỏi tiếp bùa thiên hùng cho mày bùa như chiếu chiếu y muốn ở thốt cho tài ổ nông chẳng và bên mày bùa như chẳng tổng nông chẳng bên mày bùa như chẳng chứ Giêsu chuối trên bùa như này miền múa tỏi ấm tụng nhái ổ tổng nông chẳng thiên hùng xuống trên bùa yếm trên tòng bùa con mày bùa tiếng lai mày lao hả mày bùa yam tòng cháu mày bùa hiếp tu chiến lệ ye yếm nái chuối trên mày bùa nhẹ ye chàng trên bùa chip mày bùa hai tao ỏi chip chiều ên ỏi chip thiên hùng quảng chuối như cha y muốn cho tài tổng với bốn cái xiên chia thiên hùng với tệ quá quân cho tài ổ quân cho tài tổng mày bùa như chàng tốn non chàng quân soi chỉ xin cho đại tài ở lấy trên thiên hùng quân bùa yếm nái tu hải thiên hùng như quả lấy trên thiên hùng quân bùa tu
oi tu chip dầu em như muốn mà như phải mà hai tao cũng cái xiên chín hung ta thảo nong quỷ qua chín hung nhẹ giang làng qua chín hung bùa hong như cha hình suốt như này mà hai tao oi chip bùa chín hung như muốn phải quân chỉ xin ồ chỉ xin tay quân cho chỉ xin tay không chịu nhái ồ bùa chip dầu em này chỉ kinh chẳng tiền nhẹ bùa quân cần tao lọ bùa mai nhẹ chuối chỉ ta đồng hải như chám chín hung oi quảng quân bùa hấu nhẹ miên bùa hấu nhẹ nhùn đồng hải chám bờ chia khang đối nhẹ máy cầm dìa bùa nhẹ cho chín hung miên là nên chạy tay nên mai cha mai lìm hạt miên bùa hấu nhẹ nhung nhungเป็นmiên nhẹ cháu này chín hung oi thèn bùa cháu sung nhiệt dùn thèn bùa liều lấy sung bùa nhẹ miên bùa muốn cầm dìa mai như phải mà hai tao như nói như miền im muốn á oi chip Giêsu cho mình quay chiều chiếu im muốn á oi quân chính hùng như kho liền như bùa thảo mày bùa như trang mèn hắn thì trang như cho quân bùa mảng nó hắn chia nhẹ bùi chuối bia tai cho quân bùa như mèn chia cho quân bùa tu chiều tiếp rằng trà như bùa giám bia bùa như mèn giáo bùa trình dẻn tai mà như phải như bùa tỏi nhưng nói mà tao phải giúp mọi quân bữa kết lòng chạm nhiều giúp mọi quân bữa kết lòng chạm mày bữa nghĩ tôi có một bữa chốt lòng quỷ mình tao vừa hay quảng chụp hay nhung xì bữa lên chơi gót mèn ngon bữa chân này nhìn đúng tôi chiều à mà như phải mà tao nhìn muốn ở tôi chip chiều em phải tôi nhái ổ gì tôi có mà tiền mà bữa nhưng nói mà bữa ở chip trên hùng chiều em như muốn yêu quân chết lòng chạm bữa để quân bữa tôi nhái lại trên thiên hô toàn chỉ thiên hô quân chuột tay miền mùa dầu em chuối trên bề bùa kiến ninh thiên tòng như cháu bề bùa can họ chủ kiến tiền mai tao hay kiến quân bề bùa mai tao hay thành bề bùa mình thiên tòng không đôi tiêu chậm giảm trà như cha lại trên thiên hô quân chuột tay mà hai tao quân chuột tay hai tao cám tu chuột tay tòng trên nhiệm chữ Giêsu cho bây giờ chiếu y muốn trên hu ngoài chiều bùa y muốn trên hu ngoài buồn gọi bùa ở trên bùa chút tàng miến như lìm tôm đồ bùa như lìm bùa lấy trên hu to chỉ trên hu em mà tao phải quân chuột ổ quân chuột tay mấy tung cầm gì á miến này đi chẳng chiên mai nhé sẽ có buông bằng khảo trên hu như cha bùa chỉ kinh hay chỗ miến như nào yếu bộ ỏi quân bùa hát tao tán đom quỷ hồ điệu chuẩn minh emเป็นmiến như nào em quăng miến hỏi em ỏi quăng chuối hỏi quăng chia nhung quân trên bùa trên này chàng trên mai mèn nhé bà cho hay nhung yểm hay chỗ với chủ hoàng như cha đồ trên bùa chủ sa tán quân trên bùa hallelujah để chính tên nhân múa tỏi em mà hát tao phải yếu bộ ỏi quân bùa như chẳng chia ổ y muốn chàng liều làm bướm mai bướm đầu bướm lòng quỷ anh chúa buồn nhàng cho tài mài hăng yếu ỏi buồn bùa anh kia khâu buồn nhàng chủ buồn miến mò lìn bùa anh giống miến nhiều đâu là lầu lấy trên hôm to chế trên hôm nếu vậy mà tao phải y muốn á bên người quân như trắng y muốn á bên người quân như trắng tu chiếu y muốn quân người bùa tu cùng gọi tài những chủ chú em quân bùa những chủ em giống miếng nhân đầu mình trên hùng kinh hám hải quân nhân múa tỏi trên hùng chuối trên bùa y chỉ kinh ở quân bùa chiến nòng trắng lọ bùa phép nòng trắng mình bùa mít tu bùa nhân này răng hoài quảng hay nhục bùa mít tu bùa nhân này hàng hoài quảng hay nhục sẽ có mai giảm tiền hay nhung bùa lẻ trên hùng mai bùa tàu mai y tàu bùa nhì dầu phải bùa nhì nào ấm tàuเป็นbùa nhì chân cỏ phải bùa nhì đối bùa nhì chân dầu nên thô đối với niên thô đối với nhì niên phình sang tại thềm đối với nhì nên nắm để thầu dầu em như cháu quân tao chẳng có điều to nên chiếc của Giêsu còn chiếc của Giêsu dễ chân chân chiếu mẹ phải chân chiếu mẹ phải đi được biết còn đi được biết với thằng
Để trên chín hùng yên muốn vừa mai lầu yên phải liêu yên phải chăn nhuần thì tâm nhân buồn cũng bảo chăn nhuần yếm trình hái yếm trình hái nên tình hiếu ở trước Giêsu cho đi trước yên muốn nhiều như buồn mình chăn châu yếm bà lấy luồng yếm chăn bà lấy luồng anh thấy hệ người đi tàu thì muốn tìm nấu ở chiếc Giêsu tại địa bàn kênh tiên yếm cho chẳng trà đi trên lên hàng đi tiên yếm cho chẳng trà như liệu cho những phụ giám Giêsu có hai tàu tông chuẩn nhiệm kia chip kia cho những điều chiếu như chú nghìn mai như chuối trên đàn cho như chuối chẳng cho như chuối như chú của tôi tay như chuối trên hung ở quảng rừng quân vua chip của trên hung như chẳng hồ sẽ có vua tổ miền tàu vua mình chim nhén tàu miền tàu vua mình của chẳng nhén cuốn hai nhộng nhén hai nhộng trà pin độc hải lào như muốn trên hung ở trên người vua thiết tặng gì thì người vua các tặng gì để chúng nhén đi chá như vậy Giêsu như phụ giám quăng gì người vua như chuối như ở tòa trên người vua cao nhiệm Giêsu vua cao nhiệm Giêsu như chẳng hồ sinh linh yếm cùng ngoài trên tông phi miền ngoài phía chết mê quê như bùa yếm cùng ngoài trên tông như chẳng hẹn tan yêu trên hung ngoài cá chết yến trên hung ngoài cá chết yến yếm mê quê như mẹ có mâyเป็นtrên hung như tòn mâyอยากเป็นtrên hung như tòn y muốn mây bùa mai quần túเป็นtrên hung như tòn nếu mây bùa mai quần tú chọn trên hoang tỏi chám cầu bùa như cái tủ nhiên yếm quang lùng đĩaนะy chúเป็นบùa như hoang tỏi cái này như ở tòa trên mình bây giờ tàu cầu điều mình vừa cần chi như con mình vừa cần chi như con điều vừa giết tàu cầu phàm điều như ở tàu một ban chứ mình vừa tàu cầu phù mình vừa quỳnh mình chưa chịu hùng cái này vừa tàu cầu như trang hùng mình vừa trả trên việc quẩy hùng và quẩy trên vừa tàu cầu hùng như tàu cả đối với như tàu cả mình đều con chơi của phi hạt đều nhận phi hạt và ngày càng chơi với con một Chúa Giêsu à như là chinh mình kho liên gì máy quảng gì như chị chuối mì như dòng tổng cháu chia hàng á như mấy túi chip mình như dầu êm yên muốn yên thảo nói quỷ tài yên tình hiếu chip Chúa Giêsu như phụ giám liệu yếm chịu giảm trả miền như chuối giáo yên trình dệt tài Chúa Giêsu à đang chinh mê ổ đang chinh mê thám dìa đang chinh mê kho liên dìa y muốn khen dìa chuẩn tài bên mình như tòn y chàn y nhầm mây y chiều mây bịa y nhìn hiếu châu y như diệu chiếu cuốn dìa trên dìa mai chá bóng tu hình y chúng áp ấy y chúng chuối y châu chế tài quá y nhầm dừng của mây thố Chúa Giêsu quảng y như chuối chip dìa bên mình như tòn phía y như bùa yếm thiên tòng như chẳng mẹn tan đang chinh Chúa Giêsu thám dìa kho liên dìa chip dìa yếm nái mình yếm phụng tình hiếu căn mền hắng yếm nhiệt liu máy thui bầu máy khuyên gang ruột tiếng Giêsu như bùa Amen. Chúa Giêsu à, y muốn yên tảng châu tình hiếu
chip mày như chiều em yên lạnh chim mây tay tai tay yếm chếp giảm trà liều chuốt phụ giám dạo y như chuối chứ xua chia tay yên tổ tòng mê yên chỉ chuối mê yên dòng tòng cháu mong áp ấy cuốn dìa chia nhà ngạ y muốn mây căn kiến dìa hiểu dìa chuẩn tài bên mình dìa toàn dìa chún hiếu ạ dìa lẹng phù nghi nhìn hiếu phù nghi xin phù nghi linh quân buôn mây thối chứ Giêsu quảng dìa như chuối dìa chú dìa tổ tỏng như chuối dìa nhiệm buôn mây ồ thối chứ Giêsu phía chiến như bùa yếm trên tòng như chàng mẹ tan yếm nái mình yết tìm hiếu can trên mây mình yết liễu yết xế máy thủy bầu thôi chứ Giêsu thành cha yêu ổ làng chiên mây to chia mây tiếng chứ Giêsu như bùa tiếng chứ Giêsu như bùa Amen. Trong tiếng Chúa Giêsu trong lòng như chiếu tuân yun hay như thiên vua à, y chẳng nông trong hồ y như bùa biệt bao hay như bùa y bàn chén để y tàu dầu y ở thố chẳng tiếng nông trong hồ Chúa Giêsu mê biểu men quân niệm bùa hay quân niệm bùa hiếu tu con Chúa Giêsu chip niệm bùa nhà y muốn yếm cùng ngoài thiên tòng phiên biên biêu biêu như hồ với chủ mãi nói thế y tàu dầu chào yên tàu đâu với nhé chẳng có tu chip Chúa Giêsu biển niệm bùa nhìn hiếu biển niệm bùa như mẹ chẳng tiếng Chúa Giêsu hà nông trong hồ mê biểu men mê nhị thám biểu men mê nhị en biểu men mê nhị phèn on quân hết tế y tàu dầu quân niệm bùa tu hay Chúa Giêsu y chẳng quân niệm bùa tu hiếu con được niệm bùa tu chip Chúa Giêsu gáp chết hiền à ô chẳng tiếng trên hông à láng chinh mê kho liền niệm bùa láng chinh mê thám niệm bùa láng chinh mê can y muốn khen niệm bùa chuẩn tàiเป็นmê nhị nam nhiều y bùa to chìa mê hallelujah trên trên hông trai trên hông to chìa trên hông tiếng Chúa Giêsu như bùa nếu quý mê liệu như con người chỉ kinh họ như với sự chinh hùng quân đã nhung đồ on lọ ta hiểu như anh hế hay đối với hình suốt anh hế như con người ấy nhung như con người cũng sẽ không hiểu như suốt không sinh linh gáp chết hiền bùa quân bùa hiếu tuân hắm hiểu mà hay nó hay tất chắc tất thích Chúa Giêsu như Chúa Giêsu Kitô pun hiệp như nhau hay mai bè on tụi bây yếm trên trên hùng và trên hùng hallelujah vừa trên vừa nhìn trước trên hùng vừa chụp vừa nhìn trước trên hùng trên kinh đơn hải thế này thôi chip nó để đi tàu dầu nhiên bùa liều nếu với như hay chửi quân hay nên nắm nếu với chửi quân nếu với chửi băng còn với mình nên đi xem có ai trong phiên sang YouTube bùa tàu như điều này phải thành nắm quân mình với như chửi băng phiên sang và thành mình với cô thì mình với YouTube trên hùng như chỗ trên hùng như thám trên hùng như liền mình có đảng họ mình với mình chửi bùa hùng niệm mỗi tội đại chính thiên hùng quân đã tế cua tàu thiên hùng thám hải nhiên nam nhiều trong dòng tổng cháu mình thì muốn tốt coi trở tài thì chỉ lên này cũng nòng chẳng nhiều ở quân chẳng nhân mùa nòng chẳng hồ tốt xuất tài hai tàu mai hai nhung yêu giàu hai tàu mà hai nhung quần hiếu hai tàu mà hai nhung xì hỏi trên bùa hai cần mau ôi phụ số trên hùngอย่ามาไม่ช้าôi đối với nhị chỗ chiếu nhị côngอย่าchống minh tề bùa cần đối với nhịเป็นmai chế nhung áp ấy cún bùa bùa cầnเป็นchế nhung bèn ta hỏi trên bùa
thôn nom chăm hồ quân trắng bùa chốt tài to mày bùa ye môn to mày bùa ye cái này quỷ cũng mày bùa phía anh trên ai tàn nó sẽเป็นmôn ye tàn bà hát tao ye muốn ỏi tu chín hung trò bùa lống ỏi tu chín hung thèn cha bùa kinh sâu côngเดี๋ยวyêu ỏiปูนชาไม่บัวทั้งต้มจ้างเนาะได้ด้านอย่าไม่ยุยยิ่งเหมือนทิ้งหุ่งเỏiปูนน้อยหยงชาบัวเทงบัวแองตู้เจกรจุนบัวตองทิ้งหุ่งมีดอกหายเล่าบัวเลยทิ้งหุ่งมีดอกหายเล่าบัวจีจุยทิ้งหุ่งดอกหายช้ำยิ่งเหมือนทิ้งหุ่งเỏiปูนฉางบัวแองตู้จ่อลงใต้แองตู้จิ๊บเสียงชามาเย็นไปมาฮัตเตอร์มาให้ยุ่งอ้อยจุยปุ่นจินหุ่งอ้อยเชื่อมจุยบัวตาเกาหวยไม่บัวน้องช้างเป็นไม่บัวยี่ช้างกุ้นชดใต้ไหลจินจินหุ่งไหลจินจินหุ่งกุ้นชดใต้น้องเจ้าหูสิงลิงยังได้อ้อยหายบัวยี่ตาเกาว่าสิงลิงอ้อยจ่อบัวสิงลิงอ้อยเถียงชาบัวสิงลิงอ้อยปุ่นบัวหิวตุกองจินหุ่งเย็นห้ามหยุดเหลียวไม่จุยเป่าจินหุ่งเย่เองหยุดเหลียวเยี่ยมเย่จินหุ่งไม่กวางบัวเป็นกัวหันตอนจินหุ่งไม่กวางบัวเป็นกัวหันเสียจินหูเยี่ยบัวให้นั่งที่ด่างนี่ยังจินตองซูมีเยี่ยบัวเหยียแต่ปุ่นบัวก้ามตุ้ชดตายจินหูอ้อยปุ่นสิงลิงจ่อกงยังบัวยิงเหี้ยวจินหูอ้อยปุ่นสิงลิงจ่อบัวปุ่นจะเต็มพวงโออันนี้มาตอนมันจะเยี่ยมพวงไปจุดเดี๋ยวว่าตองเต้าเหตุเดี๋ยวว่ากระหาเต็มเดี๋ยวว่ามาตองตายปุ่นจะเต็มพวงโอปุ่นจะเต็มพวงเดี๋ยวว่าจุดป้าบัวให้ฐานชดเตะไปนี่มาต่อยต่อในพวกนี้ก็ได้ปุ๋ยแต่ปุ่นจินหูไม่บัวเย่บุญญาตาอันจะได้เนี่ยป้าต่อไม่บัวกันเชื่อมจูเยี่ยปนปุ่นจินหงไม่บัวอ้อยปุ่นจินหงเทไม่บัวให้หยงไฟไม่บัวอ้อยจุยให้หยงปุ่นจินหงไฟไม่บัวอันหนึ่งเจ๊ยี่โทษจินหงเทให้หยงไฟเทไม่บัวกันไฟเทเอาจุ้ยไฟเทห้อมต่อยไฟไม่บัวมาให้หยงแป่งหอยไม่บัวเข้าหายนานตุ้นเล่าหายเดี๋ยวว่ายังเบาเข้าหายยังม้วนอ้อยตุ้จิ๊บจินหงเยี่ยเหี่ยวช้าอ้อยตุ้จิ๊บจินหงเยี่ยจ่อแป่งเยี่ยช้าอ้อยตุ้จิ๊บจินหงเทงบุญบัวจิงบอกเมาให้ตุ้ยเฮ็ดตายเทงกงว่าบุญบัวเข้าเยี่ยฉางให้ตุ้ยเดี๋ยวว่าเฮ็ดตายบัวยังเปี้ยวปิงเย็นเยี่ยมเจียมวนเยี่ยมเจียนหอยเยี่ยมมวยเยี่ยมกายมาเตมียนหยำกวาดบัวมาเตมียนหยำปีนเหี้ยวบัวยี่มวนจินหงปีนเหี้ยวบัวที่นุ่งหิ้วตู้บัวเข้าที่นุ่งหิ้วตู้บัวมูลที่นุ่งหิ้วตู้บัวเจ้าที่นุ่งว่าอ้อยบัวแองเค้กเจ้าจวนที่นุ่งว่าอ้อยบัวแองมูลเจ้าจวนอะไรจีนเจ้าจินหงหายเต้าก้ามตู้ชดตายปุ่นจินหงจ่อจินหงอ้อยจ่อพวกเต้าจินหงวัดหาเต้าไม่มูลเยี่ยนชดตายหล่อจินหงอ้อยจ่อพวกเต้าฮาเลลูยาไหนจีนจินหงน้องเจ้าโหมยังหัวต่อยชดตายไหนไม่บัวกุ้นตามเก่าเยี่ยมไม่บัวยี่จุยปุ่นจินหงน้องเจ้าโหไม่ตุ้มหมางเยี่ยมตุ้มหมางไม่ตุ้มกุ้นเยี่ยมตุ้มกุ้นไม่เยี่ยสีไม่เหลียวไหลเฉาจินหงไม่เยี่ยจุยเหลียวไหลเฉาจินหงบัวเจ๋งจินหงคอยตายปุ่นจินหงเยี่ยมบัวจินหงเยี่ยมเช่นบัวอาแต่ยี่เขาหายอาแต่ยี่มูนหายอาแต่ยี่สิงเหี้ยหายอาแต่ยี่กระปุยเหี้ยหายบัวยี่ทินตองเตี้ยอาแต่ยังได้ช่วยยันบัวอาแต่หวางบัวสิ่งนี้ที่จันหวางเช่นบัวยี่กุ้นเยี่ยมบุญจินหงกุ้นจุยบุญจินหงต่อไม่บัวยี่มูนบุญนินการจุดก้อนชดตายบัวต่างเตี้ยยี่ที่เก่งเชื่อมจูไม่ต่างเตี้ยยี่เก่งเมาหายต่างเตี้ยยี่เก่งเขาหายต่างเตี้ยยี่กระปุยเหี้ยหายต่างเตี้ยโอ้ไม่ถึงยี่ตัวว่ายี่เมายี่ตองตัวยี่เขายี่ตองว่ายี่ว่าเจ้าอย่าเจ้านิ่งไม่เสียจุดยี่เจ้ากำเท้าเต้ายี่ปุ่นก้อนเนี่ยยี่จิจุยไม่เนี่ยยี่ตองไม่เนี่ยยี่ตองยี่ล้มต่อยเนี่ยยี่ตองยี่เอาช่วยยี่จิจุยหลังจากเมียนยี่จิจุยจุปางเมียนยี่ตัวตองยี่เจียอยู่ว่ายี่เหมือนยี่เอาจุยเพื่อไม่ยี่เหมือนยี่เอาคงเจ๋งเพื่อไม่ต่างเดียต่อยี่ฮาร์ดตองมูลบัวจินหุงฮาร์ดตองเขาบัวจินหุงไม่ปุยยี่ให้จงกระปุยเหี้ยว่ายี่เหมือนจุยปุ่นจินหุงที่นู้นว่าเฉงบัวเซียวมิงที่นู้นว่าเฉงบัวจิ๊บได้ไอ้เต้าจะเก่งก้อยเยอะก้อยจะเก่งก้อนชดจุยตายจินหุงจะไอ้จิ๊บบัวจินหุงจะไอ้ไผ่บัวก้องเยอะว่าจินหุงจะไอ้เต้าบัวตะกาว่ากูบัวเจ็บช่วยเยอะยี่จุยปุ่นจินหุงจินหุงว่าเจ็บช่วยเยอะยี่เต้าบัวจินหุงว่าเจ็บช่วยเยอะยี่เฉงบัวฮาเลลูยาเทงจินหุงปุ่นนั้นเทงเมียนหัว
múa tỏi to chết người vui như cái này cuối tại quân chín hùng to chết người vui như buôn tại quân chín hùng to chết người vui như quần mùi tại quân chín hùng ở chít đình chàng tía ở chít đình chàng tía như sinh linh thì chàng hai mẹ vui như ta cao quả quáng mẹ vui như ta cao quả quê mẹ vui nhiệm chuối nhá nhiệm níu chuối vui ta cao như quả tháo chín hùng như chàng hiền chín hùng quạt bùa chín hùng hiếu bùa căn tàu hiếu bùa căn tàu quên bùa cầu bùa và chín hùng hiến hiếu bùa hay chín hùng hiến hiếu bùa hay hallelujah lén chín hùng to chia chín hùng non cha hồ miền múa tỏi cho tài quẩy trên này nhiễm trên quân chín hùng cho bữa cái này quẩy quân chín hùng này chín hùng hiếu nhà yêu ai ta cao về để bùa yêu ta cao về để bùa tăng tía hallelujah y bùa chain mày y bùa thai mày con bùa y bùa to na Asia y quan mày bùa khâu hải mày bùa chui hỏi mày bùa chỗ chia nhung công khâu mày bùa chỗ chia nhung tệ nàn hỏi mày bùa khét chiến yếm jun chiến yếm đó muốn chỉ kinh hãy mới mai bèn on mới vào on lọ y tệ y muốn chiếu con bùa đã để làm nhiều chốt tay cho y như đang cả chiến y như đang cả xe hung hề nhẹ thèn kia mày bùa hay thèn tu chỉ xin tay đã để miền múa tỏi như chúng cái này bùi chiếu mày chia được bùa ổ chiếu mày cần quạt mỏ lan miền yếm mới hiếu được bùa như chấm chủ như cháu không phải xin hung hiếu dền mà để miền múa tỏi chúng hai con chuột mà để chúng con mới dền nhiều máy dền không phải chiếu quạt dền nhà chiếu hiếu dền nhà chiếu kho liên niệm bùa cao chám chia niệm bùa kho liên niệm bùa can cao chám chia can tàu hay kho liên niệm bùa chiếu king hiết hiếu niệm bùa chám hay hát chản niệm bùa mùn chiếu giả thèn chết niệm bùa mùn hát chản niệm bùa jun sinh linh chút thèn chết niệm bùa jun thèn chết niệm bùa tía niệm bùa nhẹ khâu chinh khâu lạt tài thảo y muôn chiếu y bùa lén chinh mày chít đã tên nhân mùa nhân ta cao y bùa lén chinh mày yếm chín tòng dìa ta yếm y bùa nhẹ bùa đống y muôn đấy châu khu xì y muôn đấy châu bùa hong như xì yếm y bùa nhẹ mèn quân y bùa nhẹ trang mèn tu có yên quân y bùa nhiệm y bùa can châu phải quân chiếu thai y bùa quân chiếu ăn hế y bùa quân chiếu thèn y bùa anh tiếp sang hiếu chát vào chỗ chẳng tía thèn tây miền múa tỏi chuẩn mình anh tu tiếp sang thông minh tu tiếp sang hiếu chát có yên thì bùa nhẹ lấy phiền phiền thèn quân y bùa bên khu tía khu áo khu gỗ quân y bùa nhẹ phụ chuối quân y bùa nhẹ hoang tỏi quân y bùa nhẹ lặng châu miền để quân y bùa chọn chiến giang làm chín hùng nhẹ mình quân chín hùng nhẹ mình tu giang làm quầy nói tây miền chuẩn mình châu như xì chuẩn mình châu như công niệm bùa y chẳng mày như cái này môn niệm bùa mày như bèng mày chế nhung bèng chế địa sai chúng giảm chuốt địa sai chúng bị hiếu bà chiếu bên màu nhung như địa sai màu lan như địa sai chiếu mấy căn tròn niệm bùa ổ chiếu mấy căn thình niệm bùa bên giám như bèng phai bên chan như bèng phai bên bún như bèng phai bên cùi nhuận hiếu như bèng và chiêu như bèng phai gòn pháp như bèng phai bên chuối như bèng phai áp ê như bèng phai hãy nhung nhà bà tôi y bướng hiếu y bướng chuối quân mày chiếu chín hùng mày chít mình chiếu chín hùng mày thèn y bướng liều lấy sung quân y bùa quê chủ mày có của y bùa mày như hòa con mày máy quảng y bùa bên của hàn toàn mày giả mắt quân y bùa quảng chủ khấu chỉ đảng thiên hùng ỏi thèn cha y bùa thiên hùng ỏi thèn sang sẽ y bùa y muốn y bùa tu chít má y muốn y bùa tu nhiều má y bùa tu con thiên hùng hay y bùa ta cao hòa thiên hùng giả chít y bùa ta cao hòa nhà y bùa lén chi mày y bùa to chia mày y chẳng y bùa tình địa của nái y bùa ở chuột nái mình chọn chiến cua nó để muôn nhiệt tàn tổng hỏi y bùa đồng hải lao đồng hải khâu y muốn y bùa ở chuối quân trước thiên hùng hồ y bùa lén chinh chẳng tia trò nó để miền mùa chít nó để miền mùa thô nhiều hòa lén chinh chữ Giêsu lén chinh thiên hùng tiếng chữ Giêsu nhiều bùa amen amen lén chinh thiên hùng họ con miền mùa gọi quân hay chúc thằng gà mình trên bên đấy để trên bên tỏng điều bùa điều bùa nhỉ trên bùa anh suốt cùng với anh chị bùa em cảnh cái đâu nhận kem như tỏng với ổ anh chị bùa nhận kem như tỏng với bùa nhận cho như tỏng với bạn với bùa em như này bùa anh đều với chọn trên anh ta hỏi mai miền thành bùa tỏng để đã trở thành trà như chúng ta hỏi thành bùa tỏ trên châu Á điều bùa chúng chịu với mình
ai chọn chúa buôn để ta điều vua ai chọn chiến phủ quân chính hùng liệu em buôn như quỷ cái chán ồ buôn mình buôn điều để ta buôn anh ta càng ta nói ồ buôn mình chọn chiến buôn để ta chọn ta cáo quân chính hùng điều buôn anh ta càng ta nói điều buôn trên tay em mai chán trên tay em mai rút buôn rút tuế im muốn buôn giàu như cô ồ này để trên trên hồ ổ quên để giúp em phải tự xuất đây mình kiểu mà vừa cá chết ồm chỉ cần thao nắm thế mà vừa dẫn khỏi sâu lầu với nhung ồ đâu có gì đâu có vừa xuất nó còn con đầu nó rồi còn trắng nghe vướng trụ mình hóa rồi đâu có lại như mình sẽ có vừa xuất anh hết là đâu thể hiện này của mài làn xi men làn chậu đốt đấy chẳng những nó vừa xuất đọc hiện muốn chủ trang mình phát của họ vì chúng xuất mình gặp xuất những đau ổ xuất mình gặp xuất những đau thì tăng của tỏi trên dùng từ nặng trả đấy để chung một nhịp tàn vừa xuất của mình trọng trên tạc cầu để của họ nó vừa xuất đi vừa xuất mẹ ổ của như trái mẹ cùng nó ổ với mẹ đồng làn chậu đốt chẳng như nát ổ vừa xuất của mình chúa ổ Saya ke mata nyem, nyem saya. Kia là như nhà ta thấy cái bài kem ạ. Kia là
Ready. Apa ni? Punya sih lah, dah san kan tak tak. Punya mana? Oh, yang ni. Tôi nó tư rồi, sao nói mà anh ta tận dụng này có thể tận dụng. Punya itu tak ada punya. Punya apa tu punya ni? Punya tu tu tema. Có tiền. Tu sampai. Sampai. Dạ vâng, nhưng mà chỉ còn chưa thì how check how mình muốn tỏi thốt bộ đó là tổ tây du hay yếm năng quỷ muốn bảo sau xuân tổ là hay muốn số giảng CD để yếm nhẹ tăng muốn xuất mệnh nó yếm tỏi gió khói ổ muốn xuân khói muốn bị yếm tỏi ổ nó ổ yếu điêu á tăngว่าดูมาเนี่ยyếu điêuปุ่นเนี่ยổ tăng muốn xuất mệnh chẳng trên gió chẳng trên gió đóว่าyếm tỏi tu yếm khói ổ yếm tỏi tu yếm khói ok nó tham tài ơi con sẽ vừa như hòa liền tăng và vừa vào đi dùng kiểu chàng có nên nó chàng thì con vừa dùng hoàng mẹ từ vừa xuân là hay là ok chiều nay thì đại diện rất là cùng vừa tu mai sáng chúa như sáng chúa như quang như trên hồ nó rồi cùng vừa làm thăm ở dùng thằng làng cùng chúa trên ở thảo nên ông quỷ chúa trên kinh thảo tài điều yếm nái quỷ y quân hoa như trên hồ đồng vừa tu mai sáng chuẩn trên yếm nên ông quỷ về nên ông quỷ ở món tỏi quân nhẹ còn đô tham tài vừa cái kênh giúp hộ cứu sắm hay để chế như giờ bên trận thái như miền mùa tôi theo thầu láo như thầu Việt Nam như miền mùa sự kênh làng trình hay miền mùa mấy quân như nét quan cùng miền thảo trên địa trung việt sang ở chia tàu việt sang đồng bền trênอีกโซนยี่ว่าแต่ยาวบัวอสุมิงล้อจินล้อญาดอบัวตู้จริงจังตู้มั่งวิดีโออ่อนในว่าสุมิจบลงโค้งเย่อย่าหาสิ่งใดตู้ได้แต่จินได้แต่ญาณหรือแต่คอยวิบัวเล่งยิดจุ้งลงเจงง่ายจินญาณวินั่นน้องวิจุแสนเล่งจุแสนเล่งเปลี่ยนมีหมายชีนตู้อยากจะป้ายแดงอ่ะanh này nó bạn buồn lò đấy để trên nhà đang ngồi con bùa thèn trên bùa tu biển nó nông bùi xây bên hóa tỏi uốn yểm treo trên thùng thố trên thùngกันthèn bùa tu chọn trên hồ hiu liu tùng cùng đót bạn tao mình lục yểm bên yểm hóa tỏiกันนัวtao mình lục yểm bên mẹกันนัวไอ้คนที่thùngกันtu xây bùa yểm hóa tỏiไอ้มาแป้งอ่อนมาทายแป้งมาลานน้ำลานในเจ้าuốn yểm treo trên thùngแรงจริงyểmว่าไม่กลัวเย่โกเมียนมาเจียเตานี่บัวเซ็กนี่จะโกงนี่บัวปุ่นโจเวยออยปุ่นฮัตเต้าเชงนี่บัวไฟเซ็กเนี่ยฮังก็เจฟนี่จะโกงโคเย่ออก
sau sáng lang như công nom nom thôi sân cái loại trà yếm dệt y buôn hà trên tay chân rồi đi công đi做工忙啲啲工做，但係嗱入邊啱嘅忙啲嘢工做，你唔接住變成個圈入邊啱嘅你忙啲嘢我哋講話như cái này我哋dùng như là em mixer là hai cuốn chia mà chia tàu để vừa xét như mảng trên vừa công dầu về thì có ở quân miền Thái và ở quân trung tu chim chân làng ở quân vừa tu chim phụ hắn này nó vừa cái này gì vì hắn nghe về tri phân tri mà chia tàu ở gác vàng nghiêm miên mà chia tàu đồng vừa tu bền công nghiêm miên sau trên thì tu phiên sang ở vừa cái này gì hay để vừa ở đồng để vừa mà nó dùng vô vừa thô vốn bao nhiêuเป็นสิ่งเยี่ยมคนในบัวเสื้อลิมแรงจริงเยี่ยว่าโทษทุนเสียเสียฟูคนในบัวไอ้ตัวจิ๊บพินุเองจิ๊บพินุเยี่ยฟูลิวทั้งกองโทษทุนไอ้ปุญชาในบัวอีชินเจ็บเป็ดในบัวไอ้เวนเจนยานตายไอ้เวนเจนเมียนตายไอ้คอยได้น้องบุยคนบัวอาเมนอันนั้นน้องบัวใบบัวแรงจริงในบัวอย่างตู้โบคุณไม่ควรจะมีบัวโทษทุนเสียอย่างตู้คนในบัวน้องcó thể nói lý qua trang vua phụng họ nhẹ nhàng họ lành trình chất nhu quân vua màn hiếu phụng họ tụ bê hoàn chua pe chua chấm bát bài vua xây thi đô bài thao dệt pe đi cộng ở trên họ nên là nó tài vua xây nhẹ đường cả hai chiêu hòa quân chiêu cho một quân nay quan đường cả hai tham đã xây là họ nó thốt chúng sẽ sẽ phúc vua văn màn hít quân quân giom on lọ nhẹ họ chiêu dân đom như mày lại hàng nhàn điều tăng thố này thì tiên chân lá như tiên mùa mai một chiều lan nó yên hay lò tôi chia họ buôn về mùa để chim chân đom diệt mông lá như tiên mùa để thố ít số chỉ xin rằng tôi như phải như trời những có mai một chiều lan thố màng cầu thố màng cầu thố thì sao ra một cái chụp lùa tao ok chụp lùa lan này chứ ngồi nó từ số mà chụp lùa lan ai bây giờ hay lò tôi chia mùi về buôn hiện mô kia nha ha ok đi buôn về bua xếp cái hát lại buôn bua công dụng nhé tôi là hút game mà thì bua tỏi như bua như cái nhà ở tí thảo bua với của nhé công viên ở lại xin bua này chạy bua nhé công viên sự kiện về công khâu hay nhé hắn nó bua như có xếp nhé bua thì in thôi như chẳng hồ bua tu hồ xía dùng sen có tài giáo xuân số xía dùng nhé ta bua mai sen như sen có thầm hoang tuổi bua như còn đô thì giáo thảo xây chiêu là bế nia uom mà nuôi lễ ở xây chiêu xây ba miền là bế xây Giêsu nia xây sinh linh uom xây kim sâu quân nhân hòa ta là đi to bua bộ thảo bế dùng ta chẳng tu phái thì giết dùng đau thì nhẹ dùng cho ta pha dùng dầu ta phê dùng hóa hắn nó bua tu bộ thảo này ta này đúng không mày ta cho phi sen to bua mảng thảo đúng không niệm su nhiệt tổ có thảo diệt dùng yếm Giêsu ở chủ tiếp Giêsu sầu chiếu chiếu như hòa chế quân sau ở chủ mai bèn lệ đối với giáo thống tệ nó rồi bây giờ tôi muốn gọi mình hộ thì nhớ muốn gọi mình hộ chẳng xía hộ thảo xếp bèn thổ mẹ hộ thảo hắn nó thay kín bây giờ thay tối giờ mai sắp nhớ ta này em mai ý muốn xin xem là tôi muốn mảng thảo tôi muốn như cháu thôi không thiếu bên là cái dâu tại trái hay nhé giờ chúng mày quảng suy hát chẳng muốn dâu nó tao hắn nó ta này bây giờ mai các chúng tôi nhận hàng hám mà tế bên tế yết rồi hắn nó mà tế sẽ tốt xong rồi na bên chân bên bùa lỗ hay nhé khu sẽ ta này bây giờ tôi chip phiếu lén nhàng hòa những phiếu lồng chết hay nhé sẽ có dâu ở dẻo bùa số tông chiến thì hùng tông chiến choáng tông chiến miền Nam dìa bây giờ bùa hắn nó cái quầy thường như em mà buôn buôn mai nó mùi đối với trong biệt tại cái hiện象mình đi đó xếp gì thà cái vào này chứ mai nhé hắn nó buôn lành gì mới xếp chung luôn lành gì công miền như oi nó sửa thốt công miền như chung ta tạo số chỉ xin có số chỉ xin tạo như chung công miền yếm nái nhé mấy tuổi nhé yếm đau nhẹ sẽ buôn thốt là số chỉ xin buôn đối xếp tạo bộ số chỉ xin buôn mai buồn số chỉ xin
我哋人嘅時候呢面，咁在人主我每天都每一兜呢我，我高面，面高面，他攞面每代，在買嚿參單咪地到個口特別背成咁樣我就會見面高口係。咪tê ibu se tu yếm đấy ngoài một chút quậy ibu mà tê số con khâu hả chàng với vì xe con nó kinh từ bữa kinh mọi tu không dùng gì nhẹ rồi anh nó bữa lạnh xì chiếu thì thu quậy từ bữa giờ sẽ quậy nhiều men thu nhân hát thầu mình bữa dệt xuống ngoài bún non bùi hay bền tu suốt tại anh nó ta ibu bảo há lại cái zoom nó ibu ngoài bữa cầu miền suốt mi sợ bữa nán phùa bữa nán phùa miền sam miền nán phùa con cái hạt lại lệ chàng như hòa thằng nó yêu bữa bảo tiêu lệ tỏi yên xuống mà bữa hắn ngoài bảo vào buổi xuống bữa ngoài lệ tỏi phải chẳng chỉ con bữa cuối buổi yếm hại thường sau buổi tổ yếm bữa buổi yếm được hai cô và bữa mai sinh linh sau buổi yếm một cái nhận giáo hoặc giáo miền đó thằng nó bữa công miền bữa lúc này sớm thì xin ta bữa công miền đồ năm triệu bữa mình này gì được bữa miền tài nhé nó chuẩn chỉ yếm cho bữa giản rồi để lúc này sớm thì xin đâu Pastor Cristino. Quân xây quân sớm rằng tiền sớm thu, sinh dình hành nhiệt chiếu, màn chiếu nhiệt chiếu màn hùng nhiệt hùng,
chiếu chu mấy cái gì điều như chiêm mấy điều như giang làmจากที่ที่นวยบัวแดงจริงไหมน้องทอยเท้าไทยบัวหายพอยเล็กต่อยไปบัวแดงจริงเชี่ยวทุ่งจิโกยบัวโทษเชี่ยวกันเปลวเชี่ยวบัวตะเต่ายี่เจียงแมงบัวใส่ต่อยเจียงแมงวีบัวเล็กก็ได้อ่ะทุกชิ้นเป็นเชี่ยวยี่ฟูทุกชิ้นเท้าชิ้นแซงยาวยี่ยุ่งยุ่งยี่ยุ่งยี่แมงยี่ตอนตัวหนึ่งลงเชเจียบัวใส่ต่อยอ้วนยี่เป็นเชี่ยวทุ่งยี่คอนโดยี่บัวต่อชิ้นเป็นเชี่ยวทุ่งเพราะว่าเชี่ยวกันเปลวเซงตะเต่าอยู่บนเนี้ยเชียร์อยู่บนเกจิดอดไฟได้ส่วนไฟห้างนอนส่วนถับเย้าเชี่ยวเย็นอยู่บนเจ้าสามคนยุ่งไม่แปลงอ่อนคนยุ่งให้เป็นตุ้ซอยห้างจะตรงเชี่ยวเบ็ดเสียงนอเชี่ยวถวยบัวแรงสิ่งให้เบ็ดเชี่ยวทุ่งยันทำคนเหยียดไทยบัวคนเหยียดไทยบัวนอมวีตะเต่าอินหอยตุ้ซิบเยฟูเยเชี่ยวเยคนเชี่ยวกันใส่บนตรงเยี่ยมโอเชี่ยวถวยบัวอะไรต่อยปุญญานะไปอยู่บนกับ5 ลายมวลไปอยู่บนหายจังหายบนเมียนมวลต่อยน้ำหายบนตะเต่าเนาะบ่ายเชื่อที่มวลไปใส่บนตรงเยี่ยมก็อยู่เยี่ยมหายบนสมัยตรงเยี่ยมข้างนอกอยู่บนต่อเสียเชื่อเองอยู่บนกวนนอนเชื่อทำเก่าเต้งเชื่อสุกิจุนบัวโอ้เต้งยิบปากเป็นเรื่องโอ้ดูไปดูไปmuốn tu làm khu phần dây ổ phần dây chăm đo tọt tại suốt tại ăn chiêm qua đừng qua vừa lồng thâm biến ổ đừng qua đừng về counter qua ổ phần dây cũng tu làm khu tam chuẩn ổ scott qua ok phần dây tu làm khu đấy đừng có bay chứ gì có có bay suốt thì qua ăn kéo đẳng tự nhiên ổ cho đều quân trở hay tao đi ổ bên kỳ nhắn ổ ok, hắn này nói qua tại nhất bên dây ỏm tu là phụ là quen điกับเปาส่วนอูhắn này nóiถ้าคือไอ้ส่วนนี้รอหายไปนั่นแหวนปากงานจนเชื่ออันเป็นเราเคาน์เตอร์โต๊ะลงทะเบียนว่าอ๋อสิก็เก่งlà phụ kháchอย่างนอนอันชื่อว่าหงตัวปัจจุบันเชื่ออันเป็นเคาน์เตอร์ลงทะเบียนป้ายชื่อสิก็ผมเชื่อมจุดจอดกันหมดเลยเชื่อเดี๋ยวได้เดี๋ยวเจ๊ติ่งหางไปบัวไปตรงจังหวีอันนี้ดูหวีแหวนก็หลงออกเราไปออนโอ
đó tôi nó anh nào này nó rất là mày và Hả?